Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Bị nhân vật nam dưới ngòi bút của mình liên tục đẩy ngã là trải nghiệm như thế nào? Tôi vốn là một thanh niên tốt, tỉnh dậy lại xuyên đến những tác phẩm xấu hổ do bản thân mình viết trong thời kỳ nổi loạn. Đây là đâu? Chẳng lẽ mình xuyên đến những tác phẩm xấu hổ do mình viết? Đầu tiên là nhốt Phiêu Kỵ tướng quân tiếng tâm nảy lừng trong phòng cưỡng hiếp, đồ không biết xấu hổ. Sau đó lại bị thái phó đại nhân đã uống rượu kích tình áp vào tường, diễn ra chuyện không tiện miêu tả từ vườn cổ trở xuống. Ta chạm rồi, không chỉ một lần mà còn phải nhiều lần nữa. Hiếp người ta xong lại bị người ta hiếp ư? Đúng là quả báo không chừa một ai cả. Khó khăn lắm mới nghĩ được một chút thì lại xuất hiện tên thích nắm máy bay, cứ muốn vào ở rễ phủ thừa tướng để nói dỗ tông đường cho ta. Thiên nữ đại nhân khó chịu quá, cứu ta. Trời ơi, ta không ổn rồi, cứ kích thích như vậy là tim ta nhảy khỏi lòng ngực luôn đấy. Đợi đã, nam sắc đều dùng để che mắt, đừng hòng mê hoặc ta, các người đều muốn giết ta. Tô đại tiểu thư, nỗi xấu của cô vẫn không thay đổi. Trai nhà lành bị cô cưỡng đạt đều ôm được cả 3 vòng trái đất đấy. Đừng ở đây chơi đùa với nam nhân nữa, xuống địa ngục sám hối đi. Nội dung quá đẫm máu, không giới thiệu cặn kẽ ở đây. Xem ra những chàng trai này ghi hận mình rồi, hoang mang quá, đáng thương, bối rối nhỏ bé, ôm chặt bất lực. Để thay đổi hậu viện lục đục, thay đổi kết cục tử vong vì bệnh lây qua đường tình dục, ta quyết định chấn chỉnh hậu cung. Không được, giờ không phải lúc ham mê sắc đẹp. Cố lên. Đại tiểu thư cố lên. Đại tiểu thư cố lên. Các người cứ chờ mà xem. Ta không quan tâm người đại tướng quân, thái phó hay tiểu hoàng tử, yêu đương cái gì, đi gây dựng sự nghiệp cho ta. Đi đi. Ái hận tình thù giữa quý nữ đứng đầu kinh thành, đích nữ, tướng phủ Tô Tô và N cực phẩm Mỹ Nam. Tỷ tỷ ta đây là núi non hùng vĩ, là sống cả giận dữ. Tô Tô và 7 nam nhân của nàng. Xem ta làm sao đấu trí đấu dũng, biến địch thành bạn với đám nam nhân nguy hiểm này đây. Đánh hạ từng tên, thu làm thuộc hạ làm việc cho ta. Không có đất xấu, chỉ có bò mệt chết. Ta phải từ người phụ nữ nổi tiếng xấu xa trở thành nữ thần tài mạo song toàn. Các độc giả hãy thắt chặt đan toàn và xem Tô Tô đã làm sao đùa giỡn và chơi đùa với Đan Sơn Mỹ Nam đây. Đệ đêm nay chơi với tỷ nhé. Đau quá, nhưng lại cảm thấy mềm mại giống như lông vũ nhấp nhô trên sóng. Sự tê dại ăn vào xương cốt, hơi thở và tiếng tim đập tựa như triều cường không thể khống chế. Đây là đâu? Sao mình trần truồng thế này còn đau nữa? Phi lễ. Người nên nói phi lễ là ta mới đúng. Ôi chúa ơi, chàng trai chừng như nhộng, không mảnh vải che thân. Ngon. Anh là ai? Tô đại tiểu thư đại sở trò gì thế? Cô làm chuyện vô liêm sỉ với tại hạ mà còn giả vờ mất trí nhớ sao? Đợi đã, lời thoại này nghe quen được đấy. Điệp Kinh Cức. Anh là thống lĩnh cấm vệ Diệp Kinh Cức ư? Phải thì sao? Nếu Tô đại tiểu thư đã chơi đủ rồi thì có thể thả tại hạ đi không? Trời đất! Tình huống này mình xuyên không rồi. Xuyên đến tác phẩm Ba Su Tô Tô và 7 nam nhân của nàng mà mình viết N năm trước. Chủ nhân của cơ thể này là con gái của thừa tướng Tô Trung Chính, người quyền uy nhất nước Khánh. Tô Tô với một người trên vạn người. Thời trẻ trâu mình đã lập từ điển dùng những từ ngữ tán dương sắc đẹp từ xưa đến nay, những tổ hợp 4 chữ để miêu tả nữ chính: tả nạn chim sa cá lặn, hoa nhường nguyệt thẹn, mặt tươi như hoa, hương thơm ngào ngạt. Nhưng cũng không giấu nổi sự thật đối phương là một người đê tiện. Trong tác phẩm tiện nhân này làm mưa làm gió, ỷ vào xa thế to lớn của mình mà chà đạp Mỹ Nam khắp nơi. Thống lĩnh cấm quân thái phó, y thánh con tin nước láng giềng, vua thích khách, tam vương gia ai cũng là thuộc hạ dưới thân nàng. Tóm là chỉ cần đối phương đẹp thì nàng không tự trú đạn nhào đến. Ví dụ như vị thống lĩnh cấm vệ Diệp đại nhân này đây, việc tính cách cao ngạo không chịu để ý đến nữ chính, nên kết quả bị nàng cử võ lâm nhân sĩ chút thuốc mê, sau đó hãm hiếp. Hãy tha thứ cho ta, năm đó còn nhỏ nên không hiểu chuyện viết bậy viết bạ. Cảm giác xấu hổ này cũng tương tự như việc đọc lại nhật ký tình yêu trên quy vậy. Tốt nhất là hôm nay cô hãy giết chết ta đi, nếu không sau này ta sẽ giết cô diệt khẩu. Giết người diệt khẩu? Phải rồi, mình nhớ tối cuối cùng các Mỹ Nam không chịu được sự hành hạ của nguyên chủ nên đã lập ra hội trà thương lãng, liên kết với nhau lật đổ nhà họ Tô. Các Mỹ Nam bắt Tô lại mặc sức lăng nhục tinh thần và cơ thể nàng, thủ đoạn vô cùng tàn nhẫn, đạo cụ vô cùng phong phú.
Cấu kết với tác phẩm chỉ nói nữ chính. Câu kết của tác phẩm chỉ nói nữ chính nhiễm bệnh lây qua đường tình dục, cả người lở loét mà chết. Bệnh tình dục con khỉ khô, lỡ lấy cái con khỉ khô, cứu mạng, sớm biết sẽ như vậy năm đó nên viết tiểu luận cho rồi. Không được, không thể đi theo cốt truyện của tiểu thuyết, mình phải nghĩ cách tự cứu bản thân, phải rời khỏi nơi này trước đã. Sao hả? Tôi đại tiểu thư còn muốn làm thêm một lần ư? Không cần đâu. Người đâu? Mau đến đây. Đại tiểu thư, tối hôm qua có sướng không ạ? Vẻ mặt này là sao đây? Đây đâu phải Thanh Lâu, ta cũng đâu phải người làm bậy. Sao vậy ạ? Hắn không hầu hạ cô chu đáo ư? Sao người có thể đỡ mặt nhanh như vậy? Xin người hãy chờ trong chốc lát, để tôi về báo tin không hiểu chuyện này. Trời ơi, người còn muốn chuốt thêm thù hận cho ta sao? Siêu sướng. Cầm miệng. Tiêu rồi, nếu mình nhớ không lầm, sau khi bị Tô Tô cưỡng hiếp thì Diệp Kinh Cức đã hận Tô Tô thấu xương. Sau này hắn cũng là người nhiệt tình nhất trong hội trà Thương Lãng, thủ đoạn nằm nhục cũng điên cuồng nhất. Theo hình tượng của nhân vật, hắn là người cao ngạo nhưng bên trong lại rất điên cuồng, là con sói hung ác ngoài lạnh trong nóng điển hình. Cô ấy cũng dùng hết các loại hình cũ, lúc nào cũng muốn lấy mạng mình. Vậy nên hiện tại diệt khẩu còn kịp không? Này, cho ta mượn dao. Tuy Mỹ Nam rất tốt nhưng mạng sống quan trọng hơn. Bây giờ tên này đã hận ta rồi, để tránh sau này hắn được ta chết đi sống lại. Cách tốt nhất là nhổ cỏ tận gốc, đánh hắn bất tỉnh rồi nghĩ cách nhốt hắn lại. Đại tiểu thư muốn làm gì? Ai mà biết, không hổ là nữ nhân phóng khoáng nhất nước Khánh, chắc lại là sở thích khác người nào đó đây. Chúng ta có cần lính giúp đè lại tay chân để đại tiểu thư làm thêm một lần không? Nói hay lắm, đây là lúc đại tiểu thư cần đến chúng ta. Đại tiểu thư, chúng tôi đến giúp người đây. Ngoan ngoãn coi, để đại tiểu thư của bọn ta chơi thêm một lần nữa, nếu không người đau sẽ là ngươi đấy. Đừng hét, dù ngươi có hét rách cổ họng cũng không có ai đến cứu người đâu. Các ngươi. Đại tiểu thư lên đi, lần này chúng tôi giúp người giữ chặt rồi, chắc chắn sẽ sướng hơn. Trời đất quỷ thần ơi, ta không có ý này mà. Tránh ra hết cho ta, ai dám giữ hắn, ta chặt tay người đó. Bây giờ mới làm bộ làm tịch, hơi muộn rồi đấy. Tiêu rồi, con sói khát máu sắp trổ vậy rồi, phải làm sao đây? Hét lên trước vậy. Cứu mạng à! Đại tiểu thư, đừng sợ. Lần này người đã chiếm được thân thể của hắn, còn sợ không chiếm được trái tim của hắn hay sao? Cho dù lần này không chiếm được trái tim của hắn thì cũng không sao. Cùng lắm thì lần sau chúng tôi lại giúp người bắt hắn, để người chiếm thêm vài lần. Phải để ta nói mấy lần nữa vậy hả? Ta không hề có một chút hứng thú nào với hắn. Còn nữa, lúc thì các ngươi nên xử hắn lại mới đúng, tại sao lại xử ta? Nhưng mà Diệp Kinh Cức ngon thật, không hổ là nam chính, đẹp trai nhất chuyện. Lúc trần truồng thì đầy cám dỗ, lúc mặc quần áo thì lại gợi cảm. Dù bề ngoài trông lạnh lùng nhưng nhìn rất quyến rũ. Hạng Xì nguyên chủ công mạng thể diện cũng muốn chiếm được hắn. Nàng ta thì xuống rồi, chỉ thương cho phận tác giả như mình phải xuyên không giải quyết hậu quả cho nàng ta. Nam sát hại người đấy. Không được, giờ không phải lúc ham mê sắc đẹp, chẳng phải hắn chỉ là một cục thịt hơi đẹp mắt thôi sao? Hơn nữa cũng là cục thịt lúc nào muốn giết mình. Mình không muốn đầu hàng ngay từ đầu đâu. Từ nay trở đi phải cố gắng cải thiện quan hệ giữa hai người. Diệp đại thống lĩnh, ta nghĩ chúng ta cần ngồi xuống nói chuyện. Tô đại tiểu thư không cần nhắc lại chuyện tối nay. Được, tối nay chỉ là hiểu lầm thôi. Chúng ta hãy quên hết những chuyện đã qua, bắt đầu lại. Hiểu lầm? Đường là đích nữ của phủ tể tướng mà lại làm ra những chuyện vô liêm sỉ thế này. Đúng là kinh tởm. Diệp mổ đã khắc sau chuyện hôm nay vào trong lòng, sau này chắc chắn sẽ báo thù. Tiêu rồi, chàng trai này hận mình thật rồi. Tiểu đội học giao. Đại tiểu thư đừng buồn nữa, đây đâu phải lần đầu tiên người bị nam nhân từ chối chứ. Ai cũng muốn đánh muốn giết người hết, người cũng quen rồi mà. Không còn sớm nữa, đại tiểu thư, chúng ta bắt đầu bước tiếp theo thôi. Bước tiếp theo là gì? Sao tên này cười dâm đảng như vậy? Mình có dự cảm không lành. Tiếp theo đến địa lao ngủ với thái phó thôi. Lần này khó khăn lắm người mới bắt giam được hắn vào trong ngục. Hơn nữa hắn không có hộ vệ nào bên người cả. Người trong địa lao đã bị chúng tôi mua chuộc hết rồi. Đây là cơ hội tốt để ngủ với hắn đấy. Ha. Dần dần mất đi năng lực phỉ nhổ. Vì để trốn tránh người mà ngày thường thái phó đều trốn trong đông cung, không ra ngoài, để hại hắn vào ngục. Hôm qua chúng tiểu nhân đến nghĩa địa đào cả đêm mới tìm được một thi thể nữ vừa chết, vứt ngay cửa nhà hắn để hãm hại hắn. Người đừng phụ lòng chúng tôi đấy. Xuân tiêu một khắc đáng giá ngàn vàng, đại tiểu thư đừng lãng phí thời gian nữa. Trời ạ, lũ nô tài tán tận lương tâm, các người thả ta ra. Ta không đi, không.
biệt trinh trắng của ta, tạm biệt thể diện của ta, tạm biệt liêm sĩ của ta. Thái phó bị giam ở phòng trong cùng, tiểu nhân dẫn ngài đi. Đợi đã. Cho ta một tờ giấy, ta muốn viết huyết thư bày tỏ lòng trung thành với thái phó. Có gà không? Cho ta một chén máu gà. Gà? Đắc tội với Diệp Kinh Cước vẫn không sao, nhiều nhất là buổi tối ôm dao ngủ, tránh bị hắn nửa đêm chém chết. Nhưng đắc tội với thái phó thì sẽ sống không bằng chết. Thái phó Nam Bình của Khánh Quốc 7 tuổi đã bắt đầu sở hữu danh hiệu thần đồng, túc trí đa mưu, nham hiểm quỷ quái, là người mưu kế nhất truyện. Hắn giỏi tính kế, kế hoạch đưa ra đều là kế thâm độc, là chủ lực của hội trà Thương Lãng, sau này là đầu sỏ khiến nhà họ Tô rơi đài. Thái phó, ta mang đồ ăn đến cho ngươi rồi đây. Vậy nên dù có thế nào mình cũng không muốn gây xích mích với người này, tốt nhất là có thể biến địch thành bạn. Lát nữa gặp nhau mình sẽ dập đầu nhận lỗi, sau đó đưa huyết thư cho hắn, xin hắn tha thứ. Dạ, không ngờ Tô tiểu thư dám ra tay với Nam Bình ta. Trời ạ, đẹp trai quá, là gu của mình có cần phải đẹp như thế không? Điên mất thôi, thu hút thật, đẹp hết sức, muốn tự bỏ túi đem về quá. Mẹ ơi, xin lỗi. Hay là ngủ với hắn luôn nhỉ? Đệ đệ, đêm nay chơi cùng tỷ tỷ nhé. Ôi! Một lò hương hợp hoang, một ly rượu kích tình. Ý đồ của cô cũng rõ ràng quá đấy. Tôi đại tiểu thư chỉ thiếu mỗi việc chưa viết chữ chơi trai lên mặt thôi. Đại tiểu thư cố lên, đại tiểu thư ngủ với hắn, đại tiểu thư nhào lên. Hương hợp hoang, rượu kích tình, chắc chắn lại là đám nô tài kia làm rồi. Xin thái phó đại nhân đợi một chút. Mấy phút sau, thái phó đại nhân, đều do đám hạ nhân không hiểu chuyện, ta đã dạy dỗ bọn họ rồi. Đây là thư hối cải của tiểu nữ, xin ngài nhận lấy. Thì đa lò hương và ly rượu không phải là ý của cô ta. Đây là thư hối cải và xin chỉ thị thả thái phó của Tô Tô, con gái thừa tướng. Đại lý tự, qua các cuộc điều tra ta phát hiện ta quản giáo không nghiêm, khiến thái phó vào ngục oan. Nay xin phép các bộ ngành liên quan lập tức thả thái phó ra, trả lại chức quan vốn có, đãi ngộ và tất cả quyền lợi cho thái phó, đồng thời bồi lý tổn cho người nhà phủ thái phó và những người có liên quan. Tiền bồi thường, phí thủ tục và tất cả những gì liên quan đến tài chính đều do Tô phủ gánh chịu. Đồng thời sau này ta sẽ nghiêm túc chỉnh đốn hạ nhân, nếu tái phạm sẽ bị phạt. Mong các bộ ngành liên quan sẽ ủng hộ. Mong hội âm. Người làm đơn Tô Tô. Hành văn lưu loát, rõ ràng dễ hiểu. Đây là cách viết công văn xuất sắc đến mức nào vậy? Nhớ năm đó mỗi ngày ta đều kiên trì viết 3 trang luận văn, dạy công tôi luyện kỹ thuật viết mới có thể bộc lộ hết tài năng trong kỳ thi nhân viên công chức. Nhờ bức thư hối cải nho nhỏ này, bổn tiểu thư chắc chắn có thể lay động thái phó kết nghĩa anh em với ta. He he he. Là cô biết sao? Dĩ nhiên là ta viết rồi. Hơn nữa ta còn dùng máu của mình để viết đấy. Thái phó đại nhân có lời xin lỗi của ta có thành ý lắm đúng không? Đây là máu của cô, vậy thì tại sao trên huyết thư lại có lông gà? Cô cần thông minh đến vậy không? Tô đại tiểu thư đừng đùa nữa. Tại hạ nghe nói cô lớn như vậy rồi mà ngay cả tam tự kinh cũng chưa đọc xong. Tên của mình còn không biết viết. Đệ nhất ăn hại như cô sao có thể viết ra bài văn xuất sắc như vậy chứ? Mẹ kiếp, tên nam nhân này độc mồm quá, chẳng khác gì thầy Kim. Ai cũng biết cô Tô Tô là đồ ăn hại. Nếu mình đoán không lầm, có lẽ cô ta tìm người tài viết thay. Nhưng hôm nay Tô đại tiểu thư lại khác với mọi ngày. Rõ ràng là giọng nói và dáng dấp là cùng một người, nhưng khí chất và cử chỉ lại giống như một con người khác. Chẳng lẽ phủ thừa tướng này âm mưu gì đó? Ha, càng ngày càng thú vị. Sao hắn ta lại nhìn mình như vậy? Có đâu kẹt trong răng mình sao? Nếu đúng là Tô đại tiểu thư viết thì đúng là ông trời phù hộ cho nước Khánh ta. Ngày mà năng suất hành chính của triều ta được nâng lên không còn xa nữa. Một ly kính trời xanh bảo vệ nước Khánh ta thiên hạ thái bình, trời yên biển lặng. Đợi đã, thái phó, ngày quên ly rượu đó là rượu kích tình rồi sao không được uống? Tô Tô. Thái phó đại nhân, đừng quên hình tượng nhân vật của ngài trong mắt người đọc là người không gần nữ sắc, ngài phải khống chế được bản thân mình đấy. Ta cảnh cáo ngài có người che chở đấy, ngài dám chạm vào ta thử xem. Ta chạm rồi, không chỉ một lần mà còn phải nhiều lần nữa. Không ổn rồi, nếu cứ như vậy sẽ xảy ra chuyện mất. Xin lỗi thái phó, lỡ sau này ngài bất lực vì cú đạp này, ta nhất định sẽ cho con trai ta nhận ngài làm cha luôn, làm cha nuôi. Cho chưa, đoạn tử tuyệt tôn cất. Hay.
Cảnh báo! Không hay rồi, xe ngựa của Tô đại tiểu thư đến, chạy mau! Mọi người đừng sợ, hãy nghe theo chỉ huy của lão phu. Hộ bộ thị Lan Vương Hậu Hùng. Nhà nào có con trai dưới 12 tuổi thì chạy hướng đông, trốn trong hầm. Đây là đứa con duy nhất trong nhà chúng ta, 8 đời đơn truyền không thể để Tô đại tiểu thư bắt đi được. Tránh xa Tô đại tiểu thư ra, bắt đầu từ em bé. Nam thanh niên từ 12 đến 40 tuổi không phân biệt đẹp xấu đều vượt sông về phía tây, tránh nạn trong hang núi. Ta thà đi thái chuyển giới chứ không muốn bị Tô đại tiểu thư nhúng chạm. Tô đại tiểu thư cả đời cũng không thể có được ta. Nương tử, chờ ta trốn một lúc rồi sẽ trở về, này không được tìm lão vương nhà bên cạnh đâu đấy. Người lớn tuổi chạy không nổi thì mau bôi đất lên mặt, tuyệt đó không thể để Tô đại tiểu thư nhìn thấy mặt của các ngươi. Năm đó lão già này cũng là người đẹp trai nhất thôn, không thể cấm trên bãi phân trâu Tô đại tiểu thư này được. Ta mới 70, nghe nó cũng nằm trong tầm ngắm của Tô đại tiểu thư, mong sao đừng bị bắt đi. Cuối cùng mình cũng biết cái gì gọi là tiếng xấu đồn xa rồi. Vốn nghĩ sẽ giống với những nữ chính xuyên không, tìm một nam nhân tốt ở thế giới này để kết hôn sinh con, an hưởng tuổi già. Nhưng hãy nhìn đi, nam nhân ở đây thà chết chứ không lấy mình, còn đắc tội thái phó Nam Bình âm hiểm, khó chơi nhất. Thái phó, ta đi trước đây. Thật là đau đầu. Khốn kiếp, thật, không sống nổi nữa. Phủ thừa tướng, phủ đệ có khí thế quá. Đại tiểu thư, nghe nói lão gia đã hồi phủ, vì vậy hôm nay chúng ta không thể đi cổng chính, chỉ có thể chui lỗ chó vào thôi. Phụ thân của Tô, thừa tướng Tô Trung Chính, hình tượng ban đầu là cha ruột ta. Năm đó mẹ ta qua đời vì bệnh, cả đời cha cũng không làm tái hôn, vừa làm cha vừa làm mẹ, nuôi ta khôn lớn. Cha là người dưới một người trên vạn người, vì vậy ta đã tô điểm cho ông ấy đến đỉnh điểm, cho ông trở thành thừa tướng, địa vị cực cao, có quyền có thế. Như vậy ông không cần phải nhọc công vì mấy đấu gạo, không cần phải cúi đầu với cấp trên nữa. Dù là nhân vật trong quyển tiểu thuyết Vô Liêm Sĩ này, nhưng chỉ cần có mặt Tô Trung Chính thì nữ chính có thể trở thành một tiểu thư khuê các bình thường. Cử chỉ đoan trang, nói năng dịu dàng, giống một người con gái hoàn mỹ. Để không khiến ông ấy đau lòng thì mình đành lẻn vào vậy. Được bất hiếu, con còn mặt mũi về đây à? Con làm mất thể diện của ta hết rồi đấy. Đường là đại tiểu thư của phủ thừa tướng mà chẳng có tài hoa nào, đức hạnh cũng không có, cả ngày chỉ biết chạy ra ăn chơi với nam nhân, còn đã thể thống gì nữa. Tô Trung Chính. Bị phát hiện rồi. Con gái à, hôm qua tóc trên trán còn có 333 sợi, sao bây giờ lại mất một sợi rồi? Tên xấu xa nào dám chạm vào một sợi tóc của con gái ta, ta cạo trọc hắn đi cho làm hòa thượng luôn. Cha của đứa con hư trong truyền thuyết. Không, con gái cha mới là boss xấu xa nhất quyển truyện này, cha không kéo con ra trước sao? Con gái à, con cũng lớn rồi, cả ngày ra ngoài lưu động như vậy không hết danh tiếng được con ơi. Sau này làm sao lấy chồng đây? Cha sốt ruột muốn chết con gái à, cha chỉ có một đứa con gái là con thôi, con phải hiểu cho tấm lòng người cha này. Con gái à, cha già rồi, cha chỉ muốn tìm một người tốt để con gả đi mà thôi, như vậy cha cũng được bồng cháu ngoại sớm. Trong thế giới này chỉ có cha là tốt với mình. Bắt đầu từ ngày mai, mình phải bỏ sắc, bỏ Mỹ Nam, là một người con tốt khiến cha tự hào. Diệp tướng quân, thái phó Y Thánh, tiểu hoàng tử hung nô gì đó biến hết đi. Hi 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 hi. Đại tiểu thư nên thanh toán món nợ của chúng ta rồi. Sao ngươi lại ở đây? Sao Diệp Kinh Cức lại nhếch nhác như vậy? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Nhờ phúc của Tô đại tiểu thư mà nhà họ Diệp ta bị vu tội cấu kết với giặc, cả nhà mất đầu trong một đêm. Cha ta đã chết, mẹ ta tự vẫn, đệ nhỏ tuổi nhất cũng bị người đưa vào giáo phường ti làm kỹ tử. Mình nhớ rồi, trong tiểu thuyết Diệp Kinh Cức trấn thủ biên quan bị tra ra thư từ trao đổi với hoàng tử hung nô, do đó các triều thần dồn dập tố cáo hắn cấu kết với địch, cộng thêm có người muốn lấy lòng Tô mà đổ dầu vào lửa để nhà họ Diệp xuống địa ngục. Nhưng hắn bị tên hoàng tử hung nô đó vu oan, nhà họ Diệp trong sạch. Nè, ngươi mang ta đi đâu? Ám vào. Ám vào? Chỗ đó phải tiếp đón 70 đến 80 tên ăn mày lang thang trong một ngày, chịu hết nhục nhã, sống không được mà chết cũng không xong, chưa đến một ngày đã bị người ta chơi chết. Không được, mình phải cố gắng xoay chuyển tình thế. Phải rồi, vừa nãy hắn nói còn một đệ ở giáo phường ti. Đợi đó. Ta có thể cứu đệ ngươi.
Cô định cứu đệ đệ ta thế nào? Cô định cứu đệ đệ ta thế nào? Vân Vận Lâu. Đệ đệ ta đang ở bên trong, cô định cứu đệ ấy thế nào? Dân gian có thanh lâu ám giao, quan phủ thì có giáo phường ti. Giáo phường ti chuyên cung cấp quan kỹ cho quan viên và tú tài hưởng dụng. Theo cốt truyện ban đầu của tiểu thuyết, người nước Khánh không những thích nữ sắc mà còn thích nam sắc, vì vậy giáo phường ti cũng phân thành thanh lâu và viện kỹ nam. Trong đó, Vân Vận Lâu là viện kỹ nam tốt nhất. Nếu đã bị phân đến đây thì chỉ có thể thấy đệ đệ của Diệp Kinh Cức cũng có vài phần tư sắc. Nhưng chào Tô đại tiểu thư, vất vả rồi. Trước kia bổn đại tiểu thư là khách quen ở nơi này, mỗi lần đến đây thì giáo phường ti đều nhiệt tình đón tiếp như lãnh đạo quốc gia viếng thăm nước khác vậy. Khiên chiên trống vang trời, pháo nổ tưng bừng, cờ đỏ tung bay, biển người đông nghịch, năng lực thu hút là 100%. Nhưng với bộ dạng đầu bù tóc rối hiện tại ai mà nhận ra cơ chứ. Người không xứng, đát rưởi, quần áo tả tơi. E rằng cách cửa 3 mét đã bị Quy Công dẫn người đuổi ra ngoài để tránh làm bẩn sàn nhà rồi. Chuyện nhỏ, tuy ta rất quen thuộc chỗ này nhưng phiền ngươi tìm giúp ta một bộ quần áo mới. Ta ăn mặc như vậy e là không bước qua được cửa của Vân Vận Lâu mất. Xa, ngày xấu quá, xa quá đi, lần sau nhớ đến tìm Lô Gia nhé. Cục cưng à, muốn ăn nạt quá đi thôi. Chờ đó, trước khi ra tay thì ta muốn hỏi rõ, hai người đều là nam phải không? Là nam thì sao? Phải đấy, nằm ăn mặc hở hang một chút cũng đâu có phạm pháp đâu. Ôi trời ơi. Đây, lột ngay tại chỗ, không hổ là thủ lĩnh tướng quân có năng lực hành động đạt mức mát mà, quá đỉnh. Ái chà, cô gái này không tồi nha. Người này không giống đến để chơi, mà giống với người ở Bách Hoa Lâu bên cạnh đến để phá hoại đấy. He he, có trò hay để xem rồi. Bình tĩnh đi Tô Tô, bình tĩnh nào, mặt mũi không là gì so với mạng sống hết. Tiện nhân nhà nào mà to gan vậy, dám đến cướp khách của Vân Vận Lâu bọn ta. Khốn kiếp, mở to con mắt hí của ngươi ra, là bốn cô nương đây. Tô đại tiểu thư, cơn gió nào đã đưa cô đến đây vậy? Bớt nói nhảm đi, hôm nay tôi đến để ủng hộ tiểu thiếu gia của nhà họ Diệp, hắn ở đâu mau dẫn ta đi. Tiểu thiếu gia của nhà họ Diệp, em ruột của Diệp Kinh Cức là bia đỡ đạn trong tiểu thuyết, vậy nên hắn họ gì tên gì, dáng dấp ra sao tôi cũng quên mất rồi. Tác giả vô tâm nào đó. Người không có trái tim, đệ bị lãng quên của nam chính, nhưng hắn lại là người gần gũi nhất với Diệp Kinh Cức. Sau khi nhà họ Diệp bị diệt tộc thì hắn bị đưa vào giáo phường ti, cắn lưỡi tự vẫn trong đêm tiếp khách. Cái chết của hắn khiến quan hệ giữa ta và Diệp Kinh Cức không còn cách vãn hồi. Cả, chính là cô ta. Vậy nên ta không chỉ đang cứu hắn mà còn đang cứu chính mình. Diệp Lạc Anh. Chà, chuyện này cũng hơi có. Cô không biết đâu, công chúa mẫu đơn đã có ý với tiểu thiếu gia nhà họ Diệp từ lâu rồi. Trước khi nhà họ Diệp bị tịch thu tài sản thì cô ấy nói trước với chúng tôi muốn mua lần đầu của tiểu thiếu gia rồi. Đùa cái gì vậy? Trước khi nhà họ Diệp bị tịch thu tài sản, tiểu thiếu gia nhà họ Diệp còn chưa phải người của các ngươi, sao công chúa mẫu đơn có thể? Có thể đặt trước tiểu thiếu gia của nhà bọn họ trước khi nhà bọn họ bị tịch thu tài sản thì chỉ có một khả năng mà thôi. Công chúa mẫu đơn mới là chủ mưu khiến nhà họ Diệp bị diệt tộc. Vậy là đã rõ, nếu chỉ muốn lấy lòng Tô Tô thì cũng ít ai đi gây sự với nhà họ Diệp. Nhưng nếu là công chúa mẫu đơn đưa ra yêu cầu thì lại khác. Cô ta là tỷ tỷ duy nhất của hoàng đế, là trưởng công chúa của đất Phong Thành. Mẫu đơn, hô mưa gọi gió một tay che trời. Muốn trừng phạt nhà họ Diệp thì đơn giản như ép chết một con kiến. Là nữ nhân đứng ở trung tâm của quyền lực, là một phiên bản của Thái Bình công chúa. Ta không quan tâm, ta muốn gặp tiểu thiếu gia nhà họ Diệp ngay bây giờ, liền ngay lập tức. Nhưng Thái Bình công chúa thì sao chứ? Cho dù là mẹ của Thái Bình công chúa Võ Tắc Thiên ở đây, ta cũng phải gắn gượng đối đầu. Sơ Trúc Lạc Anh. Đại tiểu thư Diệp Lạc Anh. Nhưng người mới này chưa được dạy bảo kỹ càng, nếu lát nữa có mạo phạm đến Tô đại tiểu thư thì chúng tôi đáng tội chết. Không sao, các ngươi ra ngoài trước đi, ta thích chà đạp thiếu niên ngây ngô, nếu được dạy dỗ tốt thì ta lại không thích. Diệp Lạc Anh à, xem ra cha bọn họ cũng yêu thiên nhiên thật đấy, tên của hai đứa con đều là thực vật màu xanh. Dừng, nghĩ ngợi gì vậy, bảo vệ các mạng quan trọng hơn. Diệp Lạc Anh phải không, ta đến cứu người đây. dáng vẻ giống nhau thì thôi đi, sao cách xuất hiện của hai huynh đệ các người cũng y như nhau vậy?
Để ta cởi trói giúp ngươi. Hả? Cái này phải cởi thế nào? Trời, làm thế nào đây? Trời ơi, sao càng cởi càng thấy sai sai ta? Ngươi đợi một chút, ta sẽ cứu ngươi ra ngay. Cô ấy đến cứu mình, cô ấy là thiên nữ đại nhân sao? Được rồi, mau mặc đồ vào, ta dẫn ngươi ra ngoài. Đệ không sao chứ? Khốn kiếp! Người anh yêu thương đệ xông vào ngay lập tức khi nghe tiếng của đệ ấy. À, đây là hình ảnh tuyệt vời gì đây? Đệ không sao, khiến ca ca phải lo lắng rồi. Tâm hồn hữu nữ của ta bắt đầu được giải phóng rồi. Không đúng, giờ không phải lúc ảo tưởng, nhưng lúc bọn họ đang huynh đệ tình thâm thì mau chuồn thôi. Ngươi không thấy ta, ngươi không thấy ta. Đi đâu? Trời ơi. Ca ca, huynh đừng bất kính với Tô Tiểu Thư như vậy. Trước mắt không có chỗ nào để đi, nếu muốn dẹp yên mưu phản thì cần tìm một nơi an toàn để bàn bạc kỹ hơn. Có linh cảm không ổn. Ta về rồi. Trời ơi, tiểu thư của tôi ơi, cuối cùng cô cũng về. Cô mà không về thì chúng tôi tại chỉ còn cách nhảy xiến thôi. Ồ, xem ra hôm nay đại tiểu thư cũng gặt hái được khá khá đấy. Nô tỳ chúc mừng đại tiểu thư, mừng đại tiểu thư lại có thêm 2 tân sủng. Sau này mọi người đều là huynh đệ với nhau, cùng nhau tận tâm tận lực hầu hạ đại tiểu thư, khai chi tán diệp cho Tô phủ. Các người không phải. Mau nhìn ánh mắt ta để làm việc đi, đây đều là người xấu, đuổi ra ngoài. Không còn sớm nữa đại tiểu thư, nghỉ ngơi sớm đi. Chúng tôi không làm phiền nữa, tạm biệt. Này, các người hiểu sai rồi. Cô muốn nói gì với bọn họ? Ca ca, đừng như vậy mà, đừng làm hại Tô tiểu thư. Nếu không phải vì cô ta thì nhà họ Diệp chúng ta suy tàn đến mức này được ư? Ca ca, huynh tự ngẫm lại xem, thật sự là do Tô tiểu thư hại hay sao? Qua cậu rút ván, vắt chanh bỏ vỏ. Nếu không có sự cho phép của hoàng thượng mà chỉ dựa vào một tờ giấy tố cáo của công chúa mẫu đơn thì sao có thể khiến văn võ bá quan hợp lực công kích được? Muốn nhà họ Diệp chết là đương kim thánh thượng. Trong thế giới này, Diệp Kinh cứ là anh hùng trấn thủ biên quan như Nhạc Phi, mà quân vương của các triều đại lại kiên kỵ nhất là các quân thần có công lớn. Dù là thế giới hư cấu trong truyện tranh thì cũng thay đổi liên tục. Ngươi lừa gạt ta, ngươi lừa ta gạt, đấu tranh chính trị thắng làm vua thua làm giặc. Người trong cuộc như thể gió rét thấu xương, gai nhọn sau lưng. Mà ta lại là đích nữ của thừa tướng, nằm ở trung tâm tranh giành quyền lực. Sau này sẽ gặp nhiều chuyện không thể kiểm soát hơn nữa. Xem ra sau này phải cẩn thận hơn. Tô tiểu thư, lần này cảm ơn cô đã cứu 2 huynh đệ chúng ta. Không có gì. Cứu Diệp Đạt Anh là quyết định đúng đắn nhất trong đời của ta. Nếu không cứu hắn thì sự thật sẽ bị chôn vùi, công lao lớn chủ gì chứ. Ta là tác giả mà ta còn không biết chuyện vua muốn thần chết. Thần không thể không chết. Từ trước đến nay ta không viết về tranh giành quyền lực. Ta chỉ có thể viết ra chuyện Ba Xu và chuyện 18 cộng thôi. Nếu sự thật diệt môn của nhà họ Diệp đã được phơi bày thì sau này Diệp Kinh Cước sẽ không gia nhập đại liên minh chống lại Tô Tô nữa. Bây giờ lại có người kề bên, ta thông minh quá. Cô thích ca ca của ta thật đấy. Hả? Gì cơ? Ngươi đang nói gì vậy? Giúp ta đi tiểu đệ đệ. Ta nhớ hôm đó khi ta trở về quốc tử giám thì bị cô kéo vào trong hẻm. Sau đó lấy ra một đống vàng bạc châu báu nhờ ta giúp cô theo đuổi ca ca. Chuyện xưa thì hãy quên đi. Nữ chính à, cô có thể làm những việc đáng tin hơn được không? Vậy bây giờ cô vẫn thích ca ca của ta chứ? Không thích. Trước kia cưỡng hiếp người ta hận ta cũng muốn chết. Còn nói thích gì cơ chứ? Không thể nhắc lại chuyện cũ. Đời người đã khổ lắm rồi. Dù không thể xóa đi ký ức nhưng yêu và hận vẫn chôn vào trong tim. Vậy thì tốt quá. Cô thấy ta thế nào? Tình tiết vi diệu gì đây? Thật là một trong 2 nam đinh cuối cùng. Thân là một trong 2 nam đinh cuối cùng của nhà họ Diệp. Ta phải lấy vợ sinh con, gây dựng lại nhà họ Diệp. Như vậy mới không phụ lòng tổ tiên. Ta có dự cảm không tốt. Cô nguyện ý cùng ta gây dựng nhà họ Diệp chứ? Chồng ơi, đây là con của chàng. Câu này dịch ra là nàng đồng ý sinh con cho ta không? Ngươi nghĩ nhiều quá rồi. Ta không đồng ý. Lạc Anh, tránh xa nữ nhân này một chút.
Tại sao ca ca không có ý với Tô tiểu thư? Lúc nãy cô ấy cũng nói không thích ca ca nữa. Nếu đã như vậy thì tại sao Lạc Anh không thể theo đuổi Tô tiểu thư chứ? Bởi vì không được, không thể nói cho Lạc Anh chuyện của ngày hôm đó. Ta không yên tâm để cùng người như cô ta. Linh hồn cha mẹ yên ở trên trời sẽ không yên nghỉ được. Này, cái gì mà loại người như ta chứ? Ngươi nhìn nhận cho rõ đi. Hiện tại ta không phải là không vào nhà họ Diệp của ngươi, mà là ngươi lại nhà họ Tô của ta không chịu đi. Gì? Ai thèm vào nhà họ Diệp của ngươi? Dù có khiên đại kiệu đến đón thì bổn tiểu thư cũng không đi. Sao hả? Không cho người ta nói sự thật à? Cô nói gì? Đại tiểu thư, sao các cô còn ở đây? Trốn, mau trốn đi, lão Xanh đến kỹ phòng rồi. Lạy chúa trên cao, hai người trốn mau. Khâm phạm số 2, khâm phạm số 1. Có lẽ đám hạ nhân không biết hai huynh đệ nhà họ Diệp này là ai, nhưng thừa tướng như cha ta chắc chắn là biết rồi. Lỡ bị phát hiện nhất định sẽ cán bộ kỳ cựu như cha ta sẽ bắt hai người về địa lao. Vậy chẳng phải lại quay về điểm bắt đầu rồi sao? Không được, không được. Cái tủ này làm bằng lưu ly, bên ngoài có thể nhìn xuyên vào bên trong, không thể giấu người được. Không được, không được. Lúc kiểm phòng bước đầu tiên là xem dưới gầm giường, trốn ở đó thì chết. Ngày thường Tô Tô giấu nam nhân thế nào vậy? Mình nhớ lúc đó có viết mà. Mau nhớ lại đi, mau nhớ lại đi. À, nhớ rồi. Mau trốn vào trong. Không hổ là Tô tiểu thư biết nghĩ xa đến như vậy, không những cứu chúng ta mà còn chuẩn bị nơi trốn cho chúng ta nữa. Đệ nghĩ nhiều quá rồi. E rằng chỗ này là nơi giấu trai bí mật của Tô tiểu thư. Sĩ Nam Độ, sách 18 cộng. Tô Tô, có người nói cho ta còn dẫn hai nam nhân về phủ vào lúc nửa đêm. Cha nghe con giải thích. Sa Y Hồng và Yếm Xanh dung tục lộ cánh tay và đùi. Con trang phục của kỹ nữ, đội phong bại tụng không biết xấu hổ. Con mặt thành như vậy mà còn giải thích gì nữa? Ngày thường tao luôn chiều con thì thôi đi, lần này lại dẫn người về nhà, xem đã không dùng gia pháp thì con mãi mãi cũng không biết hối cải. Người đâu thực thi gia pháp, dẫn tiểu thư đến từ đường lãnh 30 rồi. Dạ, con vô tội thực mà. Điều tại độ khốn Diệp Kinh Cức gây hại mình mặc bộ đồ như thế này, cha sẽ không nỡ đánh mình chứ. Lãnh 30 rồi chứ chết mất. Nói vậy, chả lẽ có người ép con mặc loại đồ này sao? Đầu sỏ ép người ta mặc loại đồ này. Có thật mà. Đúng là gia môn bất hạnh. Ngày thường con nghịch ngợm thì ta cũng cho qua, nay lại dám đem nam nhân về nhà còn nói dối ta. Hôm nay con lãnh 30 rồi đi. Người đâu, dẫn đại tiểu thư đi. Chờ đã. Xin Tô đại nhân dừng chân. Kỵ tướng quân, sao cậu lại ở trong phòng con gái ta? Diệp tướng quân, sao cậu lại ở trong phủ của lão phụ? Còn nữa, người này là ai? Đệ đệ của ta, Diệp Lạc Anh. Diệp Lạc Anh bái kiến Tô đại nhân. Tô, còn cứu họ ra phải không? Làm nũng thức thứ nhất tỏ ra đáng yêu. Cha, con có thể giải thích. Hay lắm, cuối cùng cũng có thể tố cáo hàng loạt chuyện ác của Diệp Kinh Cức với cha để báo thù rồi. Thì đã có một người cha làm thừa tướng sướng thật. Cha mau bắt họ lại đi. Nói đi, con thích ai? Cha nói vậy là sao? Một người là khâm phạm triều đình, một người là người nhà của phạm nhân. Dù cứu ai thì cũng bị tịch thu tài sản diệt tộc. Con nói thẳng cho cha nghe xem con thích ai. Cha đang nói gì vậy? Con đừng nói là con muốn hết cả hai đấy. Không, sao có thể chứ? Vậy rốt cuộc là vì ai? Là vì... Không được, càng Tô càng đen. Phải ổn định cha trước rồi tính sao? Hắn, là vì hắn. Tô tiểu thư. Khá lắm, ta rất hài lòng với người con rể này. Con rể, hai người các con tiến triển đến đâu rồi? Nếu con có vấn đề gì thì ngày mai bái đường thành thân nhé. Tướng quân ạ, sau khi con gái mệnh lệnh để thành thân với nhau thì chúng ta đã thông gia rồi. Nhà họ Diệp mấy đời trung lương, lần này gặp phải đại nạn, lão phu sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Yên tâm đi, lão phu sẽ dâng tấu lên hoàng thượng đòi lại công bằng cho các ngươi. Tô đại nhân, chuyện này cảm ơn Tô đại nhân đã giúp đỡ. Vãn bối sẽ không phụ lòng Tô tiểu thư. Đồ ngốc, đừng vì chuyện này mà ảnh hưởng đến chung thân đại sự. Ta sẽ nghĩ cách sửa lại đáng sai để đừng tham gia.
Cỡ 2 tháng nữa là ta có cháu bể bế rồi. Này, nói kết hôn là kết hôn ư? Không ai quan tâm đến cảm nhận của nữ chính như ta hay sao? Cha này, cha định giúp 2 người họ sao? Cốt truyện thay đổi nhiều quá. Trong bản gốc Tô Trung Chính hiểu rõ nhất là bảo vệ bản thân mình, đừng nói là ra tay giúp đỡ lúc nhà họ Diệp rơi đài. Ông ấy còn chả thèm liếc nhìn đối phương lấy một cái nữa kìa. Hơn nữa người muốn tiêu diệt nhà họ Diệp là hoàng thượng, giúp nhà họ Diệp giáo an đồng nghĩa với việc chống đối hoàng thượng. Tại sao lại làm chuyện tốn sức mà chẳng được lợi lộc này chứ? Ta đã già rồi, trước kia còn cứ gây chuyện khắp nơi, đắc tội với nhiều người, nhưng vẫn còn ta bảo vệ con. Sau này thì sao? Còn phải có một nam nhân kề bên, phải có một người để tựa vào. Diệp là anh là người đáng để dựa dẫm sao? Hiện tại hắn là khâm phạm đang lẫn trốn, suýt chút nữa là bị đưa vào thanh lâu bán thân trong chapter 5 rồi. Đợi sau khi cha giải oan cho bọn họ thì hắn không phải là tội phạm nữa. Nếu hiện tại người ta không thất thế thì con tưởng một thiếu niên tốt như vậy có thể đến lượt con chạm vào sao? Dù con có xếp hạng từ năm 3 tuổi cũng không đến lượt đâu. Nay con tiếng xấu đồn xa truyền từ những nhà giàu có, gia tộc quyền quý đến những tên nghèo hèn và những tên vớ vẩn. Hễ nhà nào có nam nhân trong độ tuổi thích hợp đều không dám bắt chuyện với ta, sợ ta cầu thân. Diệp Lạc Anh là món quà từ trên trời rơi xuống, là cơ hội ngàn năm có một, đừng để vụt mất hắn. Đau tai quá, bây giờ còn kịp sửa lại tình hình tượng đường tăng của cha mình không đây? Thật ra cha nói cũng đúng, trước đây mình toàn nghĩ cách để bảo vệ mạng sống và ăn năn hối lỗi, không quan tâm đến chuyện yêu đương. Muốn thay đổi kết cục bị 7 nam nhân hành hạ đến chết, có phải nên tìm đối tượng và rời khỏi vũng bùn lộ hỗn loạn này thì sẽ tốt hơn không? Diệp Lạc Anh là nam nhân đầu tiên đối xử dịu dàng với mình ở thế giới này, dung mạo thanh tú, phẩm hạnh và học thức cũng xuất sắc. Nhà họ Diệp lại là quan võ, ngay cả sản phụ trong nhà cũng có thể cưỡi ngựa bắn cung. Hắn là một nam nhân hoàn hảo, không chê vào đâu được. Sao hả? Dạ nói đúng phải không? Hơn nữa cô nam quả nữ ở chung một phòng, cho dù sao cô cũng phải có trách nhiệm với người ta. Cái gì một cô nam quả nữ chứ? Chẳng lẽ cho quên tối qua Diệp Kinh Cực cùng ở đó sao? Mình không có mặt mũi nói cho cha là mình không chỉ nhìn qua thân thể của Diệp Kinh Cực mà còn ngủ với hắn. Nếu muốn chịu trách nhiệm thì cũng phải chịu trách nhiệm với hắn. Ta lại nghĩ Diệp Tướng Quân là người tài năng, là trụ cột của triều đình, tuổi trẻ tài cao, dũng mãnh thiện chiến, túc trí đa mưu, hết sức trung thành, oai phong lẫm liệt. Quan trọng nhất là người ta biết tính nết của con, nghĩ bằng ngón chân cũng biết người ta không thích con. Nhưng Diệp Lạc Anh thì khác, may mà hắn không rành thế sự, cũng không biết bộ mặt thật của con, vậy nên ta giúp con lựa hắn lên thuyền giặc, đến lúc đó hắn có hối hận thì cũng đã muộn. Cha, chú ý hình tượng cán bộ kỳ cựu của mình kìa. Tóm lại sau khi thành thân thì Diệp Lạc Anh sẽ là phu quân của con phải tuân thủ chuẩn mực đạo đức, không được tiếp tục gây chuyện, nếu không ta không tha cho con đâu. Đây là chuyện chung thân đại sự của con mà, có thể cho con suy xét không? Ai? Diệp Kinh Cực. Người muốn làm gì? Không được. Ta không cho phép cô và đệ đệ ta đến với nhau. Diệp Đạt Anh là người thân còn sống duy nhất của ta, ta không cho phép người như cô làm hệ đệ ấy. Người như mình. Tốt nhất cô nên bàn với Tô đại nhân về việc từ hôn, nếu không. Đúng vậy, ta làm như thế là muốn tốt cho Diệp Đạt Anh, ta không thể giao để cho Tô được. Từ hôn? Quả nhiên Diệp Kinh Cực căm hận mình, dù mình mạo hiểm tính mạng cứu hắn và để đệ ra, nhưng mình chẳng là gì trong lòng hắn cả. Ha, rốt cuộc mình đang mong đợi điều gì chứ? Người như mình. Chào mừng đến với hẻm núi Nộ Vương, bạn tốt Tô Nộ đã online tàn quân xuất kích, chuẩn bị nghênh chiến. Ý ngươi là sao? Nói gì mà loại người như ta? Phải, trước khi ta rất phóng đảng, nhưng trừ việc chuốt thuốc ngươi một lần thì ta còn làm chuyện gì có lỗi với ngươi không? Ta bất chấp nguy hiểm phạm tội để xử các ngươi, lại không phải để các ngươi chăm chọc mỉa mai ta. Khốn kiếp, bây giờ ta nhặt con chó biết trả ơn hơn ngươi về nuôi đây. Lần đầu tiên chứng kiến sự đáng sợ của nữ nhân khi đang giận. Thắt lưng vừa bị ai đó kéo ra. Tỷ, ta đồi núi chập trùng, nước nôi đầy đủ không đến được ngươi chơi đâu. Tỷ bản thân là nam chính trong chuyện 18 cộng mà đối xử với mình như vậy, dựa vào đâu chứ? Phải rồi, tại sao vậy chứ? Sao mình lại đối xử với cô ấy như vậy? Hai người chúng ta gặp nhau lần đầu thế nào ấy nhỉ? 1 tháng trước ta dẫn theo 10 vạn đại quân tiến vào mạn Bắc, tiêu diệt chủ lực của hung nô. Thế như trẻ tre, một hơi tiêu diệt hết các thế lực còn sót lại. Giải quyết vấn đề về biên giới đã gây khó khăn cho nước Khánh.
hàng trăm năm qua, các tướng sĩ đã vất vả rồi. Vì dân phục vụ, thề sẽ theo Diệp tướng quân đến chết. Chúng tướng sĩ theo ta giữ gìn biên quan 5 năm, giấu tài giấu nghề mới đánh bại được hung nô. Hoàng thượng có chỉ, ngày mai chúng ta lập tức về kinh. Đợi các ngươi đấy. Há chừng phải tắm rửa sạch sẽ rồi chủ động dâng lên miệng Tô đại tiểu thư háo sắc kia sao? Về kinh thành, chắc chắn sẽ bị cô ta bắt đi, ép chết khô héo mà chết. Ép đến khô héo mà chết. Lỡ như gặp phải Tô đại tiểu thư trong đời đồn kia, e rằng chúng ta một đi không trở lại rồi. Hoàng thượng muốn khen thưởng chúng ta hãy phạt chúng ta đây. Có cần phải mau chóng lên tao bao mua mặt nạ không? Nếu không lên thì mặt nạ xấu sẽ bị cướp sạch mất. Chúng ta thắng trận mà sao các ngươi làm như thua trận vậy? Không nghe tin đồn mất kinh thành là cán bộ kỳ cựu trong một lòng muốn giành vinh quang xây dựng đất nước. Diệp tướng quân, tiểu nhân cho ngài mượn mặt nạ, ngày mai vào kinh thì bắt buộc phải mang lên. Trong kinh thành nghe đồn có cô nương giống yêu quái chuyên đi bắt nam tử. Không cần, một cô nương mà thôi, chả lẽ còn đáng sợ hơn hung nô sao? Tướng quân dũng cảm từ chối mang mặt nạ bị cảm thấy bôi nhọ quân uy. Diệp tướng quân, chào mừng ngài hồi kinh. Đúng là tuổi trẻ tài cao, không biết lần này Diệp tướng quân hồi kinh sẽ lại bao lâu nữa. Diệp tướng quân thiếp nguyện sinh con cho chàng. Diệp tướng quân. Đẹp quá. Diệp tướng quân, bắt lấy này. Tướng quân, ngài không sao chứ? Ta đã lớn rồi, gia đình cũng thường xuyên hối thúc, đã đến lúc lấy vợ sinh con, gây dựng nhà họ Diệp rồi. Không biết người trước mặt này là cô nương nhà ai, năm nay bao nhiêu tuổi, tính nết ra sao? Tạm giữ lại quá cậu Hoa này vậy, đồng thời cũng nghe ngóng xem có thể hỏi ra là cô nương của nhà nào hay không, không biết khi nào có thể gặp lại. Không sao chứ? 3 ngày sau, không ngờ sẽ gặp lại theo hình thức như vậy. Tướng quân, Tô tiểu thư dâm đảng nhất kinh thành dẫn người tiến vào biệt quán, định ra tay cướp nam nhân cường tráng. Ở đây, theo ta. Ai mà thích đại nam nhân xấu xí này chứ? Tướng quân hôm nọ đâu, tao muốn hắn, phải là hắn, dẫn hắn đến đây cho ta. Sao lại là nàng ấy? Dừng tay. Thì ra là ngài ở đây, cuối cùng cũng tìm ra rồi. Đời người chỉ đẹp khi gặp lần đầu. Mau theo ta về nhà, ta đảm bảo sẽ để ngài biết thế nào là sung sướng. Nhưng có một vài người, Diệp tướng quân chỉ mong lòng chàng như lòng thiếp, nhất định không phụ ý tương tư. Diệp kinh cất đâu, bỏ lột quần hắn ra, ấn vào giường cho ta. Còn không bằng mãi mãi không gặp. Cô nương, xin hãy tự trọng. Các ngươi dẫn người về dàn xếp cho tốt đi. Vâng. Ta cứu thuộc hạ, không quan tâm nàng nói cái gì, chỉ muốn rời khỏi nơi này sớm hơn một chút. Bắt người của ta mà muốn chạy à? Chi bằng tướng quân đến thay hắn đi. Trên người nàng ta có mê hương, sơ suất rồi. Nào biết rằng cô ta là một nữ tử gian xảo đến như vậy. Lần tiếp xúc da thịt đầu tiên là trong một căn phòng xa lạ, trên một chiếc giường xa lạ. Ta dựa theo bản năng mà làm ra phản ứng nguyên thủy nhất. Lúc nàng ngủ, khuôn mặt của cô ta xinh đẹp như vậy, nhưng ta chỉ muốn đẩy cô ta ra. Nhớ rõ ta đấy, ta là Tô Tô của chàng. Tuy không muốn thừa nhận nhưng trên thực tế là như vậy. Tình cảm thổ ban đầu của ta bị cô ta vấy bẩn mất rồi. Nhưng ta vĩnh viễn sẽ không nói ra chuyện này, đến chết cũng không thừa nhận tình cảm này. Tô Tô này trông có vẻ rất xinh đẹp, nhưng bên trong thì đã gian xảo. Ta đã một lần xé chân để rồi phải hối hận nghìn đời. Nhất định không được để cô ta nhúng chạm đệ đệ. Bên ngoài nạm ngọc, bên trong thối rữa, tội phạm lừa tình đệ nhất vũ trụ. Người nào đó đã ngộ ra sau khi làm rõ tình cảm và suy nghĩ. Nhìn ta làm gì? Tóm lại, ta sẽ không để Lạc Anh cưới cô. Quan hệ giữa ba người chúng ta chỉ là một cuộc giao dịch. Cô cứu đệ ấy, sau đó ta tha cho cô. Là người ép ta mà. Trước đó coi như giao dịch đi. Vậy chuyện sau này thì sao? Ngươi ăn của ta, ở chỗ của ta, cậu muốn cha ta giúp ngươi giảo an, tính sao đây? Ngươi không phục thì có thể không giao dịch, cũng đâu có ai cầu xin ngươi. Ít 3 chân thì khó kiếm, chứ 5 nhân 2 chân thì đầy đường. Nhà họ Tô ta còn sợ không chiêu được con rể hay sao? Ngược lại, ngươi bước ra ngoài cửa thử xem có ai giúp ngươi sửa án không. Tiệm cấp thiên hạ cũng chỉ họ Tô chúng ta mới làm chuyện đổ vốn như vậy. Cô bình tĩnh trước đã. Ta làm sao? Đừng chạm vào ta, tránh ra. Cô không sợ ta giết cô sao? Từ trước đến nay chưa từng ra tay với nữ nhân cho nên chỉ có thể nhịn. Có bản lĩnh thì người giết đi. Ta nói cho ngươi nghe, cha ta có con tin trong tay. Nếu ngươi giết ta thì cha sẽ khiến Diệp Đạt Anh tuẫn tán cùng ta. Làm càng. Hai người cũng không phải là phu thê, dựa vào đâu để tuẫn tán cho cô? Dựa vào việc Đạt Anh thích ta. Hắn cầu hôn ta rồi. Hơn nữa, người ta muốn tuyển là Diệp Lập Anh chứ không phải là ngươi. Ngươi ăn phải chanh hay sao mà ngăn nhó thế?
Huynh trưởng như cha, nay cha mẹ đã không còn, người làm huynh trưởng như ta phải chăm sóc đệ ấy. Nếu đệ ấy muốn lấy vợ thì phải để ta xem qua trước. Ý của ngươi là ta không lọt nổi vào mắt ngươi phải không? À, Diệp Kinh Cức này là mình tức chết rồi. Không được, mình phải dạy dỗ hắn. Ha ha, nếu ta không lọt nổi vào mắt ngươi, tại sao lúc nãy ngươi lại chạm vào ta? Nói gì đó đi, Diệp Kinh Cức. Ngươi xem, nếu như ghét thân thể này như thế thì tại sao còn chạm vào nó, còn hôn nó? Ngươi không biết hôn sẽ khiến người ta có thai hay sao? Vừa nãy sẽ có thai sao? Chứ còn gì nữa, đứa bé vô tội, nếu ta mang thai thì chắc chắn sẽ sinh nó ra. Đến lúc đó người có nhận nó hay không? Hiện tại nhân khẩu nhà họ Diệp đã suy tàn rồi, lỡ sinh được một đứa trai thì có thể để nó nhận tổ quy tông, giúp gia tộc lớn mạnh hay không? Nếu nhận con thì có cần nhận luôn mẹ của nó không? Ha ha ha, không phải chứ, tên ngốc này tin thật à, dễ lừa quá. Ha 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 ha. Không muốn làm cha thì sau này đừng có làm bậy với ta. Diệp Kinh Cức đệ đệ à, giáo dục sinh lý của ngươi chắc vẫn trong giai đoạn xóa nạn mù chữ mà thôi, đừng trách tỷ tỷ ta đây. Hôm nay Diệp tướng quân có chuyện gì ạ? Tiêu rồi, chắc hẳn đến để thầy đệ đệ hắn tự hôn đây. Thừa tướng, xin hãy hủy bỏ việc chiêu đệ đệ làm trễ. Ý của Diệp tướng quân là gì? Tô Tô của ta là con gái thừa tướng, là người của gia tộc quyền quý, gia đình nhiều đời nắm giữ các chức vụ cao trong triều. Dù lỡ thời điểm nào thì cũng là thiên kim xuất giá, 10 dặm hồi môn, lẽ nào còn không xứng với lệnh đệ. Thừa tướng hiểu lầm rồi, ta đến không phải để từ hôn, hay để vãn bối lấy Tô Tô, ngài thấy sao? Người muốn lấy con gái ta thay cho Diệp Lạc Anh, ta không nghe nhầm chứ? Diệp Kinh Cức, nếu ta nhớ không nhầm thì ngươi rất có thành kiến với con gái ta. Nếu đã như vậy thì tại sao ngươi lại muốn làm rể của nhà họ Tô ta? Ta không nằm mơ chứ. Người ưu tú như Diệp tướng quân lại chủ động cầu hôn Tô Tô. Không được, phải làm rõ suy nghĩ của tiểu tử này trước đã. Lỡ như hắn làm rể xong rồi giết ra cha vợ để tranh giành quyền đặc thế thì phải làm sao? Tô thừa tướng mắc bệnh nghề nghiệp, ta không thể làm rể nhà họ Tô. Ý của tại hạ là đợi sau khi nhà họ Diệp được giải oan thì sẽ khiêng đại kiệu nghênh đón Tô Tô đại tiểu thư vào cửa làm chính thê của ta. Chính thê, chủ mẫu trời ạ, ta không còn gì liên tiếc nữa, bình tĩnh, ổn định, kiềm chế lại nào, không thể mất hình tượng thừa tướng được. Tại sao ngươi lại thay đệ đệ lấy Tô Tô? Ta hiểu rõ cô ấy hơn đệ đệ. Đệ đệ xuất thân tự quốc tử giám, học tứ thư ngũ kinh, luân lý đạo đức, tính cách hồn nhiên nhưng là vô cùng ngay thẳng. Nếu sau này phát hiện ra tính cách thật của Tô Tô thì đại tại hạ cũng không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Nói có lý lắm, không một nam nhân nào chịu nổi việc trên đầu mình là một cái bãi sừng cả. Diệp Lạc Anh có hảo cảm với Tô Tô không chừng là vì hắn không biết chuyện quá khứ xấu xa của Tô Tô. Ngươi lừa gạt tình cảm của ta, xuống địa ngục đi. Lỡ như sau này Diệp Lạc Anh làm chuyện gì sai trái với Tô Tô thì ta có hối hận cũng đã muộn. So với Diệp Lạc Anh ngây thơ thì Diệp Kinh Cức biết rõ ngọn nguồn sẽ phù hợp với Tô Tô hơn. Xét về ngoại hình thì hắn có dung mạo tuấn lãng, dáng người chững chạc tựa như Thái Sơn trong mây mù. Xét về khí chất thì lúc chiến đấu lại dũng cảm như sát thần địa ngục, lúc nghỉ ngơi thì lại cao ngạo như vầng trăng nơi biên cương. Xét về phẩm chất thì nghe đồn nam tử nhà họ Diệp cả đời chỉ lấy một vợ, còn chung tình hơn cả uyên ương. Xét về tài năng thì hắn đã trấn thủ biên quan mười mấy năm, xứng đáng là một vị vua không ngai trong danh trại nơi biên cương. Dù là tài năng hay nhân phẩm thì cũng đều hoàn hảo. Nếu người đã nói như vậy thì ta sẽ cho người một cơ hội. Sắp tới ta sẽ cho người tạo danh thế trên phố, tuyên dương công lao của nhà họ Diệp trong những năm nay, đắp nặng lên bi kịch anh hùng trung quân ái quốc cho các ngươi. Đợi 1 tháng sau vào ngày sinh nhật Thái hậu, ta sẽ chính thức thượng tấu giúp các ngươi giải oan. Tại hạ hiểu rồi, trong vòng 1 tháng nhất định ta sẽ cưới Tô tiểu thư vào nhà họ Diệp. Nếu Tô Tô đã mang thai đứa con của ta thì ta nên chịu trách nhiệm với hai mẹ con cô ấy. Đồ ngốc tưởng đặng hôn sẽ có thai. Trời ạ, chuyện gì đây? Không phải chứ, không phải mình đang mang thai rồi xảy ra được đấy chứ. Sinh hoạt cá nhân của nguyên chủ rối loạn như vậy mà còn không biết phòng tránh hay là kết thúc đến sớm hơn, mình phải chết vì bệnh lây qua đường tình dục. Tiểu thư, kinh nguyệt mỗi tháng của người đến đúng lúc thật đấy. Đại nha hoàn của Tô Tô, Kiều Đào. Vậy sao? Ta là kinh nguyệt của người nè, đúng giờ đến báo cáo với người đây. May mà chỉ là kinh nguyệt, hù chết ta rồi. Kiều Đào, hình như không chỉ riêng kinh nguyệt mà ta còn chóng mặt, cả người khó chịu nữa, ngươi mau đi gọi đại phu cho ta đi. Chắc là bị cảm rồi, đều tại Diệp Kinh Cức đêm hôm khuya khoác bắt cóc mình, còn ép mình mặc quần áo mỏng như tờ giấy mà đi qua đi lại, nếu không tại hắn thì mình cũng không bệnh thành như vậy. Tiểu thư của tôi ơi, nô tỳ biết người muốn gặp y thánh, nhưng cơ hội ngủ với hắn, nhưng cũng đâu cần dè vào bản thân để sống dở chết dở đi gặp hắn chứ.
Ta trông như sống dở chết dở rồi à. Vậy ngươi nhanh lên, dù là đối phương là y thánh, y tiên hay là siêu sa danh thì cũng mời đến đây. Mình nhớ bản đốc nói rằng y thánh cũng là nhân vật chủ chốt của hội trà Thương Lãng, y độc song tuyệt, hành hạ người ta đến chết mà không cần đền mạng. Vâng, đại tiểu thư nằm nghỉ trước đi ạ. Mau mời y thánh. Nhưng bây giờ không lo nhiều được như vậy, phải chữa bệnh cảm trước đã, mình sắp chết đến nơi rồi. Nô tỳ đốt hương cho người, tiểu thư ngủ trước đi, khi y thánh sẽ gọi người dậy. Tiện nhân Tô Tô, ngươi bệnh chết thì tốt. Vốn nghĩ muốn quyến rũ lão gia, sau khi làm di nương sẽ sinh con trai cho ông ấy, mẹ quý nhờ con. Nào ngờ lão gia đều chỉ một lòng quan tâm đến ngươi, không nhìn ta lấy một cái, vậy nên ta mới hao tâm tổn sức trên người ngươi lâu như vậy. May mà qua bao năm dốc lòng huấn luyện, cuối cùng ngươi cũng từ một đích nữ phụ tướng có tri thức hiểu lễ nghĩa, tài hoa hơn người, sa đọa thành một dâm phụ bất tài kém cỏi, thân bại danh liệt. Nữ tử vô tài mới là đức. Các tiên sinh dạy học, đốt sách chôn người tài. Đại tiểu thư hưởng thụ đi, nô tỳ giúp người xử lý khóa học thì ba. Đại tiểu thư xem, thường ngày mọi người đều thích làm lại chuyện này, chỉ cần người làm vậy với bọn họ thì chắc chắn sẽ có nhiều người thích người lắm. Thật sao? Xuân cung đồ, giáo trình 18 cộng. Nhưng không ngờ lão gia không những không đuổi ngươi đi mà thậm chí còn chiêu để cho ngươi. Nếu lần này nhà họ Tô chiêu được để thì ngươi sẽ vĩnh viễn ở trong phủ, lão gia càng không để ý đến ta, vậy chẳng phải kiều đạo ta phải làm nô tỳ cả đời cho ngươi sao? Nếu ta không đuổi được ngươi đi thì ta giúp ngươi đắc tội y thánh vậy. Muốn xếp hình với ta không? Y thánh vốn đã ghét nữ nhân, mà năm trước Tô Tô chiêu ghẹo hắn một chút vậy mà lại mắc bệnh sởi nửa năm. Bây giờ đốt lò hương hợp hoang này lên, đến lúc đó cô ta nhúng chạm y thánh, dù y thánh để mặt lão xa không giết cô ta thì cũng sẽ cho cô ta biết tay. Chắc là y thánh đến, kịch hay bắt đầu rồi đây. Đến đây. Thánh, hả? Thái phó đại nhân, sao ngài lại đến đây? Thái phó đến ư? Đã hấp hối mà sợ đến bật dậy. Bổn quan đi cùng y thánh không thể thấy chết mà không cứu, nhưng lại sợ Tô tiểu thư lừa nên mới nhờ bổn quan đến xem bệnh cho lại tiểu thư trước. Không hay rồi, lần trước ở ngục giam mình đã đá ngài ấy bất tỉnh. Tiêu rồi. Chắc chắn là y thánh biết chuyện nên mới cố ý để ngài ấy nhân cơ hội tìm mình để trả thù. Nam phụ mượn đao giết người thì phải làm sao? Đao online cần đáp án gấp. Không ổn rồi, thái phó nổi tiếng là người giỏi tính kế, thủ đoạn độc ác, lại còn là ứng cử viên cho chức thừa tướng trong tương lai, ngay cả lão gia cũng kiên kỵ ngày ấy. Ta dám lừa gạt đồ ăn hại Tô Tô kia, cũng dám tính kế y thánh không hiểu thế nhân tình, nhưng lại không dám động vào thái phó. Nếu có gan làm thì chẳng phải tự chôn mình sao? Bổn quan phải chữa bệnh rồi, xin cô nương nhường đường. Hay là để nô tỳ làm đi, xin thái phó đại nhân dạy cho nô tỳ. Nhưng ta thấy người không được thông minh chơi lắm, ta cũng không có thời gian dạy ngươi. Nói những lời độc địa nhất với vẻ mặt tươi cười ngây ngô nhất. Người đứng ở đây chướng mắt ta quá, có thể lui xuống không? Tiện tị. Nếu đã như vậy thì mời thượng thư vào phòng, nô tỳ cậu có việc xin lui xuống trước. Ta là nữ chủ nhân tương lai của phủ tướng quân, vậy mà ngươi dám mắng ta là tiện tị. Vậy ta thuận thế để ngươi và Tô Tô làm chuyện bại hoại với nhau. Vậy để xem lát nữa ta dạy dỗ người thế nào đây. Có gì đó không đúng. Mùi hương quen thuộc này là hương kích tình. Quả nhiên tiền nữa đâu có vấn đề. Đúng là ăn hại mà. Không biết bên cạnh mình có người có ý đồ xấu xa sao? Ha, tại sao chúng ta cứ gặp nhau trong tình cảnh này vậy? Vốn tưởng sau khi tỉnh dậy thì sẽ quên hết nhưng nào ngờ ký ức xấu hổ ngày đó lại cứ quanh quẩn, khắc sâu trong đầu không thể quên được. Tô Tô, cô có biết dáng vẻ hiện tại của cô khiến ta muốn cho cô một tỉnh táo một chút không? Qua đây hóng gió lạnh đi. Nam Bình, sao ngài lại ở đây? Ôi sao lạnh như vậy? Nếu muốn bị người ngoài nhìn thấy thì cô cứ tiếp tục. Dù cho có bị người nhìn thấy thì người ta cũng nghĩ là cô bỡn cợt ta thôi. Dù gì thì cô cũng là Tô đại tiểu thư vô liêm sỉ mà. Tên khốn! Không phải ngài đến tìm ta là để chăm chọc ta đấy chứ? Tô Tô dần dần tỉnh táo sau khi hóng gió. Ta đến để hỏi cô, rốt cuộc cô là ai? Ngài biết thân phận của mình rồi à? Từ trước đến nay Tô Tô không biết lễ nghĩa liêm sĩ là gì. Hễ là nam nhân có chút tư sắc thì cô ta không chối từ một ai cả. Cô ta thích nhất là làm chuyện phòng the, thậm chí càng thích lúc hành sự được người vây xem, bởi vì như vậy sẽ khiến cô ta cảm thấy mới lạ và kích thích. Ngài còn phỉ báng tên nữa là ta tố cáo ngài đấy. Tiền nguyên chủ của thân thể này là tài xế lão luyện lâu năm, như trước khi xuyên không
thì mình chỉ là xử nữ độc thân mà thôi. Đang yên đang lạnh, đừng bắt mình phải lái xe chứ. Hơn nữa sao một nhân vật nho nhỏ trong tiểu thuyết như ngài lại thông minh đến như vậy? Ngài bảo người suy khớp như ta phải sống sao đây? Cô giận cái gì? Cô cũng đâu phải Tô đại tiểu thư thật. Ngài nói thì vậy, ta là Tô đại tiểu thư mà, người có mắt đều nhìn ra. Ta nói này Tô đại tiểu thư, với vẻ mặt hiện tại của cô, người có mắt đều nhìn ra cô là đồ giả. Tô tiểu thư, hôm nay ta đến là để giao dịch với cô. Ta giúp cô che giấu thân phận thực, giúp cô diễn tốt vai Tô Tô, không bị ai nghi ngờ. Cùng với đó, Tô tiểu thư phải hợp tác với ta hoàn thành đại nghiệp cải cách thể chế công văn thế sao hả? Thế thôi à? Ta không có mong, ta mong có mong, muốn ngực có ngực. Cô gái xinh đẹp như thế đứng trước mặt ngài thở gấp mà ngài lại không nhìn lấy một cái, chỉ chăm chăm vào cách viết công văn của ta thôi à? Chuyện này để bổn tiểu thư suy nghĩ. Bỏ đi, hợp tác với ngài ấy tốt hơn là kết thù, không dừng sau này có thể trở thành đồng minh, còn có thể có người che chở cho. Thành giao. Nhưng hiện tại việc cần làm để giúp cô giải quyết nội loạn bên trong trước. Ta không mong cộng sự hợp tác của ta bị loạn trong giặc ngoài, thân mình còn lo chưa xong. Ta gắng gượng hy sinh bản thân một chút vậy. Dừng tay, ngài kéo dây lưng của ta làm gì? Kiều Đào, ngươi vội vã kéo ta qua đây để làm gì? Để đến lúc lão gia thấy được cảnh tượng khó coi của Tô Tô và Thái Phó, biết con gái cương quyến đủ kẻ thù không đội trời chung của mình trong triều, thì lão gia sẽ vô cùng thất vọng về Tô Tô. Lão gia mau đến đây, tiểu thư xảy ra chuyện lớn rồi. Sau đó ông ấy sẽ buông bỏ Tô Tô, tập trung tinh thần, tiền tài và thời gian vào Kiều Đào ta. Phía dưới phải chính là chỗ đó, đã quá mạnh lên. Kế hoạch thuận lợi, kịch hay bắt đầu rồi. Tiểu thư, hai người các ngươi làm gì trong phòng? Cha, sao cha lại đến đây? Cha, sao cha lại đến vậy? Nam Bình đại nhân, sao ngài lại ở trong phòng con gái ta? Sao cảnh tượng này quen thế nhỉ? Ta khổ quá mà. Cha nghe con nói đã, cô bị bệnh nên muốn tìm y thánh chữa bệnh. Nhi thánh không thích vật khuê phòng của nữ tử nên đã nhờ Thái Phó đại nhân chữa cho con. Y thuật Thái Phó đại nhân cũng đúng là cao minh, diệu thủ hồi xuân, chỉ cần vài nhấn là đã thông tước kinh bát mạch của con rồi. Hiện tại con thấy cả người thoải mái, tinh thần phấn chấn. Chữa bệnh thì chữa bệnh, nhưng tại sao quần áo của con lại xốc xếch thế này, dây lưng lỏng hết rồi kìa. Cha hiểu lầm rồi, vừa nãy Thái Phó còn cạo gió, sát hơi, xoa bóp châm cứu cho con đấy, đều là những phương pháp tốt cho sức khỏe cả. Lúc nào đó để con cho cha trải nghiệm thử. He he, khiêu dâm đội lúc spa. Cái gì? Con bị bệnh à? Con đừng có chết đấy, con chết rồi cha cũng không muốn sống nữa. Con chỉ bị cảm thôi cha à. Tốt quá rồi, Kiều Đào cảm động muốn khóc luôn. Quái lạ, sao đôi cậu nam nữ này không lăn lộn trên giường vậy? Tức chết ta rồi. Tốt gì chứ, ta nhận ra hương hợp hoang của ngươi rồi, không thể khiến ta và Thái Phó ô làm trò hề trước mặt người khác nên thất vọng lắm phải không? Kiều Đào không biết người đang nói gì cả. Chẳng lẽ cô ta phát hiện ra rồi? Không thể nào, cô ta chỉ là tên ăn hại mà thôi. Huống chi ta làm cẩn thận như vậy. Tao dễ tránh ám tiện khó phòng. Không ngờ ngươi lại tính kế ta. Nhưng chắc ngươi cũng không ngờ ta và Thái Phó cũng xảy ra chuyện gì phải không? Vật chứng hương hợp hoang ở đây, lập tức mời Lan Trung đến kiểm tra. Có cần ta phái người đến lục soát phòng của ngươi không? Cái gì? Ngươi dám chuốt thuốc con gái ta? Người đâu? Lôi con ta ra ngoài đánh 20 đôi. Lão gia, Kiều Đào ốm yếu mảnh mai, ngài đánh nô tỳ 20 đôi là nô tỳ chết chắc đấy. Tiểu thư cứu ta với. Để mặc tình tỷ tụt muội bao nhiêu năm nay của chúng ta, người mau cứu ta với. Không sao, dù bị phát hiện như Tô Tô tin tưởng ta như thế, chỉ cần ta quỳ xuống khóc lóc vài tiếng, nói là lúc chọn hương liệu không cẩn thận lấy nhầm, chắc chắn người mềm lòng như cô ta sẽ không làm khó ta đâu. Nghĩ hay lắm. Buồn cười chết mất, ta không có tiểu muội nào chuốt thuốc người khác như ngươi cả. Qua cơn sốt này, ta đã mơ hồ nghĩ đến chính ngươi mới là hung thủ hại ta, tiếng xấu đồn xa. Lúc ta bắt đầu học viết, ngươi đã mang các loại xuân cung đồ đến dạy ta. Đại tiểu thư, người đáng xem có thứ gì giữa hai chân hắn? Hả? Lúc ta bắt đầu học quy củ, người nói với ta là đại tiểu thư chỉ cần ăn uống chơi bời là được, hạ nhân mới phải học quy củ. Đừng để quy củ trói buộc linh hồn phóng túng của người. Được rồi. Năm ta sinh nhật 11 tuổi, ngươi không quan tâm đến sự sợ hãi của ta mà đưa một nam nhân vào phòng ta, nói một cách mỹ miều là quà. Tránh ra! Tối nay đến hắn hầu hạ tiểu thư nhé. Sau đó mỗi khi đến ngày hội, ngươi đều xúi ta đi tìm nam nhân, làm như ta không tìm nam nhân thì không sống nổi vậy. Nếu không phải tại ngươi thì sao ta lại biến thành kẻ háo sắc mà ai nghe danh cũng sợ vỡ mật chứ? Nô tỳ cũng chỉ làm theo sở thích của chủ tử mà thôi. Câm miệng, ngươi nghĩ bọn ta là đồ ngốc sao?
Con gái ngoan, sao cô không nói cho cha sớm hơn chứ? Trước kia ta cứ tưởng cô sinh ra đã là đống bùn nhão, nhưng xem bây giờ có người cố ý bôi bùn lên con. Sao nói sớm hơn à? Lúc đó con có biết Kiều Đạo là đứa ất ơ nào đâu. Mình đều lướt qua những nhân vật nhỏ này lúc viết văn. Nếu hôm nay Nam Bình không chỉ là cô ta muốn thượng vị thì có lẽ mình sẽ còn bị lừa một thời gian. Trước kia Tô Tô mù quáng tin tưởng và dựa dẫm vào nữ nhân này, thật sự xem cô ta như tỉ muội tốt. Nhưng tiếc thay hiện tại ta là người đứng ở đây, là một tác giả có thù tất báo. Đừng nói là khóc lóc thông thường, dù cô ta có khóc ra máu thì ta cũng không bỏ qua đâu. Cung bò cạp, không thể xử lại tiện tỳ này nữa. Người đâu, đuổi tiện tỳ này ra khỏi phủ thừa tướng. Tiểu thư, lão gia, nô tỳ sai rồi. Hai người ta cho nô tỳ đi, nô tỳ không dám nữa. Lão gia, Kiều Đào còn trẻ chắc chắn sẽ sinh nhiều con cho ngài mà. Đợi đã. Nếu mình đoán không nhầm thì ác tiện nhân này mềm lòng rồi. Nào, chỉ cần một lần, chỉ cần cho ta một cơ hội, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải chết. Ta xem ngươi như tỉ muội, vậy mà ngươi lại muốn làm mẹ kế của ta. Một cái tát vẫn chưa hả giận, cho ta đánh thêm vài cái nữa. Con gái cưng à, ta sẽ không để một ai làm hại con nữa. Vâng vâng, lão gia, Y Thánh đến rồi. Y Thánh đến ư? Mình nhớ lúc viết tiểu thuyết mình đã tả hắn như là Phan An tái thế, thanh cao thác tục, mắt ngọc mày ngài, người đẹp hơn hoa, khuynh quốc khuynh thành, mặt đẹp như ngọc, sạch sẽ khôi ngô, tướng mạo thanh tú, mắt trong như nước, nhìn rất có thần. Để ta xem rốt cuộc hắn trông như thế nào. Hả? Cái gì thế này? Không được đâu sư phụ à, Tô đại nhân cũng ở đây, đấy, ngài nghiêm túc một chút đi. Ôi thật Linh ơi, sao lại có người đẹp đến thế? Thừa bái Y Thánh Tiêu Bạch Khanh. Hắn nói ngôn ngữ gì vậy? Ý của sư phụ là bái kiến thừa tướng đại nhân. Phải rồi, mình nhớ lúc đó để tăng thêm cảm giác thần bí cho Y Thánh nên mình đã gắn cho hắn những tính cách cổ quái khác với người thường. Một trong số đó là lời ít ý nhiều, không nói nhiều hơn một chữ. Trong tưởng tượng, thần bí. Nhưng tên quái gở này bị nhiễm bức xạ hạt nhân hay sao mà thay đổi nhiều vậy? Bây giờ bật ra từng chữ một như cây bắn đậu vậy, nói chuyện tận khiến người ta phải đáng. Nhưng tính ra, người hỗ trợ như Y Thánh đây là nhân tố quan trọng để thắng cung đấu. Nếu kết hợp lại ngay cả phản diện cũng không phải là đối thủ. Nếu có thể thu phục được hắn, dù sau này có gặp hiểm trở gì thì cũng an toàn hơn. Cười, khí. Sư phụ nói nếu cô có người dâm đảng như vậy thì ngài ấy sẽ không khách khí với cô nữa đâu. Có tin ta đâm một cái là cô tiêu đời không? Phải rồi, Y Thánh cùng một tính cách quái gở nữa là ghét cay ghét đắng nữ nhân, nhất là nữ nhân lẳng lơ. 3 năm trước Tô Tô chỉ lỡ miệng trêu ghẹo hắn một chút liền mắc bệnh sởi, đến nửa năm suýt đổ hủy dung. Đồ nắm kim châm tóc ngắn. Không thể đắc tội với hắn, bằng không hắn chỉ cần cho con một ngón tay thôi là mình chết hoặc tàn phế cả đời. Không biết Y Thánh đại giá quan lâm nên cùm ra đón tiếp. Lão phu chỉ có đứa con gái cưng này thôi, mong ngài nể mặt lão phu mà bỏ qua hiểm khích lúc trước, chữa cho con gái ta. Treo, xiết. Hả? Không thể giết đâu Y Thánh à? Sư phụ muốn nói này là bí pháp tổ truyền treo dây bắt mạch của ngài ấy, mong rằng chút trị liệu này thì các ngài sẽ không hiểu lầm, chứ ngài ấy không muốn giết người. À, hay là Y Thánh cứ dùng cách bình thường nhất để trị bệnh cho ta là được rồi. Khốn kiếp, nói thì nói cho hết câu đi, lời nói và ý nghĩa của ngươi không chỉ lệch nhau một Thái Bình Dương thôi đâu. Không, hư hỏa, ăn bổ, ngoài, bỏ sắc. Sư phụ nói cô không sao, chỉ là hư hỏa hơi cao, trong ngoài mất cân đối. Không cần uống thuốc, lát nữa ngày ấy kê cho cô một toa thực phẩm bồi bổ là được. Ta không phải sinh ra đã là người xấu, là do nô tỳ độc ác ở phía sau điều khiển nên mới thành ra như vậy. Bây giờ ta đã hoàn toàn tỉnh ngộ, từ nay về sau nhất định sẽ làm lại cuộc đời, là một nữ nhân tốt, coi trọng sắc đẹp và cả liêm sĩ. Ngài xem lúc nãy ta đã tuân theo khuôn phép, không làm chuyện gì vượt quy tắc với Y Thánh như trước kia nữa đúng không? Lạ. Đại nhân của ta nói tin cô mới lạ, cô xấu xa lắm. Cô đại tiểu thư cố lên nhé. Câu tiếp theo là ta nói thay cho sư phụ, ta rất yêu quý cô đấy. Nếu cô có thể coi trọng sắc đẹp và cả liêm sĩ thì ta sẽ theo đuổi cô. Ôi sư phụ đừng đánh nữa. Mời Y Thánh đi lối này. Nhân vật hỗ trợ của hội trà Thương Lãng, Y Thánh Tiêu Bạch Khanh đã thay đổi cái nhìn về mình rồi, lại càng giảm được một mối đe dọa. Cứ theo đà này, ngày mình lật kẹo không còn xa nữa. Sao hả? Trông cô có vẻ rất vui, chẳng lẽ có hứng thú với Bạch Khanh sao?
Nói thật thì ta hứng thú với ngài hơn đấy. Nếu Tiêu Bạch Khanh là kho máu di động, thì Nam Bình chính là trung tâm phóng đạn đạo, là cố vấn của hội Trà Thương Lãng tương lai. Hắn chỉ đâu đánh đó, đánh đến đâu thì nơi đấy trở thành đống hoang tàn. Nếu muốn khiến hội Trà Thương Lãng tan rã, thì cách tốt nhất là lôi kéo người ở bên trong, khiến bọn họ tự mình đánh mình. Mà Nam Bình là đối tượng đầu tiên mình phải lôi kéo. Khà. Tô tiểu thư, ta đã giúp cô giải quyết vặt trong rồi, có qua có lại mới loại lòng nhau. Cô cũng nên dạy cho ta cách viết công văn trên bức huyết thư lúc trước chứ nhỉ? Tuy không biết ai phái cô ta đến, tại sao phải đóng giả Tô, nhưng đây là chuyện nhà của Tô Trung Chính, không liên quan gì đến mình. Cải cách công văn mới là điều quan trọng nhất. Đợi sau khi đại nghiệp cải cách thành công, danh vọng của mình trong triều đình sẽ được nâng cao. Lúc đó mình có thể lật đổ nhà họ Tô, trở thành thừa tướng mới. Hoàng thượng cũng sẽ không buồn rầu vì bị thừa tướng cản trở nữa. Ngài qua đây, ta nói nhỏ cho ngài. Chào ôi, không ngờ bài luận quan trọng với ngươi như vậy. Đợi hôm nào tâm trạng tốt thì ta lại nói cho ngài nhé. Cuối cùng cũng nắm thớt ngươi rồi. Chỉ cần quyền chủ động nằm trong tay ta thì ngươi đi đâu, thì ngươi đâu dám làm gì ta phải không? Bài luận trong tay có cả thiên hạ. Đề luận của viên chức những năm qua, phân tích điểm nóng những năm qua, 10.000 đề thi viên chức những năm qua, mô phỏng đề thi viên chức. Ha. Tại hạ ghi nhớ trò đùa hôm nay của Tô tiểu thư rồi. Tốt nhất những ngày tới Tô tiểu thư đừng ra ngoài, nếu không sẽ bị loạn tiễn bắn chết, đá đè thích khách ám sát đấy. Leo. Nhà đạo khốn kiếp Tô, người đợi đấy cho ta. Mình thích dáng vẻ ghét mình, nhưng không làm gì được mình của hắn ghê, tự nhiên cảm thấy mình lợi hại thật. Có lợi thế luận văn trong tay thì không thể giao ra một cách dễ dàng được, phải hợp tác với cha lén gây khó dễ cho thái phó trong triều. Đợi thái phó ở thế yếu, cần luận văn gấp thì mình lại đưa than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi, như vậy mới chân chính thu phục được hắn. Có thể ngoan ngoãn một chút không? Sao lại bị bệnh rồi? Hả? Ngươi nghe nói vậy, đột nhiên quan tâm ta làm gì? Còn nữa, rốt cuộc ngươi chui ra từ đâu vậy? Hôm nay tên này uống nhầm thuốc nên đầu óc có vấn đề à? Ai quan tâm cô? Bản thân còn không chăm sóc được mình thì sau này làm sao mà làm mẹ tốt nuôi dạy con cái đây? Mau lên giường ngủ để dưỡng bệnh đi. Con cái? Là mẹ? Oh my god, mình quên mất chuyện này. Tên này tinh hôn có thể mang thai thật sao? Chịu thua sự ngây thơ của ngươi rồi đấy. Ta có thể tự đi, sao ngươi lại ôm ta? Đột nhiên chạy đến đây quan tâm ta, không phải ngươi thích ta đấy chứ? Ai thích cô chứ? Ta thấy cô có vẻ lạnh. Hả? Rõ ràng người thua thiệt là ta. Hời cho cô rồi đấy. Tự nhiên không đầu không đuôi chạy đến phòng ta chỉ chỏ, còn nói ta dê ngươi. Diệp đại thống lĩnh, ngươi là cái quái gì chứ? Dựa vào đâu mà dạy dỗ ta? Dựa vào việc ta là phu quân tương lai của cô. Ngươi đang nói lung tung gì vậy? Không phải phu quân của ta là Diệp Lạc Anh sao? Tên này biến mất 2 tập để đến lúc làm chuyện gì thế này? Ta đã trao đổi với thừa tướng rồi, đợi ngày ấy giúp nhà họ Diệp giải oan thì ta sẽ thay Diệp Lạc Anh chính thức cưới cô. Ta sẽ không tính toán với chuyện quá khứ của cô nữa, ta sẽ nghiêm túc chịu trách nhiệm với cô và đứa bé. Nhưng không phải ta cam lòng cưới cô đâu, chỉ vì trách nhiệm mà thôi. Được, nếu người miễn cưỡng như vậy thì để ta nói cho ngươi nghe. Đứa bé đã không còn nữa. Chúng ta chia tay được rồi chứ? Người cha khốn kiếp, chưa gì đã đem bán mình rồi. Cô nói cái gì? Đứa bé không còn nữa? Phải, mất rồi, nếu không thì ngươi nghĩ lại tại sao ta lại băng huyết chứ? Phải mau tìm cớ lựa tên ngốc này đi mới được. Nếu hắn truy cứu đến cùng thì khi lộ ra sẽ giết mình mất. Sao có thể? Còn không phải tại mấy ngày nay ta bị ngươi hành hạ sao? Vừa dầm mưa vừa mặc y phục mỏng như vậy, chạy khắp nơi, cuối cùng bị cảm dẫn đến cơ thể suy yếu, vậy nên mới đánh mất đứa bé. Thừa thắng xông lên, điên cuồng ném nồi. Là tại ta. Nén bị thương đi, sau này ngươi vẫn có thể có nhiều con lắm, cũng đâu chỉ có mỗi đứa này đâu. Sao nhìn giống hoàng thượng an ủi phi tần mất con thế nhỉ? Hoàng thượng, con của thiếp. Có lẽ thiên sứ cảm thấy thời cơ chưa đến nên tạm thời chưa hạ phạm tìm ta. Nước mắt cá sấu. Đứa bé còn còn cũng không sao. Cô cứ nghỉ ngơi đàng hoàng trước đã. Hôn ước sẽ không thay đổi. Ta vẫn sẽ chịu trách nhiệm với cô, yên tâm. Em cảm ơn đại ca, nhưng chung thân đại sự của em không cần anh phải nhọc lòng đâu. Tên này cũng ngây thơ quá đi. Phải làm sao mới duy trì khoảng cách với hắn được đây? Có rồi. Như vậy thì tốt. Hôn ước giữa chúng ta có thể giữ lại, nhưng chúng ta đổi mới phương thức hôn nhân nhé. Nghĩa là sao? Ngươi xem nhé, sau khi chúng ta thành hôn,
Ngươi có thể đi biệt tâm biệt tích cả năm không cần về. Chúng ta mạnh ai nấy chơi. Không có chuyện gì thì đừng tìm ta. Dĩ nhiên nếu có chuyện thì cũng đừng đến. Mỗi tháng nhớ chu cấp cho ta là được. Ngươi nuôi bao nhiêu bồ nhí ở ngoài cũng không sao. Tiện thể để họ sinh cho ngươi vài đứa bé để nói dở tông đường luôn. Thì ra đây mới là lời thật lòng của cô. Tô, đứa bé đã mất rồi, cô không đau lòng chút nào sao? Có đau lòng hay không thì cũng vô dụng mà. Tô, cô đúng là vô tình. Cô hoàn toàn không hiểu thế nào là yêu. Ta đúng là ngốc mà. Vậy mà còn nghiêm túc suy nghĩ cho tương lai. Cô không xứng. Viện Ngải Từ là hiệu thuốc tốt nhất kinh thành. Nghe nói thuốc bổ đấy rất khó mua được. Hắn cố ý mua cho mình sao? Không ngờ hắn để ý đến chuyện đứa bé như vậy. Hắn vừa tan nhà nát cửa lại phải chịu đa kích lớn như thế. Có phải mình đùa hơi quá được không? Đột nhiên có lương tâm mà phát hiện. Mình không có trái tim thánh mẫu đến như thế. Như vậy thì càng tốt. Cứ duy trì khoảng cách với tỷ tỷ ta đi. Đừng suốt ngày muốn leo lên giường ta. Dùng hôn nhân không có tình yêu để trói buộc ta nữa. Tiêu rồi. Sao đột nhiên đầu đau như búa bổ thế này? Ký ức có liên quan đến nhịp kinh cước trong não của nguyên chủ. Đang đau âm ỉ. Tiêu rồi. Sao đột nhiên lại đầu lại đau như búa bổ thế này? Ký ức liên quan đến nhịp kinh cước trong đầu nguyên chủ. Đang đau âm ỉ. 10 năm trước, là người được muôn vàng sủng ái, thiên kim đại tiểu thư của phủ thừa tướng từ khi mới sinh ra ta đã ngậm thìa vàng lớn lên. Người bên cạnh đều nịnh nọt ta, khen ngợi ta, khiến ta cảm thấy mình là nữ nhân đẹp nhất trần gian này. Ngay cả ngôi sao và mặt trăng cũng quay quanh ta. Đại tiểu thư đúng là quốc sắc thiên hương, khuynh quốc khuynh thành. Đại tiểu thư đúng là mỹ nhân đứng đầu nước Khánh. Đại tiểu thư đúng là chim sa cá lặn, hoa nhường nguyệt thẹn. Tiểu Tô béo ú 7 tuổi, nặng gần 30 kg năm đó. Cho đến ngày đó ta lén chạy đến chợ chơi thì bị vài đứa trẻ hư hỏng chặn ở đầu hẻm. Do chúng không biết ta là ai nên không cần phải kính trọng ta. Lúc này ta mới nghe được lời thật. Nói thật thì cho dù là cổ đại hay hiện đại, ở đâu cũng có những đứa trẻ hư. Heo mập, ha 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 ha. Đồ béo ú, đồ xấu xí, ha ha ha. Xấu xí. Ồn quá, các ngươi chặn đường của ta rồi. Tỷ tỷ này đẹp quá, cô ấy mới là đệ nhất mỹ nhân nước Khánh. Thiếu kiến thức, nam nữ lẫn lộn. Bởi vì từ nhỏ Tô Tô đã được nuôi dưỡng trong khuê phòng, vì vậy những nam nhân mà nàng ta gặp cũng chỉ có cha và những gã sai vặt trong phủ. Vậy nên Tô Tô cảm thấy trên đầu có búi tóc, dưới cằm có râu hoặc đội mũ lớn mới là nam nhân, còn người tóc dài thì chắc chắn là nữ. Vậy nên nàng khẳng định Diệp Kinh Cước là nữ. Ngươi muốn làm anh hùng cứu mỹ nhân à? Ta cảnh cáo ngươi đừng có qua đây, chúng ta có đông người đấy. Nếu ngươi còn dám đến gần thì ta rạch mặt nó đấy. Không biết tại sao mà tên này trông có vẻ không dễ chọc. Ngươi đạch đi, ta cũng không quen cậu ta. Thì ra là người qua đường. Ta nói này, mặt mũi non nớt thế kia mà còn giả vờ lạnh lùng cái gì. Chúng lơ là rồi nhân thời cơ này. Không được nói xấu mỹ nhân tỷ tỷ. Dám bôi nhọ nữ thần của ta. Ôi đại ca ơi. Tuyển thủ Tô Tô đã sử dụng đòn ném qua vai tuyệt đẹp đạt điểm tuyệt đối. Ta phải giết ngươi. Sau đó tuyển thủ Tô Tô dựa vào ưu thế về cân nặng đặc biệt của mình mà tung ra chiêu chú cuối voi lớn ngồi đất, đè mông lên khiến đối thủ bất tỉnh. Amazing. Sắp chết rồi, heo mập giết người rồi, chỉ biết bắt nạt đứa chân ngắn như ta. Mà xin lỗi mỹ nhân tỷ tỷ. Cô nương cứu mạng tha cho. Ta vẫn chưa chết. Tỷ tỷ xinh đẹp không sao chứ? Đi ra không cẩn thận cắn phải đầu lưỡi nên tạm thời không thể nói chuyện. Mỹ nhân tỷ tỷ không nói rõ ràng được mà còn lo lắng bảo ta chạy mau. Ôi, vẻ mặt xấu hổ này dễ thương quá. Mỹ nhân tỷ tỷ dễ thương như vậy khiến ta muốn cũng đầu đập ngất tỷ. Cha mẹ con nhặt được một tỷ tỷ trên đường, sau này lớn lên con có thể gả cho tỷ ấy không? Bởi vì quá xấu hổ nên hành vi bất thường. Cứu mạng. Kết hôn. Định phải kết hôn với tỷ tỷ xinh đẹp. Mỹ nhân tỷ tỷ, ta thích tỷ rồi, ta nhất định phải gả cho tỷ. Vì ai đó mặc sức kéo cả quãng đường nên tả tơi.
Bộ đồ mỹ nhân chị tỷ bị dơ rồi, mình thay đồ cho tỷ ấy vậy. Nếu không lỡ như cha mẹ về, chơi tỷ ấy không xứng với nhà mình thì phải làm sao đây? Đây là... Sao lại có thêm một cánh tay? Sao? Ngày hôm đó, hoa bách hợp trong lòng Tô Tô đã khô héo. Cục cưng đau lòng, cục cưng tủi thân. Mỹ nhân, ca ca, cảm ơn huynh đã cứu ta hôm nay. Ta cũng đầu huynh ngất xỉu nên mới đưa huynh về nhà ta nghỉ ngơi, xin lỗi. Đừng khóc nữa. Diệp Kinh Cước đang tỉnh lại sau khi ngủ một giấc, chuẩn bị về nhà. Khóc nữa thì mặt sẽ sưng hơn đấy. Có phải huynh cũng cảm thấy ta béo không? Bọn họ đều nói ta đồ béo xấu xí không ai cần. Ta thấy cũng khá xinh, mặt mũi rất đẹp, nhưng hơi béo một chút, như vậy sẽ ảnh hưởng đến cơ thể đấy. Từ nay trở đi, mỗi ngày muội ăn ít hơn nhưng hãy vận động nhiều lên, tốt nhất là dắt theo một con ngựa con, mỗi ngày cưỡi nó vài vòng ở ngoài ô, không đến 1 năm thì muội sẽ gầy thôi. Đây là thuật cưỡi ngựa rèn luyện sức khỏe trong doanh trại không truyền ra ngoài của cha ta. Nếu vẫn không gầy được thì phải làm sao? Không ai cần ta thì phải làm sao? Nếu không gầy được thì muội cứ đến tìm ta, ta sẽ chịu trách nhiệm. Ta tên là Diệp Kinh Cức, con trai trưởng của phủ tướng quân. Ta cưới muội. Wow, mỹ nhân ca ca là nam hay nữ cũng không sao, đời này Tô Tô ta nhất định phải gả cho huynh ấy. Ha! Cẩn thận đấy đại tiểu thư, người muốn làm gì vậy? Ta quyết định rồi, ta xin thề từ hôm nay trở đi Tô Tô ta sẽ giảm cân, tốt tác nhan sắc, trở nên xinh đẹp, trở thành đại mỹ nhân đứng thứ 2 nước Khánh. Đại mỹ nhân đứng đầu vĩnh viễn là Kinh Cước ca ca. Từ hôm đó trở đi, mỗi ngày ta đều thức sớm hơn cả gà. Phải tận dụng tốt thời gian, hôm nay cũng phải cố gắng bị mỹ nhân ca ca. Điều thuốc kích thích tên là tình yêu. Ngủ còn muộn hơn cả chó. Còn mặt nạ dưỡng dao nào may hết lên đây. Dưỡng da đắp mặt nạ đêm khuya. Đại tiểu thư, người đã đắp 10 chiếc mặt nạ rồi còn muốn đắp nữa sao? Ăn ít hơn cả heo. Ăn nhiều trái cây và rau củ thì Kinh Cước ca ca sẽ yêu ngươi. Không ăn kẹo, bớt ăn đường, Kinh Cước sẽ bế người lên vai. Mỗi ngày bớt ăn một hạt gạo thì vợ của Kinh Cước sẽ chính là ngươi. Làm việc còn nhiều hơn cả trâu. Ăn cơm xong phải nhớ đi bộ 100 bước, ngươi sẽ được tay trong tay với Kinh Cước. Ăn ít vận động nhiều, Kinh Cước sẽ dẫn ta về đất Bắc. Nửa năm sau, đúng là thời gian con phụ lòng đúng là thời gian con phụ người có lòng. Mình cứ kiên trì như vậy, đợi Diệp Kinh Cước ca ca từ đất Bắc quay về thì sẽ tặng huynh ấy một bất ngờ lớn. Mãi cho đến hôm đó, cha dẫn một cô gái tên Kiều Đào đến trước mặt ta. Tô Tô, đại nha hoàn thư tịch của con đã về quê kết hôn rồi, sau này Kiều Đào sẽ chăm sóc con. Thỉnh an đại tiểu thư. Tiểu thư, đọc sách, học chữ có ý nghĩa gì đâu chứ. Có một gánh xiếc từ phương Tây đến Kinh Thành kìa, chúng ta đi chơi đi. Đợi đã, bài vở mà thầy giao. Tiểu thư, ngày mai hẳn học để nghi, nữ nhân chỉ cần đẹp là được, để rồi thì trang điểm cho người. Biết người biết ta mới có thể bách chiến bách thắng. Tiểu thư, người phải cố gắng quyến rũ nam nhân, phân tích tổng kết xem nam nhân thích cái gì thì cuối cùng mới giành được trái tim của Diệp tướng quân. Thật sao? Sau khi 5 lần 7 lượt làm như thế, tiếng sống ngu dốt của ta dần dần lan ra cả nước Khánh. Nghe nói Tô đại tiểu thư của nhà thừa tướng cả ngày chỉ biết trèo lên giường của nam nhân, nhìn thấy nam nhân thì đi không nổi nữa. Hoang nhâm vô độ, chìm đắm trong nam sắc không biết xấu hổ. Trời ạ, Tô thừa tướng đã tạo nghiệt gì vậy? Sinh cô ta ra còn không bằng sinh miếng thịt quay. Ta thấy số mệnh của nhà họ Tô đã hết rồi, sớm muộn gì cũng nát dưới tay Tô Tô này thôi. Nhà ai lấy phải đứa dâm phụ này chắc là xui 8 kiếp. Nhưng ta biết, cho dù ta có trở nên như thế nào đi nữa thì cũng có một người từng nói sẽ trở về lấy ta, mà cuối cùng ta đã đợi được ngày Diệp Kinh Cước hồi kinh. Mà cuối cùng ta cũng đợi được ngày Diệp Kinh Cước hồi kinh. Diệp Kinh Cước. Qua nhiều năm như vậy, huynh ấy đã trở thành một đại tướng quân mà hung nô nghe danh đã sợ vỡ mật. Nhiều năm như vậy ta đều làm theo lời Kiều Đào, nhưng không biết tại sao lại bị mắng là hoang dâm vô độ, không biết xấu hổ. Tướng quân, mà bắt lấy tú cầu của ta, nhìn ta, cứu ta, yêu ta. Nhưng như thế thì có sao đâu, chỉ cần có thể được tướng quân yêu thích thì ta tình nguyện làm bất cứ chuyện gì. Nhưng ta không ngờ huynh ấy nhìn thẳng ta nói rằng cô khiến ta kinh tởm. Đây là giấc mơ về Diệp Kinh Cước của nguyên chủ sao? Thì đa nàng ấy thích Diệp Kinh Cước đến như vậy. Đáng tiếc mình không phải là Tô Tô trước đây nữa. Ký ức thì có thể giữ lại nhưng ta không cần lại tình cảm này. Biến đi. Chia ta thì chia tay, người kế tiếp sẽ ngoan hơn. Chị đây đã xem 30 chưa phải là hết. Và khi phụ nữ ra tay N lần rồi sẽ không đâm động vào một tên con trai như nguyên chủ đâu. Chẳng lẽ gây dựng sự nghiệp không tốt hơn sao? Mục tiêu tiếp theo của ta cuộc sống lý tưởng của nữ thanh niên quyền quyết dương đại.
khiến mỗi một tên trong một hội trà Thương Lãng đều phải quỳ xuống phục tùng, làm trâu làm ngựa, xây chuyển thời cuộc cho ta, xây dựng phủ triệu tướng lớn mạnh để hiếu kính cha. 2. Làm sao chuyển mình thành công, an tâm dưỡng già cùng bản thân. Còn Diệp Kinh Cức thì biến đi. Ngoại trừ khuôn mặt đẹp trai đó thì không còn ưu điểm gì nữa. Xấu tính, độc miệng, mặt không cảm xúc, hở tí là sử dụng bạo lực, còn đột nhiên xuất hiện trong phòng ta. Tô Tô, người có thể đi cửa trước được không? Sao cứ xông vào phòng ta hoài vậy? Chuyện khác thì nhịn được chứ chuyện này không nhịn được. Có tình vậy mà ta dán giấy trước cửa ghi là phòng cháy trộm, phòng cháy, phòng trộm, phòng Diệp Kinh Cức ngươi không hả? Lạc Anh có chuyện rồi. Hắn bị gì vậy? Sau khi Lạc Anh biết nàng bị bệnh, vì lo lắng cho nàng nên đã đi Bạch Mã Tự xin bùa bình an, định đem về đưa cho nàng, nhưng không may để lại đụng phải công chúa mẫu đơn dâng hương cho Bạch Mã Tự. Cái gì? Để bị công chúa mẫu đơn nhốt trong Bạch Mã Tự rồi? Công chúa mẫu đơn? Chẳng phải đây là nữ nhân ác độc tiếng tăm ngang với Tô Tô trong cả cuốn tiểu thuyết sao? Nhiều năm nay vì tranh giành Mỹ Nam mà công chúa mẫu đơn và nguyên chủ cứ như lửa với nước. Hơn nữa cô ta còn ác hơn cả Tô Tô. Khi cô ta thích một người mà đối phương không nghe theo thì sẽ khiến đối phương tan nhà nát cửa. Nhà họ Diệp là một ví dụ. Hiện tại tình huống thế nào? Công chúa mẫu đơn không đưa Lạc Anh về thẳng nhà chứ? Từ nhỏ Lạc Anh đã bị đầu độc với tư tưởng phong kiến. Lỡ như sau khi bị công chúa mẫu đơn đẩy ngã, cảm thấy mất mặt chỉ quẩn mà tự tử thì phải làm sao? Cục Cương à, ngươi chịu theo bổn công chúa đi. Lạc Anh có quan hệ rất tốt với trụ trì của Bạch Mã Tự, bây giờ có trụ trì tạm bảo vệ để ấy, công chúa mẫu đơn không tiện ra tay. Nhưng trốn được một lúc chứ không trốn được cả đời. Hiện tại người của công chúa mẫu đơn đã bao vây Bạch Mã Tự này rồi, một mình Lạc Anh khó mà thoát ra được, chúng ta cần phải cứu lấy để ấy. Vậy còn đợi gì nữa? Còn không đi mau. Không ngờ cô ấy lo lắng cho Lạc Anh như vậy. Nam tử của các nhà chú ý. Tô tiểu thư lại ra đường rồi, mọi người mau giải tán khẩn cấp theo phương án tác chiến thứ 23.333. Tô đại tiểu thư ra đường rồi, mới chạy thôi. Cứu, nữ sắc nữ đến rồi. Lúc hung nô công thành thì tình trạng cũng giống như vậy. Cứu mạng, chạy mau. Ngươi nên cảm ơn ta, nếu không ngồi xe ngựa của ta thì ít nhất ngươi cũng phải tốn 1 canh giờ mới đến được Bạch Mã Tự. Đến lúc đó đệ đệ ngươi đã thất thân từ lâu rồi, đáng sợ chưa? Quả nhiên cô ấy rất quan tâm đệ đệ. Đội chiếc nón này đi, đừng để người khác nhận ra ngươi. Tên này là khâm phạm số 1 của triều đình, phải che hắn kỹ càng mới được, mình không muốn xảy ra chuyện gì nữa đâu. Thì ra cô ấy cũng rất quan tâm mình, đối xử chu đáo với mình như vậy sao? Hay cô ấy đều tốt với tất cả nam nhân? Ta tự làm là được, không cần Tô tiểu thư phải nhọc lòng. Xì, ta cũng không muốn thắt cho ngươi đâu, cái đồ không biết điều. Là chỗ này. Là chỗ này. Công chúa mẫu đơn có lệnh, hôm nay Bạch Mã Tự giới nghiêm. Ai tự ý xông vào thì đừng trách chúng ta cũng khách khí. Ồ, ngươi muốn không khách khí thế nào? Tô tiểu thư, ta thấy các ngươi tướng mạo khôi ngô, can đảm tài giỏi, là Mỹ Nam hiếm có trên thế gian, hay là các ngươi theo ta về ăn sung mặc sướng nhé. Ồ, ta muốn bắt chúng ta về làm năm sủng. Tiêu đồ, Tô tiểu thư là nổi tính háo sắc rồi. Đại tiểu thư, chúng tôi xấu đến mau chê quỷ hận, tầm thường quê mùa không dám gặp người. Tô đại tiểu thư muốn vào thắp hương thì mau vào đi ạ. Sao hả? Ta đã nói là ta giải quyết được mà. Công chúa, rốt cuộc người bắt ta để làm gì? Lạc Anh, theo ta đi. Công chúa mẫu đơn, chỉ cần ngươi chịu đi theo ta thì ta đảm bảo sẽ đuổi hết đám nam sủng trong viện, chỉ một lòng một dạ với ngươi thôi. Tạ ơn công chúa đã yêu mến. Nhưng tiếc là Lạc Anh đã có người thương, chỉ đành phụ ý tốt của công chúa thôi. Ồ, đã có người thương. Là ai? Là ta. Tô Tô, sao cô lại đến đây? Hả? Tô Tô, cửa Phật là nơi thanh tịnh, sao lại có thứ dơ bẩn ở đây? Phật tổ Bồ Tát sắp nôn đến nơi rồi. Phật tổ Bồ Tát nhìn thấy lợn nái động dục như cô thì đúng là muốn nôn đấy. Vậy nên ngài đã bảo ta thay Phật hành đạo đến tiêu diệt cô. A Di Đà Phật, nhị vị nữ thí chủ, cửa Phật là nơi thanh tịnh, xin hai người đừng đánh nữa. Sát Tuệ đại sư, chủ trì Bạch Mã Tự. Sát Tuệ đại sư.
Mình vẫn nên giữ thể diện cho chủ trì, dù sao Phật giáo cũng là quốc giáo của nước Khánh, có lúc địa vị của chủ trì đại sư trong lòng các Phật tử còn vượt qua cả hoàng đế. Hơn nữa rất nhiều phu nhân quan gia cũng là Phật tử, kể cả Thái hậu nếu làm Phật lòng chủ trì đại sư thì chắc chắn sẽ không có kết quả tốt. Hai người đều hiểu mặt lợi và mặt hại trong chuyện này. Tô, cô cũng to gan đấy, dám chứa chấp khâm phạm triều đình, bổn cung nhất định phải vạch tội cô, khiến nhà họ Tô của cô phải chịu tội. Nhưng để tình cô còn nhỏ nên không hiểu chuyện, bổn cung có thể cho cô một cơ hội. Như vậy đi, nếu cô dâng hai huynh đệ nhà họ Diệp cho bổn cung, thì lần này bổn cung sẽ nhắm mắt làm ngơ, coi như không thấy. Cô thấy thế nào? Xin cô mau biến đi, cảm ơn. Họ không phải là khâm phạm triều đình. Đây là chồng chưa cưới mà cha đã đích thân chọn cho ta. Thật ra đã đổ thành ca ca của Diệp Lạc Anh rồi, nhưng mà cưới người trước rồi tính tiếp. Cô ấy chọn Lạc Anh. Huynh đệ cưới người quan trọng hơn, lúc này được so đo như vậy. Tô, tình cảm nhạt nhào chân thành tha thiết, chí tình chí nghĩa chơi hết không xử lại. Tô, hai thế cực đối lập nóng lạnh luân chuyển, coi chừng cảm lạnh. Diệp Lạc Anh, rốt cuộc ngươi bị cô ta chút thuốc mê gì vậy hả? Ngươi có biết cô ta là ai không? Chẳng lẽ ngươi chưa nghe qua những chuyện phóng đãng của cô ta sao? Ta tin vào thứ mình nhìn thấy hơn là thứ mình nghe được. Tô là một cô nương tốt. Giọng điệu của hắn nghe rất kiên định. Từ lúc xuyên qua đến nay, ai cũng nói ta là người đồi bại, ai cũng có thể lấy làm chồng. Chỉ có hắn xem ta như người bình thường. Chỉ cần ngươi xem ta như người bình thường thì chúng ta làm bạn tốt. Tỷ bảo kê ngươi. Yên tâm, hôm nay tỷ ta sẽ cứu ngươi ra. Tay kìa, cô ấy chưa từng chủ động nắm tay mình. Còn cười si mê với Lạc Anh nữa. Từ trước đến nay cô ấy chỉ nhìn mình với ánh mắt ghét bỏ. Ta không nghe lầm chứ. Cô nương tốt, cô ta ư? Ai cũng có thể lấy làm chồng, buông thả ngang ngược, đầu óc trống rỗng, không biết một chữ nào. Ngươi thả thích nữ nhân như thế chứ không thích ta sao? Rốt cuộc ta có gì kém hơn cô ta chứ? Cô đừng ở đây chó chê mèo lắm lông nữa. Nghe nói cô phóng đảng trụy lạc nên được gọi là công chúa hoang dâm nhất 100 năm qua. Kể từ khi lập nước là nó ô nhục của hoàng thất. Cô đi hòa thân như bị hung nô từ hôn, mất hết mặt mũi. 30 tuổi mới gả cho phò mã Lữ hầu gia hiện tại, suýt nữa dọa Lữ hầu gia thắt cổ tự sát. Sau khi kết hôn vì chiêu nam sủng mà làm cha chồng, tức đến nỗi tắc mạch máu não, bệnh liệt nửa người. Có lỗi với tổ tiên vì cướp trai nhà lành mà bức chết người vợ đã mang thai của người ta. Cô đang chỉ hòa thượng mà mắng con lừa chọc à? Dám nói xấu ta trước mặt ta? Đại sư, ngài có nghe thấy không? Chính là cô ta. Cô ta không có thành kiến. Cô ta có thành kiến với người trọc. Ta không có, cô ta ly gián. Người trọc đầu chân chính. Dù thế nào thì bốn cô cũng phải dẫn tin khâm phạm triều đình này đi. Tô có ý đồ bất chính, có phải cấu kết với hung nô như nhà họ Diệp hay không thì còn chờ tra xét. Còn chứa mẫu đơn cưỡng đoạt nam nhân còn vu oan giá họa ta, chờ ta bẩm báo phụ thân tố cáo cô ta thì đại sư phải đứng về phía chính nghĩa. Nhỏ bé bất lực và đáng thương, bên trái là thiên chi kiêu nữ, bên phải là quý nữ danh môn, dù giúp đỡ ai thì cũng không có kết quả tốt. Nữ nhân cãi nhau thật đáng sợ. Cứ để họ tự giải quyết thì tốt hơn. Nếu hai người đều có ý với Diệp thí chủ thì cạnh tranh công bằng đi. Theo lão nạp thấy, hai người có thể đấu với nhau một phen. Phật giáo coi trọng tu thân dưỡng tính, trong đó định lực là quan trọng nhất. Hai người nói một câu với đối phương, ai bị chọc giận thì người đó thua, người thắng sẽ dẫn Diệp thí chủ đi. Hai người thấy thế nào? Đồng ý. Ta nói trước, muốn chọc tức ả tiện nhân Tô này thì quá dễ. Từ nhỏ cô ta đã mỏng manh dễ vỡ, chỉ cần bị mắng một chữ là lập tức tức đến nỗi giấy nành đạch lên, không có định lực gì cả. Góp thuốc nổ châm lửa sẽ nổ tung. Heo. Ta đẻ chết ngươi. Bổn công chúa thắng chắc rồi. Tô, cậu thả tùy tiện, trai nào cũng chơi, đồ phong bại tục, tam như rắn đít, lẳng lơ lăng nhăng không biết xấu hổ, vua liêm sĩ, tiếng xấu đồn xa, hồng nhan họa thủy, trang điểm lè lẹt, hồng hạnh xuất tường, một cánh tay mà vạn người gói, một đôi môi mà vạn người hôn. Vậy thôi à? Chói mắt quá. Cô không giận chút đâu. Cô non quá. Đời người tự như một vở kịch, vì có duyên mới gặp được nhau, dìu dắt nhau đến răng long đầu bạc rất khó, vì thế mà càng phải biết trân trọng. Đừng vì một chuyện nhỏ mà nổi giận, sau này sẽ ngẫm lại thấy không đáng nữa. Người ta giận nhưng ta thì không, khi giận thành bệnh đâu ai chịu thay, nếu ta chết thì ai sẽ khoái chí, lại còn hao tổn tinh thần và tốn sức. Đừng so sánh với bạn bè hàng xóm, chuyện vặt của con cháu tự chúng sẽ lo, khổ cực vui vẻ hòa cùng nhau, thần tiên ngưỡng mộ đồng hành tốt.
Thí chủ, trời ạ, không hổ là tiên nữ. Nói thật thì từ khi xuyên thành Tô đại tiểu thư tiếng xấu lan xa này, da mặt mình còn dày hơn tường thành, súng liên thanh cũng bắn không thủng, tâm lý cũng được rèn giũa đến nỗi kim đâm không xuyên, nước tát không lọt, nếu không thì ta đã nhảy giếng 800 lần rồi. Loại trình độ chửi rủa này cũng đáng gãi ngứa mà thôi. Tô đại tiểu thư không bị chọc giận, định lực rất khá. Tiếp theo đến cô nói rồi. Bổn công chúa cũng không kém hơn cô đâu, dù nói Thái Sơn có sập thì cũng không hề hấn gì. Vậy cô cũng không ngạc nhiên khi phò mã ngoại tình phải không? Công chúa, ta biết trên mông phò mã của cô có nốt ruồi son. Cái gì? Được bộ liêm sĩ Tô Tô, đi chết đi! Tên khốn phò mã đó dám phản bội ta, hắn gian díu với Tô Tô từ lúc nào hả? Chúng ta nghe thấy hết rồi. Trời ạ, chuyện không phải như vậy đâu, lát nữa ta sẽ thích cho hai người nhé. Vậy ta có thể dẫn Diệp Lạc Anh đi rồi chứ? Ta tuyên bố Tô tiểu thư thắng. Mất Diệp Lạc Anh để mất thêm phò mã. Ta quên nói cho công chúa, thật ra ta là phò mã, là bạn học chung hồi nhà trẻ. Cả lớp ai cũng biết hắn có nốt ruồi ở trên mông cả. Yên tâm đi, nếu ta cướp nam nhân duy nhất bằng lòng cưới cô thì lại ác quá. Muốn bùng nổ quá, ta là công chúa cơ mà. Cô dám mắng cha mẹ ta chết bất đắc kỳ tử, ta sẽ khiến dòng họ cô thăng thiên. Khốn kiếp, vậy mà mình lại thua dưới tay ả tiện nhân đó. Các ngươi biết rồi phải không? Ta và phò mã chẳng có gì cả, đừng có suy nghĩ bậy bạ nữa. Thì ra là vậy. Không cần giải thích, Lạc Anh mãi mãi tin tưởng Tô tiểu thư. Xin Tô thí chủ dừng bước. Thí chủ, theo lão nạp thấy định lực của cô vô cùng tốt, rất có tuệ căn, là một hòn ngọc sinh ra để tu Phật. Thay vì sống trong thế tục học trần thì chi bằng sớm ngày giác ngộ, xuống tóc làm ni cô, quy y Phật pháp đi. What? Hả? Xuống tóc làm ni cô? Nếu cô dốc lòng tu hành thì chắc chắn sẽ đạt được thành tựu lớn trong giới Phật pháp. Cuối cùng lão nạp cũng có người nối nghiệp, ta nguyện truyền lại y bát chủ trì của Bạch Mã Tự cho cô. Tuệ căn cái quái gì vậy? Đại sư, không được, cô ấy là vợ chưa cưới của ta mà. Để mặc giao tình mấy năm nay của chúng ta ngày đừng chia rẽ vợ chồng ta được không? Để mặc giao tình mấy năm nay của chúng ta, ngài có thể nhường được không? Đây đâu giống với vào chùa đâu, rõ ràng là vào trúng nhóm bán hàng đa cấp mà. Tô Tô đừng sợ, ta sẽ bảo vệ cô. He, Tô tiểu thư gia nhập với chúng ta đi. Đối phương có nhiều người, lại là võ tăng xuất chúng, không thể dùng sức, chỉ có thể dùng trí. Có rồi. Đại sư huynh thì đã huynh nam tính như vậy à? Không thấy là không thấy. Nhưng lúc này, dễ mau. Tô tiểu thư, hôm khác lão nạp sẽ tự mình đến bái phỏng, cô suy nghĩ kỹ đi. Lần sau trước khi tự mình xuất thủ thì phải nghĩ đến hoàn cảnh hiện tại của đệ đã. Hiện tại đệ là khâm phạm bỏ trốn của triều đình đấy. Vâng, đệ biết rồi. Phải đấy là anh, hiện tại là khoảng thời gian rất nguy hiểm, lần sau đừng chạy đến những nơi đông người như Mã Tự nữa. Tô Tô cho cô. Cô đừng giận nữa. Ta nghe nói cô bị bệnh rất nặng, trước đây khi ta bị bệnh thì mẹ ta đều xin bùa bình an cho ta, ta hy vọng cô sẽ nhanh khỏe lại. Trời ạ, thần Ninh ơi, cuối cùng mình cũng hiểu được lòng dạ của các phú bà rồi. Ai mà chẳng muốn nuôi một chàng trai đáng yêu như thế này cơ chứ, ai mà không muốn chứ hả? Hơn nữa Diệp Lạc Anh này khác với đám người Diệp Kinh Cức. Nam Bình, y thánh muốn giết mình. Hay hắn vẫn là một đứa trẻ, nhất định không được để vụt mất. Mình là ân nhân cứu mạng và cũng là mối tình đầu của hắn, có lẽ mình có thể thích hắn nhỉ. Bây giờ tình chị em cũng đang rất phổ biến. Mình 19, Lạc Anh 16, bà ngoại mình từng nói nữ hơn nam 3 tuổi tương lai sẽ giàu có. Diệp Dư Thừa. Đại tiểu thư, lão gia về rồi, ông ấy bảo người lập tức qua gặp ông ấy. Được, ta đến ngay đây, Lạc Anh đệ, ta sẽ đến tìm đệ sau nhé. Ta đợi cô. Lạc Anh, đi theo ta. Ca có chuyện gì vậy? Lạc Anh, từ nay về sau đừng qua lại với Tô tiểu thư nữa. Người cô ấy thích là ta. Vốn dĩ ta cũng không muốn để đệ biết chuyện này. Đệ còn nhớ cái ngày mà ta uống say rồi mất tích không? Hôm đó ta không về nhà, cũng không đi đến nhà bạn bè mà là bị Tô phái người bắt đi. Huynh nói gì? Sau đó chúng ta đã gần gũi da thịt. Cô ấy còn mang thai đứa con của ta. Cô ấy là đại tẩu của đệ rồi.
con đến đây, con đến đây. Có chuyện gì mà tìm con thế? Tô Tô à, cha mới ra ngoài có nửa ngày mà sao con lại gây chuyện lớn đến như thế? Hôm nay sau khi công chúa mẫu đơn hội cung thì đã nói với hoàng thượng và thái hậu là con đột nhiên được Phật tổ chỉ điểm ở Bạch Mã Tự, vậy nên giác ngộ Phật pháp, thay hồn đổi xác quyết định uy y cửa Phật, ngay cả Vân Quan đại sư cũng làm chứng rồi. Giờ thì hay rồi, từ hoàng thượng đến quần thần, từ thái hậu đến dân chúng, một người của nước Khánh đều khuyên cha cho con làm ni cô, nói là vừa có thể dốc sức cống hiến cho Phật pháp, vừa có thể cứu vớt cha nhà lành của nước Khánh. What? Tình hình hơi vượt tầm kiểm soát rồi. Con không muốn làm nữ ma đầu tình trường, nhưng cũng không muốn làm ni cô không ăn được miếng thịt nào. Con gái ngoại yên tâm đi, cha chỉ có một mình con thôi. Con có muốn làm thì cha cũng không cho đâu. Ai dám động vào một sợi tóc của con, cha sẽ bẻ xương hắn ngay tại chỗ. Cha tự có cách khiến quần thần và dân chúng không dám động đến con. Cha đúng là người cha đẹp trai nhất, vĩ đại nhất trên thế gian này. Con yêu cha có cách nào có thể cứu con vậy? Cha ơi ôm con. Không ai đến đây. Con gái ngoan, cách của cha chính là đến đây nào. Chỉ cần con lập tức thành hôn rồi mang thai thì còn ai dám bắt con xuất gia chứ, con nói có đúng không? Cha không đùa đấy chứ. Cha nó cũng có lý, trước mắt cũng chỉ có cách mau chóng thành hôn thôi, như vậy vẫn tốt hơn là bị bắt làm ni cô. Người xưa nói đúng thật, thà hủy 10 tòa tháp chứ đừng phá hoại một cuộc hôn nhân. Tên Diệp Kinh Cước này tính tình thì thất thường, võ công lại cao cường, có lẽ có xu hướng bạo lực gia đình, lỡ như xảy ra chuyện gì sau khi thành hôn với hắn thì mình đánh không lại hắn được. Pass. Chi bằng để Diệp Lạc Anh giúp đỡ, chàng trai dịu dàng nghe lời có thể mặc cho người ta giày xéo. Nice. Phòng Lạc Anh. Ngươi báo cho Diệp tiểu thiếu gia là ta có chuyện tìm hắn. Diệp tiểu thiếu gia đã ngủ rồi, mời đại tiểu thư ngày mai lại đến. Bây giờ mới một buổi chiều mà ngủ rồi. Chắc là vì chuyện Bạch Mã Tự khiến hắn mệt mỏi đây mà. Vậy các ngươi chăm sóc cho hắn đi, ngày mai ta lại đến. Vâng tiểu thư. Sáng hôm sau, Diệp tiểu thiếu gia chuyên ngủ dậy, mời đại tiểu thư lát nữa hắn đến. Buổi trưa, Diệp tiểu thiếu gia ngủ trưa rồi, mời đại tiểu thư lát nữa hắn đến. Một ngày có 20 tiếng, 24 tiếng mà hắn ngủ mất 20 tiếng. Rốt cuộc hắn là người hay gấu túi vậy? Trừ phi hắn cố ý trốn tránh mình. Diệp Lạc Anh, đừng có trốn trong đó nữa, ta biết ngươi ở nhà mà. Tô Lạc Anh, ngươi làm sao vậy? Còn không mau mời đại phu đến. Vâng. Ta không sao, chỉ là muốn nằm một chút thôi. Ta không làm phiền ngươi. Ta ngồi bên cạnh chăm sóc ngươi, ngươi muốn ăn gì thì ta sai người làm cho ngươi. Lạc Anh, đừng qua lại với cô ấy nữa, Tô là đại tẩu tương lai của đệ. Không cần đâu, cô đi, hãy để ta ở một mình. Hoa viên Tô phủ. Hôm qua còn dịu dàng dễ thương mà sao mới qua một đêm đã lạnh lùng như vậy? Xì, đàn ông chẳng đáng tin chút nào, ai cũng là tên bội bạc. Chẳng lẽ hôm qua sau khi mình đợi đi thì Diệp Kinh Cước đã nói gì với Lạc Anh? Tô nàng không sao chứ? Tên này sao mỗi lần xui xẻo thì đều gặp phải hắn vậy? Có chuyện gì thì để lần sau nói, bây giờ ta không khỏe, muốn ở một mình. Trước kia thì vây bắt ta khắp nơi, sao nay lại trốn tránh ta? Nàng đang chơi chiêu lạc mềm buộc chặt sao? Ngươi bị gì vậy hả? Hôm nay ta không muốn cãi nhau với ngươi, tránh ra. Ngươi làm gì đấy? Ngươi... Lúc nãy Tô không nói tiếng nào mà chạy ra ngoài, chắc chắn cô ấy rất đau lòng. Mình có nên giải thích rõ ràng với cô ấy không đây? Ngươi buông ra. Bọn họ bên ngoài thân mật như vậy mà không ngại ư? Những lời ca nói đều là sự thật. Đúng vậy, Tô vốn dĩ đã thích ca rồi. Rốt cuộc mình đang mong chờ điều gì chứ? Nửa năm trước, gần đây tin thắng trận ở Biên Quan cứ báo về liên tục, mong Phật tổ phù hộ ca bình an trở về. Cướp đây! Huynh đại buông bỏ đồ đao lập tức thành Phật.
Ta cho huynh hết tài sản trên người ta, huynh mở một cửa hàng nhỏ tự kinh doanh đi, đừng cướp bóc hại người nữa. Đây là lần đầu tiên trong đời mình được đối xử tử tế. Cướp sắt! À! Đến đây nào, tiểu mỹ nhân! Cứu bạn! Ôi, khốn kiếp! Mỹ Nam ở Kinh Thành vốn dĩ đã cung không đủ cầu. Tên cóc ghẻ như gương mặt xứng đáng ăn thịt thiên nga sao? Tô đại tiểu thư, trai nào cũng chơi. Mình vẫn còn trong trắng, không thể để cô ta váy bẩn mình được. Cô gái xinh đẹp quá, đẹp giống ca ca vậy. Ngươi không sao chứ? Vừa ngây thơ vừa gợi cảm. Đại tiểu thư, tên này nhan sắc bất phàm, nhưng câu hỏi này đem hắn về phủ đi. Diệp tướng quân đã đến biên quan 10 năm rồi, nếu hắn không trở về thì người phải thủ tiếc cả đời đấy. Hay là đổi mục tiêu đi. Nếu hắn không trở về trong vòng nửa năm, ta sẽ đuổi giết đến tận biên quan. Lột da hắn, rút gân hắn, ăn thịt hắn, uống máu hắn. Sống là người của ta, chết cũng là quỷ của ta. Chẳng lẽ quý nữ này muốn hãm hại ca ca? Không được, mình phải bảo vệ ca ca. Bổn thiếu gia là phiêu kỵ tướng quân Diệp Kinh Cước đi. Các ngươi muốn làm gì thì làm đi. Đại tiểu thư, người ta xem chúng ta như kẻ ngốc kìa. Nếu Diệp tướng quân yếu ớt như thế thì nước Khánh tiêu đời rồi. Thật thất bại rồi sao? Kể ra thì tên này sống với Diệp tướng quân thật đấy đại tiểu thư. Càng nhìn càng sống, cứ như là đúc ra từ một khuôn vậy. Không phải là con riêng của Diệp tướng quân đấy chứ? Con riêng? Nói đi, ngươi có quan hệ gì với Diệp Kinh Cước? Liên quan gì đến cô? Tên phụ lan lòng đen giả sói Diệp Kinh Cước. Ta cực khổ đợi hắn nhiều năm như vậy, học nhiều kiến thức liên quan đến nam nhân với kiều đạo như vậy, thế mà con trai hắn đã lớn như thế rồi. Ta phải làm sao đây? Thì ra cô ấy không muốn hại ca ca mà là thích ca ca. Tiểu thư, cô đừng khóc nữa. Thật ra ta là... Gọi mẹ đi, con trai ngoan của ta. Hả? Ta phải trở thành chủ mẫu của nhà họ Diệp. Con của tiếp thất thì có gì đáng sợ chứ. Có con thì đã sao? Cho dù Diệp Kinh Cước có cháu chắc đầy đàn thì ta cũng yêu hắn. Phu quân, con của chàng chính là con của ta. Nương tử có đức hạnh quá. Không ngờ đại tiểu thư yêu Diệp Kinh Cước đến như vậy. Đại tiểu thư đang yêu đáng sợ quá. Nếu lão xa biết chắc sẽ tức chết mất. Thật ra thì ta là đệ đệ của Diệp tướng quân Diệp Lạc Anh. Diệp Lạc Anh. Cái gì? Ngươi là đệ đệ của hắn ư? Đúng là lúc cần tìm thì lại không thấy, lúc không cần thì tự xuất hiện. Tiểu đệ đệ, giúp một tay đi. Cô muốn làm gì? À không, tiểu thúc à. Chỉ cần ngươi giúp tẩu theo đuổi ca ca ngươi thì tẩu sẽ đảm bảo tương lai ngươi sẽ vô lo động mở, thăng quan tiến chức. Sao hả? Cô thích ca ca của ta như vậy sao? Thích chứ, ta thích hắn nhất đấy, giống như thích cha và mẹ vậy. Vì hắn ta nguyện lên núi đao xuống biển lửa. Thế gian này có nữ nhân vĩ đại lớn lao, chí tình chí nghĩa như vậy sao? Ca ca thực hạnh phúc khi có người một lòng yêu thương huynh ấy như vậy. Phải, Tô vẫn luôn yêu mến ca ca. Tuy có hiểu lầm nhưng người mà cô ấy thích vẫn là ca ca. Đêm đó ở Vân Vận lâu cô ấy còn quên cả mình. Ngươi là Diệp Lạc Anh phải không? Ca ca ngươi nhờ ta đến cứu ngươi. Ngươi phải đi là mình không nên quấy rầy bọn họ. Chỉ cần Tô và ca ca hạnh phúc thì mình không hối tiếc gì nữa. Khốn kiếp, ngươi cũng muốn hôn bao lâu, đủ chưa vậy? Ta cắn. Tô, rốt cuộc nẹo tuổi thỏ hay tuổi chó vậy? Con thỏ nóng lên cũng biết cắn người đấy. Mình hối hận lúc xuyên qua không đem theo bình xịt hơi cay hoặc đồ chích điện theo quá. Nếu không mình đã khiến hắn phải quỵ xuống từ lâu rồi. Ta chỉ muốn hỏi nàng một câu thôi. Nàng có bằng lòng gả cho ta không? Nàng đánh ta làm gì? Đây là mơ, vậy nên hãy để ta đánh ngươi. Đánh xong thì ngươi sẽ biến mất. Tướng quân lạnh lùng hận mình đến thấu xương để cậu hôn mình bằng giọng điệu đáng thương. Tất mơ này vô lý quá. Cách xa quá không nghe thấy. Nhưng ta thấy đại tiểu thư thưởng cho Diệp tướng quân liên hoàn tác. Lính trinh sát số 1. Chắc chắn đại tiểu thư thích Diệp tiểu thiếu gia, sau này phải chú ý hơn. Lên đi thiếu niên, ta đánh giá cao người đấy.
Diệp Kinh Cức, ngươi lại làm cái quái gì vậy? Còn cảm thấy đây là mơ không? Ác mộng. Được. Vậy ta sẽ làm đến khi nào nàng bằng lòng tỉnh lại thì thôi. Mẹ kiếp, chẳng phải tạo hình của người là lạnh lùng cấm dục sao? Sao lại điêu luyện như vậy? Tỉnh rồi à? Vậy nàng đồng ý hay không đây? Đồng ý con khỉ. Lấy người chồng tính cách tồi tệ, còn hở tí là hành hạ người khác thì nửa đời còn lại sao ta sống nổi? Sống cùng nến và roi sao? Hơn nữa quan trọng nhất là không tôn trọng ta. Vừa gặp liền ôm hôn, còn cởi quần áo ta. Bộ ngươi chưa thấy nữ nhân ở biên quan sao? Đúng là biên quan không có nữ nhân. Xin lỗi, sẽ không có lần sau đâu. Mặt trời mọc hướng Tây à, tên này còn biết xin lỗi mình. Nghe nói chuyện của Bạch Mã Tự đã truyền đến trong cung, mọi người đều mong nàng làm ni cô. Vì Lạc Anh, vì nhà họ Diệp và cũng vì nàng, gả cho ta là cách giải quyết tốt nhất hiện tại. Nếu không tại hai huynh đệ ngươi thì hiện tại ta đâu có nổi ta đâu có đến nỗi bị ép làm ni cô. Đại ca à, chẳng lẽ ngươi không biết là lỗi của ai sao? Đều tại ta. Thế này ta sẽ chịu trách nhiệm. Tô Tô, ta sẽ lấy nàng. Diệp Kinh Cức. Không ngờ người đầu tiên cầu hôn ta lại trên thế gian này đã là ngươi. Không phải chứ. Ta cũng không ngờ người đầu tiên trên thế gian mà ta mở miệng cầu hôn lại là nàng. Không được, gả cho người ghét mình thì có khác gì với xuất gia niệm Phật cả đời đâu, đều phải thủ tiết cả. Thế sự vô thường thật, nếu nguyên chủ còn ở đây, nhìn thấy Diệp Kinh Cức cầu hôn chắc sẽ vui đến chảy cả nước mắt. Nhưng mình cũng phải nguyên chủ, không thích nổi. Ta sẽ không để nàng phải thủ tiết. Ta sẽ nghiêm túc hợp tác hành sự với nàng. Nếu nàng có nhu cầu thì mỗi ngày động phòng cũng được. Hắn nói cái quái gì vậy? Chết mất thôi, dù mình đã nói cũng có đất đai xấu, chỉ có trâu mệt chết, nhưng gặp phải con trâu sung sức như Diệp Kinh Cức thì khó mà biết được. Thế nào? Ngươi nghĩ cũng hay quá nhỉ? Ngươi xem đi, con nhà quyền quý như ta gả cho ngươi không những phải bao ăn bao ở mà còn phải giúp ngươi trả oan, gây dựng lại gia nghiệp. Còn ngươi thì sao? Ngươi chỉ cần làm gì? Ngươi chỉ cần xử lý vài tên hòa thượng và ngủ chung thôi, ta lỗ nặng rồi. Vậy nàng muốn sao? Thành hôn thì không được, nhưng đính hôn thì có thể. Đính hôn khác với thành hôn, mình phải chừa lại đường lui cho mình. Lỡ như một ngày nào đó mình gặp được tình yêu chân chính thì vẫn có thể hủy hôn. Mình không thể đâm đầu vào người như hắn cả đời này được. Được, nghe theo ý nàng. Ta nói rõ cho ngươi chứ. Đính hôn là để đối phó với đám hòa thượng kia. Vậy nên đây chỉ là kế sách tạm thời. Đợi đến lúc việc này lắng xuống thì phải hủy bỏ hôn ước đấy. Sao hôm nay hắn dễ nói chuyện vậy? Hủy hôn? Ta thì không sao. Nhưng nếu hủy hôn thì e rằng thanh danh của nàng sẽ bị văn nhân nhà thơ bôi bác thêm đấy. Dầu sao, thanh danh đã xấu sẵn rồi, có xấu thêm nữa cũng chẳng sao. Hơn nữa giá trị tồn tại của ta không phải là để lấy lòng người khác. Thế gian có 8 ngọn gió lợi, suy, hủy, dự, xưng, cơ, khổ, lạc, lúc nào cũng làm ảnh hưởng đến con người. Học được cách không bị dao động mới là điều đúng đắn. Ta sẽ nói rõ với cha, đến lúc đó chúng ta cứ theo quy trình là được. Mình không hợp lý với việc giảng đạo. Mình không hợp với việc giảng đạo lý. Nôn tới nơi rồi. Hủy hôn, đến lúc đó nàng không phải người quyết định đâu. Cha, hắn cầu hôn con. Con đã đồng ý rồi, nhưng là đính hôn trước chứ không thành hôn. Như vậy được không ạ? Được, dĩ nhiên là được. Cuối cùng là Phật tổ phù hộ, cuối cùng con gái cũng ngoan của ta cũng tìm được Lan Quân như ý rồi. Chắc chắn Phật tổ rất hận mình, nếu không sẽ không để mình tìm được Lan Quân như ý gì đâu. Tên này là một con sói ăn thịt người, một tên cầm thú. Vậy phải mau chuẩn bị ra y đính hôn rồi, còn có của hồi môn và công cụ giáo dục, đại kiệu 8 người khiêng nữa, nhà trai cũng phải chuẩn bị lục lễ, ta sẽ ứng tiền trước, nhưng quy trình thì không thể lược bớt, còn phải lập danh sách thân bằng hảo hữu và khách mời, tìm vài mama đến giúp, vân vân và may. Vậy nhờ cả vào cha nhé, con đi đây. Tưởng lọt vào ảo tưởng không thể thoát khỏi. Đợi đã, lúc nãy các người có nghe rõ là tiểu thư nói là ai không? Bẩm lão gia, mấy ngày nay đại tiểu thư đều đi đến chỗ của nhị công tử nhà họ Diệp, còn chuẩn bị rất nhiều món ăn mà nhị công tử thích. Trái lại nô tài thấy tiểu thư và Diệp tướng quân cãi nhau, còn tác Diệp tướng quân và bạc tay, chắc chắn còn để tương lai không phải Diệp tướng quân. Hiểu rồi, ta đã cảm thấy hôm đó Diệp Kinh Cức đề nghị kết hôn có gì đó sai rồi, thì ra là hắn đơn phương. Dù sao đi nữa thì con gái ta vẫn thích Diệp Lạc Anh, suýt nữa bị Diệp Kinh Cức lừa rồi. Người thông minh như ta không thể làm hỏng nhân duyên tốt của con gái được. Tiểu thư, rốt cuộc thì người quyết định chọn bộ váy cưới nào ạ?
Tiểu thư, người nhìn chiếc trăm cài đô uyên ương này xem. Tiểu thư, khi làm lễ đính hôn thì nên búi tóc thế nào mới đẹp à? Ông trời ơi, ngài ấy cứu con đi. Phiền thật đấy, từ lúc nói chuyện kết hôn với cha, mình đã bị đám nữ nhân này tra tấn hết 3 ngày 3 đêm không được chợp mắt rồi. Nếu mình biết đính hôn phiền phức như vậy thì lúc nào mình đã không nhắc đến chuyện này rồi. Tô Tô, nàng gọi tôi đến có việc gì sao? Ngươi chọn đi, chọn thứ mà ngươi thích ấy. Không phải ngươi nói muốn chịu trách nhiệm với ta hay sao? Tốt thôi, bây giờ ngươi hãy chịu trách nhiệm với ta đi. Suy cho cùng thì cũng không phải kết hôn thật. Dựa vào cái gì chỉ có mình chịu mệt mỏi như vậy, phải khiến Diệp Kinh Cức cũng nếm trải những phiền phức này mới được. Nàng ấy bảo mình giúp chàng, nàng ấy chọn đồ cưới và trang sức, xem ra nàng ấy rất mong đợi vào lễ đính hôn này đây. Diệp đại tướng quân, sao lại là ngài? Không phải đối tượng đính hôn của Diệp tiểu thư là nhị thiếu gia của nhà họ, không phải đối tượng đính hôn của tiểu thư là nhị thiếu gia của nhà họ Diệp sao? Ngươi vừa nói đối tượng đính hôn của tiểu thư nhận người lại. Tướng quân tha mạng, nô tỳ cũng chỉ nghe bọn họ nói đối tượng đính hôn của tiểu thư là Diệp Lạc Anh, tiểu công tử nhà họ Diệp. Trời ơi, rõ ràng đại tiểu thư đang chơi đùa với hai huynh đệ này. Bây giờ sự việc đã bị bại lộ, ca ca chạy đến đây báo thù rồi. Nó không chừng lát nữa ngài ấy sẽ rút đao ra đâm tiểu thư 108 nhát mất. Nếu cơn giận vẫn chưa tiêu, có khi ngã còn thuận tiện đâm luôn đám ngựa xung quanh 109 nhát. Chuyện gì thế này? Ra ngoài. Vâng. Tô Tô chen vào trong đám người. Bây giờ không phải là lúc để ngạc nhiên, mau chạy thôi. Quay lại. Tô đại tiểu thư cũng có thể giải thích về tài hạ được không? À! Tô, nàng nói thật đi, ta sẽ không giận đâu. Nhưng rõ ràng vẻ mặt của ngươi này đang tức giận mà, nó không chừng sẽ lập tức gây án phanh thay như trong Conan mất. Ta lấy sự trong sạch của Diệp Lạc Anh ra thề, chuyện này không hề liên quan đến ta. Để đáng yêu của ngươi trong sạch bao nhiêu thì ta trong sạch bấy nhiêu. Tên yêu thương em trai đã bị thuyết phục một cách kỳ lạ. Thật sao? Vậy này đã nói với thừa tướng thế nào? Để ta nhớ lại xem. Trời ơi, thảm rồi, hình như mình thật sự chưa nói với cha đối tượng mình đính hôn là ai. Được rồi, chuyện này có thể có một chút liên quan đến ta. Tô, ta cũng không cố ý mà. Diệp thị dịch chuyển. Đâu. Sao người lại cứng như vậy hả? Nói vậy gì thế? Mặt đất lạnh lắm, đứng là đợi nói chuyện tiếp. Ôi! Trong cái khó lo cái khôn, họ tôi đã nắm lấy bất cứ thứ gì có thể nắm được. Tiêu! Đợi rồi! Nàng lại muốn lột sạch ta sao? Thật đủ số. Nhìn bầu không khí chết chóc u tối này, dữ dội này đi. Không ổn, xem ra ma vương Diệp Kinh Cước này thật sự tức giận rồi. Việc đã đến nước này, mình chỉ có thể tự hôn mê để tạ tội mà thôi. Cục gạch cầu thì được nấy. Tô, này không sao chứ? Tại sao lại luôn có một bên bị thương khi nàng và ta ở cạnh nhau chứ? Nàng cứ nghịch ngợm như vậy. Ngươi cũng đàng hoàng một chút đi. Tôi đại tiểu thư, nghe nói cô sắp kết hôn nên ta và Bạch Khanh cố ý đến tặng quà cưới đây. Sư muội có nhớ ta không? Bậy! Sư phụ, đây chính là cơ hội hiếm có. Ta còn nhỏ cần phải giáo dục giới tính. Nghe nói triều đình đều muốn Tô đi làm ni cô để cầu cho quốc thái dân an. Mình vốn đang định đợi xem trò hay của cô ta, nhưng ai ngờ cô ta lại lập tức tuyên bố kết hôn. Hèn gì mấy ngày trước thừa tướng cố gắng xả oan cho nhà họ Diệp với hoàng thượng, sửa lại án sai cho gia tộc họ Diệp. Hoàng thượng, nhà họ Diệp đời đời trung thành với vua, tội thông đồng với địch là không đúng sự thật. Mong người minh xét, mong hoàng thượng minh xét. Hóa ra là vì cô ta thích Diệp Kinh Cức. Diệp tướng quân công hổ là mãnh tướng có kinh nghiệm trên sa trường, dám cùng Tô tiểu thư làm ra loại chuyện này giữa thanh thiên bạch nhật, đúng là khiến cho Nam Bình được mở mang tầm mắt. Tô bằng lòng phạm phải tội chết để giữ hắn ta lại, bọn họ đã tiến triển đến mức độ này rồi sao? Thái phó Nam Bình, mình nhớ hình như lúc trước Tô cũng từng ra tay với hắn. Ta và vợ chưa cưới của ta làm chuyện gì trong nhà cũng không cần thái phó đại nhân phải hao tâm tổn trí. Ca,
Ta vừa mới nghe thì nữ trong phủ nói huynh nổi trận lôi đình với Tô đại tiểu thư, rốt cuộc là sao? Lạc Anh. Ca ca, lúc trước để nhịn đau nhường Tô cho huynh không phải để huynh bắt nạt cô ấy đâu nhé. Cảm xúc quen thuộc này. Không phải là... Chuyện gì thế này? Không phải mình đã tự đánh mình ngất xỉu để tạ tội rồi sao? Thế này là mình vừa quay trở về tình cảnh mà mình mới xuyên không tới đây, hay là mình lại ngủ với Diệp Kinh Cước nữa rồi? Hay là hắn ngủ với mình? Dù là ai ngủ với ai thì tuyệt đối không thể phát ra tiếng. Mình nhanh chóng chuồn ra ngoài nhân lúc hắn ngủ say mới được. Tô Trời ơi, mình đã làm gì tiểu thiên sứ Lạc Anh thế này? Hắn vẫn còn là một chàng trai trong trắng ngây thơ mà, sao mình lại ra tay với hắn được chứ? Mình là một người phụ nữ có tội nghiệp nặng nề, vậy mà lại để hai huynh đệ này cùng hầu chung một vợ. Sự trong sạch của mình, thể diện của mình, liêm sĩ của mình. Khi gặp phải chuyện lớn thì không được hoang mang. Tuy rằng nơi này không thể lôi điện thoại ra đăng lên trang cá nhân, tốt hơn là mình cứ đi rửa mặt cho tỉnh táo một chút trước đã. Tô cái quái gì thế này? Không ngờ hai huynh đệ lại tranh giành một người phụ nữ, đúng là khiến năm được mở rộng tầm mắt. Thiếu niên mà mạnh thì thiếu nữ phải vịnh cả tường, mà thiếu nữ mạnh thì thiếu niên chỉ có thể nằm thẳng cẳng, lợi hại. Các người có thể ra ngoài để ta mặc quần được không? Sao vậy? Muốn chạy à? Chuyện này... Tô nàng không chạy được đâu, nàng phải chịu trách nhiệm đó. Mắt thì ở trên thiên đường, nhưng thân thể thì lại ở dưới địa ngục, cảm giác dày vò quá đi mà. Thượng đế ơi, cũng có tội. Y Thánh nói chuyện bình thường rồi, chắc chắn đây là một giấc mơ, chuyện gì cũng có cái lý của nó. Tự đánh phiên bản 2.0, cục gạch đến cứu cánh. Giấc mơ này đáng sợ quá, mình phải mau chóng tỉnh lại. Hóa ra là mơ sao, may quá. Tô, này tỉnh rồi. Ôi, sao các ngươi đều ở đây hết vậy? Được lắm, mới vào mắt mà suýt chút nữa hù chết mình rồi. Mình còn tưởng giấc mơ vừa nãy là thật chứ. Con gái à, con đã tỉnh rồi sao? Con thấy thế nào? Người cha thân thương nhất của mình. Con vẫn ổn, chỉ cảm thấy hơi mệt một chút thôi. Mình đã tuột quần của Diệp Kinh Cức mà lại không bị hắn ta vứt xác đi. Quả nhiên có thể thoát được một kiếp nhờ vào khổ nhục kế. Tâm, mệt. Ý của sư phụ là trước đó đại tiểu thư suy nghĩ quá nhiều, lại cộng thêm một vài chuyện mà dẫn đến nộ hỏa công tâm, vậy nên mới khiến tinh thần bị tổn thương. Trong khoảng thời gian này, tốt nhất đừng khiến cô ấy quá mệt mỏi, nên để cô ấy nằm trên giường nghỉ ngơi vài ngày. Điều là do cha không tốt. Tô, con cứ nghỉ ngơi đi, chúng ta tạm gác lại chuyện kết hôn, sức khỏe quan trọng hơn. Cha sẽ lập tức cho người đi tìm những dược liệu tốt nhất để bồi bổ cơ thể cho con. Cha ơi, đợi đã, đừng bỏ con lại một mình. Đừng để con chung một phòng với mấy con sói này chứ. Nàng tỉnh rồi à? Con muốn thuốc chút không? Tô, cô uống trà trước đi. Lạc Anh, ngươi đã bình thường trở lại rồi à? Ngươi chịu nói chuyện với tao rồi sao? Tốt quá, sau này có thể tiếp tục chơi với cuốn con này rồi. Ta ức ó ịu. Tô, ta rất khó chịu. Hắn là người dễ thương nhất bộ truyện, đừng sụ mặt sống bọn họ đấy. Hội xuân đan, dược liệu trân quý được mua trong lúc Tô hôn mê. Diệp nhị công tử thật tinh tế, như uống trà sẽ hại dạ dày, lúc này ăn một bát cháo nóng sẽ tốt hơn. Thái phó đại nhân không tiện ở lại lâu trong phòng của vợ chưa cưới của ta, mời ngài về cho. Vợ chưa cưới, vậy tại sao Tô đại tiểu thư lại ôm Diệp nhị công tử thế? Chua, sư phụ hay là ngài cũng gia nhập với bọn họ đi. Vợ của bạn vụng trộm. Sư phụ, ngài không thể giết người diệt khẩu chỉ vì ta nói ra suy nghĩ chân thật của ngài được. Chắc thằng nhóc này là bạn của Tôm Tích ha. Các ngươi làm phiền đến vợ ta nghỉ ngơi rồi. Vợ à, đuổi bọn họ ra ngoài đi. Ai là vợ của ngươi? Chúng ta chỉ kết hôn theo hình thức thôi, là kết hôn theo hình thức thôi. Đính hôn một xã sao? Hóa ra là kế hoãn binh.
Nếu mình có thể giúp Tô Tô thoát khỏi khó khăn thì không chừng cô ấy sẽ dâng cho mình công văn lần trước. Nghịch rồi, Tô tiểu thư, Nam Bình có một kế có thể giúp cô không cần phải xuất gia. Cái gì? Không dám giấu gì cô, ngoài thân phận là y thánh ra thì Bạch Khanh còn là cung chủ của thiên hạ đạo môn, quản lý 30.000 đạo quán trong 7 nước. Nếu cô vào đạo môn của hắn thì nhà Phật sẽ không thể làm khó cô rồi, cô thấy sao? Thiên hạ cung chủ, sư phụ tôn kính, hãy nhận một loại của Đồ Nhi. Đây là chỗ dựa bằng vàng đấy, đáng tin hơn kết hôn giả nhiều. Bạn nhờ ký danh. Sư phụ nói nếu Thái Phó đã nhờ vả thì ngài sẽ nhận cô làm đệ tử ký danh, giúp cô vượt qua cửa ải trước mắt. Nếu sư phụ nhà ta đã đa mặt cho cô, trừ phi là Phật tổ Như Lai đích thân xuất hiện đời người thì không ai có thể ép cô xuất gia được đâu. Tiểu sư muội còn không mau qua đây bái kiến sư phụ và đại sư huynh anh minh thần võ này. Hiểu rồi, hiểu rồi. Nắm rõ mọi thứ trong tay, vua tính kế, sư muội, sư huynh. Nếu vậy thì Tô Tô không cần phải đính hôn với Diệp Kinh Cức nữa. Dù sao nếu hai người kết hôn thì mình cũng muốn đến lấy công văn cũng khó. Cố gắng thuyết phục bản thân. Nhưng đâu có ai hỏi người tại sao lại làm như vậy đâu. Mời sư phụ uống trà. Uống xong đi trà bái sư này là xong chuyện rồi. Người muốn học y hay học độc? Mình muốn học làm thánh mẫu, học tấm lòng lương y như Từ Mẫu như hắn gì mà. Nguyện vọng của ta là hành y cứu người, cứu vớt thế giới. Nhưng trực giác nói cho mình tốt nhất là đừng nên nói bậy với hắn. Ta muốn học về độc. Tại sao? Học y có thể cứu giúp thế nhân, nhưng học về độc thì có thể bảo vệ bản thân mình. Các ngươi ai cũng muốn giết ta, chẳng lẽ ta không học một chút về kiến thức về độc để bảo vệ bản thân à? Wow, sư phụ rất thích đáp án của muội. Người chữa bệnh không tự cứu, thân là người chữa bệnh cần phải bảo vệ sự an toàn của mình trước thì mới có thể nói đến việc trị bệnh cứu người. Sư muội đã qua ải rồi. Ha, trong thế giới này cuối cùng mình đã có chỗ dựa lớn thứ hai ngoài cha ra rồi. Mình thông minh quá. Ha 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 ha. Cái tên này ca ca có chuyện gì vậy? Đan, mớm. Sư phụ nói đây là bí đan mà chỉ có chủ của thiên hạ đạo môn và đệ tử của ngài ấy mới được dùng. Có tác dụng giải chăm lại độc. Này ngài ấy mớm cho sư muội rồi đấy. Lạ thật, trước kia mình có viết thế này về Tiêu Bạch Khanh sao? Sao mình không nhớ? Nghĩ lại năm đó ta cũng được sư phụ dùng miệng để mớm thuốc qua đấy. Môn của sư phụ vừa mềm vừa thơm. Tiểu sư muội ta cũng có nhiều đan dược lắm. Nếu sau này muội cần thì có thể đến tìm ta mớm cho muội bất cứ lúc nào. Câm miệng. Cứ nói nhảm cả ngày. Không hay rồi. Đại tiểu thư, công chúa mẫu đơn mang theo thánh chỉ xong vào phủ rồi. Cái gì? Lão gia vừa ra ngoài thì đã bị gọi vào cung rồi. Bây giờ cả phủ thừa tướng đều bị thị vệ bao vây. Nó là muốn bắt ép người cạo đầu xuất gia. Phải làm sao đây? Công chúa mẫu đơn, thánh chỉ. Không ổn, đây là kế điệu hổ ly sơn của bọn họ. Muốn nhân lúc cha không có ở trong phủ để ép mình phải phục tùng. Tô Tô, theo ta. Diệp Kinh Cức. Người muốn dẫn cô ấy đi đâu? Nam Bình. Xong ra ngoài, có ta ở đây, đừng ai hòng chạm vào một sợi tóc của nàng ấy. Bên ngoài đều là thị vệ của hoàng gia, nếu may mắn thoát được, cho dù võ công của người có cao cường đến đâu thì có thể bảo vệ cô ấy được bao lâu. Chực, tên thô lỗ này. Bảo vệ nàng ấy cả đời thì sao? Ta đã đánh nhau với hung nô nhiều năm, cũng gặp qua nhiều tình huống nguy hiểm hơn thế này. Bổn tướng rất tự tin vào khả năng của mình. Đồ hữu dũng vô mưu, đồ nhát gan. Đợi đã, này. Không phải chứ anh trai. Cảm giác tranh chấp giành giật này là gì đây? Ta có thể bảo vệ nàng ấy cả đời. Ca. Điều tại huynh mà trước kia Tô Tô ngã bệnh, lúc nãy còn lấy cục gạch tự đập vào mình. Huynh đáng tin không đấy? Ý ta là bằng vào thực lực của ta. Cho dù thì vậy truy sát nàng ấy cả đời thì ta cũng có thể dễ dàng cứu nàng ấy. Diệp Kinh Cức, bình tĩnh nào, không cẩn thận nói hết lời trong lòng rồi. Bây giờ đã là lúc nào rồi, hai người đừng đấu đá nhau nữa được không? Sư huynh, ở đây là huynh là người nhỏ con và nhanh nhẹn nhất. Phiền huynh chạy vào cung báo tin cho cha ta. Cha không ở đây, mình phải cố gắng kéo dài thời gian. An, mau. Lần đầu tiên sư muội có chuyện nhờ ta. Ta biết rồi sư phụ. Ta sẽ chú ý an toàn, đi mau về mau.
Người đâu? Áp nữ nhân này qua đây để cô ta quỳ dưới chân bổn cung tiếp chỉ. Tuân lệnh. Đừng động vào nàng. Châm, xem ngân châm đi. Ôi, mắt của ta bị sưng lên rồi. Ta bị hủy dung rồi. Tô Tô, nàng và Lạc Anh ở yên đấy, để ta xử lý chuyện này. Ca ca cẩn thận. Nuôi binh ngàn ngày, dụng binh 1 giờ. Nam Bình, sao ngài cũng ở đây? Đây là chỗ của phụ nữ và trẻ con. Đại nam nhân như ngài ngồi đây mà không biết ngượng à? Bổn phó là người túc trí đa mưu. Cô có thấy người túc trí đa mưu nào ra trận đánh đấm chưa? Cứu bạn, xin ngài tha mạng. Đừng đánh vào mặt. Sao chúng ta đánh lại tướng quân và y thánh được chứ? Bây giờ đầu hàng còn kịp không? Lũ vô dụng. Ả tiện nhân Tô Tô, dừng tay. Ai dám động vào nàng? Đồ súc sinh, không ngờ ta dám để hai anh em nhà họ Diệp cùng hầu chung một vợ. Hai anh em này không những đẹp trai mà còn có một người giỏi văn, một người giỏi võ nữa. Cho dù có được ai trong hai người này cũng là chuyện hạnh phúc trên thế gian, huống chi là có được cả hai. Đáng hận nhất là Thái Phó và Y Thánh. Trước kia hai người họ đều khinh bỉ coi thường, thậm chí là muốn giết chết Tô Tô mà. Sao bây giờ lại nịnh nọt dính sát vào Tô Tô như kêu chó thế? Bổn công chúa không phục. Công chúa được xét thánh chỉ mà. Phải, suýt nữa thì quên mất chúng ta vẫn còn thánh chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận Hoàng đế chiếu viết, con gái của nhà họ Tô am hiểu giáo lý Phật pháp, thân mang Phật tính. Nay phong là hộ quốc Phật nữ, lập tức quy y, bái vào từ hàng trai, tụng kinh 10 năm cầu phúc cho dân chúng của nước Khánh. Nếu có người ngăn cản có thể xử lý ngay tại chỗ. Tô Tô, xem chiêu của ta đi. Ta biết các ngươi không dễ phục tùng mà, bắt đi không được thì ta dở trú đạn vậy. Thứ gì thế này? Giải. Lạ thật, khói đâu ra thế? Không nhìn thấy gì nữa. Ca Cao, mình ở đâu? Diệp Kinh Cức. Ai? Diệp Kinh Cức, ta sợ quá. Tô Tô, ôm chặt ta mang nàng đi. Tô Tô. Này, nàng làm gì thế? Ngươi đáng xem. Shit. Ta muốn trở thành người của ngươi. Tô Tô, đây đã là lúc nào rồi? Đừng đùa với lửa. Hôm nay nàng chủ động như vậy, nàng bằng lòng gả cho ta rồi. Chỉ có ngươi nắm chặt tay ta trong làn khói. Hơn nữa ta chủ động như vậy, ngươi vẫn không biết ý của ta sao? Tô Tô. Ta làm nhé. Ha, nam nhân nóng vội thật. Hôn ta trước đã. Thế nào? Diệp Kinh Cức. Diệp Kinh Cức, đợi đã. Chậm một chút. Không, chỉ có như vậy thì nàng mới nhớ đến ta mãi mãi. Tô Tô đâu rồi? Lạc Anh, ngươi không sao chứ? Xung quanh không có ai, chính là lúc này. Tô Tô, ta biết ta không nên quấy rầy cô và ca ca, nhưng chỉ cần cô đồng ý thì ta bằng lòng phá bỏ tất cả ràng buộc về lễ nghi để làm thiếp của cô. Ta không muốn mất cô nữa. Cảm ơn ngươi, ta sẽ thuyết phục ca ca ngươi để nạp ngươi làm thiếp. Nghe được câu này của cô, Lạc Anh không còn gì nuối tiếc. Bị ảo giác, tưởng rằng mình đang ước hưởng với 4 vị Mỹ Nam. Lạ thật, sao phía dưới quần trống trơn vậy, cởi ra cho ta. Tô Tô. Bị ảo giác, tưởng mình đang tỏ tình với Tô Tô. Sư phụ, bọn họ bị gì thế? Không thấy gì hết. Khói trúng ảo. Ý ngài là vừa nãy ngài đã dùng bí pháp tạo ra làn khói này sẽ khiến người ta sinh ra ảo giác. Bọn họ bị trúng chiêu hết phải không? Ở cùng hắn ta trong khoảng thời gian dài thì cũng đoán được mấy chữ hắn nói có nghĩa là gì rồi. Không ngờ cô ấy nghe hiểu được lời mình. Dễ, trẻ nhỏ dễ dạy. Vậy tại sao chúng ta không trúng chiêu?
Ồ, thì ra là do trước đó có uống bí đan nên bách độc bất xâm phải không? Sư phụ nhìn xa trong động thật. Nhưng mà Diệp Kinh Cức và Nam Bình đâu, chẳng lẽ họ bị lạc trong đám khói sao? Bị ảo giác tưởng mình đang hôn Tô Tô. Mình sắp nghẹt thở rồi. Võ tướng khỏe mạnh, Quan Văn yếu ớt, đẩy không được. Mình rất muốn trốn nhưng trốn không thoát. Đúng là một bức tranh đam mỹ nồng cháy tuyệt vời, tư thế tốt lắm. Hay. Nam Bình, sao lại là ngươi? Tô đâu? Còn nữa, ngươi hôn ta làm gì? Đồ vô liêm sĩ. Người chịu thiệt như ta mà cũng chưa nói gì bệnh mà ngươi dám chỉ trích trước. Tô cái gì? Diệp tướng quân ôm lấy tài hạ trong làn khói liền chạy đi, tự biên tự diễn như tinh điên, sau đó cưỡng bức. Nghĩ lại mà sợ, những ý nghĩ tốt đẹp của mình về cuộc sống này đều bị vỡ mộng vào khoảnh khắc đó. Hai người không sao chứ? Làn khói mà vừa nãy sư phụ tạo ra sẽ khiến người ta bị ảo giác, đều là hiểu lầm cả. Tô Xin thái phó thứ lỗi, vừa nãy tại hạ bị ảo giác nên đã xúc phạm ngài, mong ngài đừng để ý. Diệp tướng quân đừng lo, sao tại hạ lại là loại người bụng dạ hẹp hòi như vậy chứ? Lực tay của thái phó cũng tốt đấy, không đi tập võ thì thật đáng tiếc. Đâu có, Diệp tướng quân không cần quá khiêm tốn. Ẩu trị. Hành động hòa giải mà trong thân mật thế, hay là hai người đến với nhau đi. Người vô tư nào đó. Phong ấn hữu nữ của mình đã bị phá bỏ rồi, cặp này mà thành đôi thì tuyệt vời. Đến với nhau. Nôn ra cậu vào một lần nữa. Thôi xong, để lại bóng ma tâm lý rồi, có lẽ dùng hết cả đời cũng không chữa khỏi. Công chúa tỉnh lại đi, không hay rồi. Đến đây đi, tiểu mỹ nhân. Đừng mà công chúa hư quá. Tên nô đại chết tiệt này, nè tao mất hết hứng rồi, tao đang làm đến thời khắc quan trọng mà. Sao lại thế này? Không phải ta đang sủng hạnh 4 Mỹ Nam sao? Tên xấu xí này là ai vậy? Lôi hắn ra cho ta. Trời ạ công chúa, thừa tướng bên ngoài đã dẫn theo một nhóm dân chúng mất cung rồi, bọn họ sắp đuổi đến đây rồi đấy, người mau ra xem đi. Cái gì? Không phải lão cáo già Tô Trung Chính đang ở hoàng cung sao? Sao đột nhiên lại đuổi đến đây? Chẳng lẽ có người đi truyền tin ư? Chỗ dựa đã đến rồi. Xem ra sư huynh đã làm được rồi. Thánh chỉ đến. Phụng Thiên thừa vận hoàng đế chiếu viết, nhà Diệp mấy đời trung thành với vua, phục chức Diệp Kinh Cức, cho phép phục hưng lại nhà họ Diệp. Công chúa mẫu đơn lừa gạt thánh thượng, kết bè kết phái, vu oan cho nhà họ Diệp phản bội quốc gia, thông đồng với địch, tội trạng nghiêm trọng. Nay phế thành thứ dân, xuống tóc đi tu thay Tô, cầu phúc cho đất nước, không được bước ra từ hàng trai nửa bước. Cầm thử. Cái gì? Phế làm thứ dân, xuống tóc đi tu? Hoàng thượng hiểm độc thật, rõ ràng hắn mới là người đứng sau tất cả mọi việc. Bây giờ cha dẫn dân chúng đến bức cung thì lập tức đem mẫu đơn ra gánh tội, thay ngăn chặn lại miệng mồm của mọi người. Các ngươi dám à? Bổn cung là chị ruột của hoàng thượng, ngài sẽ không đối xử với ta như vậy đâu. Chắc chắn là các ngươi làm xả thánh chỉ để cứu Tô. Thả ta ra. Diệp tướng quân, ngài chịu khổ rồi. Mọi người làm gì vậy? Mau đứng lên đi. Diệp tướng quân trở lại rồi, chúng ta không sợ hung nô xâm lược nữa. Xem như ông trời có mắt, cuối cùng linh hồn trên trời của lão tướng quân và lão phu nhân cũng được yên nghỉ. Diệp tướng quân, ngài đã cứu mạng của cả nhà thần từ tay bọn hung nô, thần xin tạ ơn ngài. Mọi người đừng như vậy mà mau đứng lên đi. Tướng quân, hung nô biết ngài gặp nạn nên gần đây đã đục địch ngóc đầu dậy ở biên quan, xin ngài mặc lại chiến giáp, dẫn theo các huynh đệ ra trận giết địch, bảo vệ quốc gia. Đứng ngẩn ra đó làm gì? Chẳng lẽ không muốn phục chức sao? Ta cảnh cáo ngươi, cha ta đã tốn sức mới sửa được án sai cho ngươi, bỏ qua cơ hội này thì không còn nữa đâu. Hai chúng ta xong chuyện rồi, đến lúc đó ngươi đừng ở nhờ nhà ta nữa. Xong chuyện đó không phải nhờ nàng quyết định đâu. Anh hùng thiếu niên. Được, khí thế hăng hái. Ta thể sẽ quét sạch hung nô, đánh đến bọn chúng không còn một manh giáp. Tướng quân uy vũ, thề đi theo Diệp tướng quân đến chết. Bảo vệ nước nhà, càng quét hung nô. Diệp tướng quân đại soái ca. Các người muốn làm gì? Đồ yêu phụ khi quân phạm thượng, hại nước hại dân đúng là đồ mặt dày. Chính ả yêu phụ này hại nhà họ Diệp mấy đời trung với nước, với dân chết oan.
Đồ tiện dân, dám đánh bổn cung mà. Tuy trước kia Diệp Kinh có cộc cằn với mình một chút, nhưng hắn trung thành và hy sinh vì quốc gia, đúng là một đại anh hùng hiếm có. Vì bảo vệ cho hai huyết mạch trung thành với đất nước còn sót lại của nhà họ Diệp mà Tô đại tiểu thư đã bị ép xuất ra, đúng là đáng thương mà. Không ngờ tuy ngày thường Tô đại tiểu thư có hơi phóng đãng trong chuyện nam nữ, nhưng cô ấy đã hiểu chuyện quốc gia đại sự như thế, đúng là khiến cho người ta phải nhìn với con mắt khác xưa. Trời ạ, đây là lần đầu tiên mình được dân chúng khen sau khi xuyên không đấy, ấm lòng quá. Xem ra cha đã giải quyết mọi chuyện ở bên ngoài rồi, chẳng những phá vỡ lời nguyền Nico giải oan cho nhà họ Diệp mà còn mượn cơ hội này để rửa sạch tiếng xấu cho mình. Nam mô Trung Chính Bồ Tát, cha là người tốt nhất, yêu cha. Còn ngoan, đây là điều mà cha nên làm. Chắp tay thành kính quỳ lại. Ca ca, tốt quá rồi, cuối cùng chúng ta cũng đã rửa oan cho nhà họ Diệp, cũng nhờ có Tô tiểu thư. Tiếp theo, hãy xem ca ca làm sao gây dựng lại nhà họ Diệp đây. Chắc chắn ca ca sẽ làm được, Lạc Anh tinh huynh. Cảm ơn cô Tô Tô. Cảm ơn. Khá sáo rồi, hai người cố gắng nhé. Ôi chao, mình đã rủ oan cho nhà họ Diệp, lại bái y thánh làm sư phụ. Chỉ cần thu nạp 5 bình dưới trước nữa thôi là sẽ hội trà thương lãng sẽ tan thành mấy khói. Tiếp theo có thể yên tâm hưởng thụ cuộc sống tốt đẹp của con nhà quan kim, con nhà giàu rồi. Ha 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 ha. Tô Tô, chuyện đính hôn trước kia của chúng ta, mình đúng là thông minh mà. He he he. Ta muốn chính thức thảo luận với nàng có bằng lòng. Sư phụ, ngài đang làm gì vậy? Mình vốn muốn cầu hôn Tô Tô lại một lần nữa, nhưng sao y thánh lại bỗng quấy rầy mình? Đạo tôn có gì dặn dò? Ở đâu ra nhiều đạo sĩ thế? Hơn nữa các người đều là copy đa à? Tô Tô. Vâng, sư phụ có gì dặn dò? Lần đầu tiên sư phụ gọi tên mình kìa, sao ngài đột nhiên gọi nhiều đạo sĩ thế nhỉ? Chẳng lẽ có chuyện muốn tuyên bố sao? Tô Tô là đệ tử cuối cùng mà ta thu nhận, sau này cô ấy sẽ là sư cô của các ngươi. Cả đạo môn phải nghe lời cô ấy. Cái bắn đậu tiến hóa à? Đây là lần đầu tiên đạo môn nói một câu, đạo tôn nói một câu hoàn chỉnh đấy, mà chỉ để giới thiệu đệ tử mới này nữa chứ. Theo quy định của đạo giáo, đệ tử mới vào phải nghiên cứu đạo kinh 1 năm, trong lúc đó không được kết hôn, cần tĩnh tâm buông bỏ dục vọng, bồi dưỡng tính ngay thẳng cương trực, đọc thuộc sách cổ của đạo gia. Cô tự mày mò đi, 1 năm sau ta đến kiểm tra. Nhiều sách cổ như vậy, nếu đọc xong thì cũng đọc chọc cả đầu rồi, có khác gì làm đi cô đâu. Oh no, phải trở về cái rịch của cấp 3 địa ngục kia sao? Tô Tô đừng sợ, ta rất giỏi việc đọc sách, để ta giúp cô. Thật không vậy Lạc Anh? Lạc Anh là người tốt nhất. Sao trên đời này lại có tiểu thiên sứ đẹp lương thiện như Lạc Anh cơ chứ, muốn nhéo ghê. Sao Tiêu cái thánh gì để phá rối mình? Bổn tọa dạy dỗ đệ tử thì có liên quan gì đến ngươi? Niềm vui và nỗi buồn trong cuộc sống cũng kết nối với nhau. Lạc Anh, những thứ này phải nhờ vào ngươi rồi. Sau này mỗi ngày ta đều sẽ đến giúp cô ôn bài. Mình đã thu phục được nhân vật cốt cán trong hội trà thương lãng là tướng quân Thái Phó, y thánh kim chủ nhân của đạo môn rồi. Không hổ là mình. Ồ, hình như Bạch Khanh để ý đến Tô Tô rồi. Chợt, cục diện mơ hồ này ngày càng thú vị rồi đây. Sao hoàng đế có thể đối xử với mình như vậy? Dám bắt mình làm con cừu non gánh tội thay, bổn cung là hoàng tỷ của hắn mà. Không ngờ bổn cung thông minh như vậy mà cuối cùng lại thua bởi loại người như Tô Tô. Theo y thánh học, hành đàng hoàng mà đấy, đừng làm mất mặt người đề cử cô. Nào có, Tô Tô chúc mừng cô nha. Rõ ràng bổn cung đẹp hơn cô ta gấp chục nghìn lần, vì sao cô ta có thể được nhiều Mỹ Nam che chở như vậy? Bọn họ mù hết rồi à? Tô Tô, cô tưởng thế là xong rồi sao? Để ta nói cho cô. Mọi chuyện đều do hoàng thượng sao bổn cung làm. Bổn cung bị đem ra làm kẻ chịu tội thay mà thôi. Hoàng thượng? Chỉ cần có hoàng thượng. Cô nói nhảm bôi nhọ danh dự của thánh thượng, thọ tăng thêm một bậc. Chẳng lẽ cô không sợ liên lụy đến người trong gia tộc sao? Bị dùng đến đường cùng nên bắt đầu ăn nói không kiêng nể gì sao? Dám khai ra có hoàng thượng, đúng là ngu ngốc. Thái phó đang dùng tính mạng của người trong gia tộc để đe dọa ta sao? Đáng tiếc. Bọn họ có chết thì liên quan gì đến mẫu đơn ta đâu. Này tôi đã xa cơ lỡ vận, chết cũng không sợ, chi bằng liền một phen. Ta phong lưu một đời nay ta không thể nuốt trôi được cục tức bị Tô Tô hạ thấp được. Đồ tiện nhân Tô Tô, chết đi. Cẩn thận, mẫu đơn biết võ sao? Trong chuyện có thiết lập này à?
Ôi trời ơi, eo của ta. Khốn kiếp, ta không bỏ qua đâu. Qua đây cho ta. Ê, ê Lạc Anh để uy hiếp. Lấy Lạc Anh để uy hiếp thì có lẽ có thể chuyển bại thành thắng. Không hay rồi, bổn công chúa bắt Diệp tiểu công tử rồi. Đứng nghiêm. Lạc Anh, Lạc Anh, nếu ta không có được ngươi thì ngươi chết cùng ta đi. Đừng qua đây, không thì ta sẽ giết hắn đấy. Chết tiệt, không thể đề phòng được. Không ngờ cô ta biết võ. Mình hối hận lúc trước mình không viết thêm cho bản thân 10.000 khả năng hơn người ghê. Công chúa, cô thả Lạc Anh ra đi. Hãy để ta làm con tin của cô thấy sao? Ngươi nghĩ ta ngốc à? Ngươi có võ công cao cường, ta có thể khống chế được ngươi ư? Ca, cô muốn gì thì chúng ta sẽ thương lượng, đừng làm anh bị thương. Lấy mạng đổi mạng, trừ phi cô làm con tin của bổn cung. Đừng mà Tô, vốn nghĩ rằng cô ta có ý với Lạc Anh, vì thế sẽ không hành động thiếu suy nghĩ. Xem ra bây giờ cũng chỉ đến thế mà thôi. Chó cùng rất dậu, cô ta thật sự sẽ giết Lạc Anh để trút giận. Được, cô bình tĩnh chút đi, ta sẽ qua đó. Không được, mình phải cứu Lạc Anh. Không được, con gái, cha không đồng ý để con mạo hiểm. Cha, con không thể thấy chết mà không cứu. Dù cô có phải qua đó thì cũng phải lén tìm một người đáng tin đi cùng con. Chọn một người trong đám này đi. Tô, hãy để ta đi theo nàng, ta rất giỏi võ. Thay vì dương đao múa kiếm thì chi bằng lấy nhu thắng cương. Ta có thể thương lượng cùng công chúa với điều kiện có lợi nhất. Y độc, người bị thương thì vi sư có thể chữa cho người. Người bị người hại thì vi sư sẽ hạ độc giúp ngươi. Diệp Kinh Cức võ công cao cường nhưng lại là người dễ bị kích động, không phải người thích hợp làm con tin. Nam Bình tài trí hơn người nhưng không có sức chiến đấu, cũng không thể chỉ dùng võ mồm đùa gì vậy chứ. Y Thánh, y độc tuyệt thế nhưng lại là người kỳ quái không hiểu chuyện, lỡ như nói gì đó chọc giận đối phương thì con tin lên đường rồi. Con gái, Tô Trung Chính đã là 50 tuổi rồi còn hóng chuyện gì nữa chứ. Nếu lừa cha đi khiến cha đau lưng liệt ngửa người thì sẽ bị thiên lôi đánh. Ta quyết định rồi, vậy nên người thích hợp nhất là... Cậu muốn chọn ai trong những nam nhân này? Tử Tiêu sư huynh, ta chọn huynh. Đi thôi Pikachu. Vì ta sao? Gì vậy chứ, không ngờ lại thua Tử Tiêu. Tử Tiêu người nhỏ như ma mảnh, đây là thế hệ đệ tử đầu tiên của Y Thánh. Hơn nữa dáng người nhỏ nhắn không dễ bị phát hiện, còn có óc phán đoán, chắc chắn có thể giúp ta trừ ma hàng yêu. Đại sư huynh, theo muội đi Quỷ Môn Quan một chuyến nha. Ôi mẹ ơi, đáng ngộ quá. Ôi mẹ ơi, sư muội đáng sợ quá. Con gái không dựa dẫm vào cha nữa, ngay cả đứa trẻ mà con cũng không bỏ qua sao? Ta là người có võ công cao nhất ở đây, vậy mà lại thua một đứa nhóc. Người dương đao múa kiếm đều là những kẻ lỗ mãn, người biết bày mưu nghĩ kế, tài trí kiệt xuất mới là kẻ mạnh nhất. Mù, có phải mắt nhìn người bị mù được không? Công chúa, đây là biểu đệ bà con xa của ta. Ta sợ độ cao, có thể để đệ ấy đi theo để đỡ ta không? Hả, lên đây đi Tô, ngươi đừng có giở trò, nếu không Diệp Lạc Anh sẽ mất mạng đấy. Sau khi lừa Tô lên đây thì mình sẽ giết cô ta, sau đó nhảy xuống tự tử cùng Lạc Anh. Ba người chúng ta sẽ chết chung, đừng mong ai có sống sót. Cơ, giúp, xem thời cơ để hành động, ta sẽ trợ giúp. Yên tâm, ta sẽ ở dưới âm thầm bảo vệ nàng. Tại hạ sẽ ở dưới khuyên nhủ công chúa, phân tán sự chú ý của cô ta. Một đám nam nhân khốn nạn, nếu mình không xem qua kết truyện thì mình còn tưởng bọn họ rất cưng chiều mình chứ. Quan trọng là các ngươi lại để nữ chính như ta tự đi qua đó vào thời khắc quan trọng, đám người bọ bạc nhưng có tác dụng gì chứ? Không ngờ tình tiết kinh điển khi cảnh sát leo lên sân thượng cứu người trong phim Vô Gian Đạo lại xảy ra trên người của mình. Sư huynh, phiền huynh giúp một chút. Được rồi, ta lên rồi đấy, cô thả Lạc Anh ra đi. Cô qua đây trước được ta sẽ thả. Phải tìm cơ hội thích hợp để giết ả tiện nhân này. Dù mình có ngã xuống thì Diệp Kinh Cước cũng sẽ đón được mình. Vậy nên chuyện quan trọng nhất là cẩn thận với thanh kiếm của cô ta. Chết đi! Tô cẩn thận. 100% dùng tay không đỡ kiếm. He, không ngờ chứ gì, vì chuyện tranh trong tay ta đã có cách rồi. Chỉ cần ta đỡ chú đủ nhanh thì cô sẽ không chém trúng ta. Đánh rớt thanh kiếm trên tay cô ta trước mới được. Hả? Khốn kiếp. Lạc Anh, chạy mau. Công chúa quay đầu là bờ, cô ấy suy nghĩ cho nam sủng của mình đi, đừng để bọn họ góp vợ. Chạy đi đâu, nếu các người dám làm bậy nữa thì ta bóp chết hắn. Tô chạy mau. Lạc Anh,
Đó là cơ hội tốt đấy. Tiếc thật. Chết tiệt, Lạc Anh chưa chạy thoát. Tô Tô, bây giờ cô nhảy từ nóc nhà xuống đi. Những người khác không được đón cô ta. Nếu dám lên tiếp thì ta đốt bóp chết Diệp Lạc Anh. Trước mắt chỉ có thể làm theo lời của mẫu đơn, kéo dài thời gian để cô ta sơ hở. Ta biết rồi, cô đừng làm bậy. Đừng mà sư muội. Chết tiệt, đồ điên này lấy Diệp công tử là đành lá chắn không thể ra tay. Tô Tô, trước khi cô đã cứu mạng ta lại giáo oan cho nhà họ Diệp, lại hy sinh bản thân để cứu ta. Trời ạ, cao quá. Ơn nghĩa kiếp này không thể báo hết, đành chờ kiếp sau. Tô Tô, đừng đi về phía trước nữa. Tô Tô, hãy để ta làm việc cuối cùng cho cô. Lạc Anh, kiếp sau ta mong mình sẽ gặp được cô sớm hơn ca ca. Tô Tô, cô và ca ca ấy vui vẻ bên nhau gây dựng nhà họ Diệp nhé. Lạc Anh đi trước một bước đây, hẹn gặp ở kiếp sau. Ta liệu với cô. Đừng mà Lạc Anh, sư muội. Thiện xã thiện báo, ác xã ác báo. Lạc Anh, nắm lấy tay ta. Sư muội, quần của ta. Cao quá. Sư muội, ta chịu hết nổi rồi. Gánh chịu sức nặng mà tuổi tác này không nên có. Quần của ta. Sư huynh giữ chắc vào. Cảm giác này, sư huynh dùng sữa tắm của nhãn hàng nào mà da mông trơn bóng thế, không có tí lực ma sát nào luôn, sắp rơi xuống rồi. Ba người chỉ lo nhìn Tô Tô mà không nhìn đường. Tô Tô cẩn thận. Tô Tô. Ôi. Coi như mẫu đơn ta cũng đã được viên mãn trong khoảnh khắc cuối cùng. Sư muội. Da dẻ trơn bóng như vậy à? Đồ lẳng lơ lúc nào rồi mà còn bày ra vẻ mặt hưởng thụ chứ. Sư muội. Sống rồi. Ôi trời, cái mông muốn tách thành hai nửa rồi. Con gái không sao chứ? Trời ạ, con không sao rồi. Ngoan nào đừng khóc, con cho cha viên kẹo này. Tô Tô, cô vẫn ổn chứ? Từ hoa mẫu đơn biến thành bánh mẫu đơn. Vẫn ổn. Dạ thật, sao mình cảm thấy hơi nóng vậy? Thánh chỉ đến. Lại đến nữa à? Đây là thánh chỉ thứ 3 của ngày hôm nay rồi. Hoàng thượng rảnh rỗi đến vậy ư? Mới có một lúc mà ngài đã truyền chỉ 3 lần rồi, chẳng lẽ ngài không thể nói hết cho một lần sao? Hoàng thượng có chỉ lệnh Tô Tô vào cung diện thánh. Hả? Muốn ta vào cung sao? Đúng là khiến người ta đau đầu. Cây ô công chúa thì lại đến hoàng thượng, nội dung tiến triển nhanh như vậy để làm gì? Có thể cho ta thở một hơi không? Đi con gái, có cha ở đây, thánh thượng sẽ không làm gì con đâu. Ngài chỉ ra dáng vẻ để thưởng châu báu, châu báu hoa phục gì đó cho con mà thôi. Theo như tính cách của thánh thượng, việc truyền Tô Tô vào cung ngay lúc này không đơn giản như vậy. Chẳng lẽ thánh thượng có kế hoạch mới? Tô tiểu thư, đúng lúc tại hạ cũng phải về cung xử lý chuyện của nội các. Hay là để tại hạ dẫn cô đi diện thánh nhé. Khoan đã. Tô Tô, để ta theo nàng vào cung đi. Được. Tại sao vậy? Bộ trong hoàng cung có hoàng mỏ hay sao mà ai cũng sành vào cung thế? Dưỡng tâm điện, trong lúc chờ đợi. Hoàng thượng mời Tô tiểu thư vào gặp riêng, xin hai vị đại nhân chở bên ngoài. Vâng. Gặp riêng, cảm giác có vẻ không đơn giản. Tô Tô, cẩn thận. Hẳn thánh thượng sẽ không làm gì Tô Tô, nhưng cũng không thể lơ là. Biết rồi, đừng cứ mãi kéo tay ta như vậy. Sao tên này cứ động tay động chân với mình thế nhỉ? May mà lúc viết tiểu thuyết thì mình đã quên mất người hoàng thượng này rồi. Lỡ như làm bậy để Tô Tô ngủ với hoàng thượng thì còn cần gì hội trà thương lãng chứ. Một đạo thánh chỉ là đủ ban chết cho mình rồi. Cảm ơn bản thân đã không đuổi tận giết tuyệt. Mình vẫn biết chừa đường nuôi cho bản thân. Mình thông minh quá. Hô. Tô tiểu thư, mời. Đến đây. Tuy mình là người hiện đại nhưng mình cũng lo lắng khi gặp hoàng thượng thời cổ đại quá.
Tô tiểu thư. Wow, người này đẹp trai quá. Áo choàng ngắn bên trong của hắn cùng màu với quần áo của công công lúc nãy, nhưng bên ngoài lại khoác một chiếc áo choàng lộng lẫy như vậy. Trông hắn rất nữ tính, chắc là tổng quản thái giám gì đó, phải khách sáo một chút mới được. Chào công công, cho hỏi hoàng thượng ở đâu? He he. Kiến thức về hoàng thượng chỉ giới hạn trong việc mặc long bào vàng kim của Toto. Lối suy nghĩ nhìn đồ đáng người kỳ lạ của Toto, màu của thái giám, màu của hoàng thượng. Không ngờ công công trong hoàng cung thời cổ đại lại đẹp trai như vậy, hèn gì Huy Nhu cứ muốn gả cho Hoài Cát. Công công không sao chứ, nhiều năm như vậy rồi mà dương khí vẫn mạnh vậy sao? Chẳng lẽ do lâu quá chưa nhìn thấy nữ nhân nên kích động quá mức. Tô to gan, gặp trẫm mà không quỳ xuống à? Hoàng đế nước Khánh, Long Hàn cung. Trẫm hoàng thượng trẻ như vậy sao? Bái kiến hoàng thượng. Đại ca, ngươi không mặc triệu phục, không đội nón quan mà đứng ở đây, cũng không lên tiếng với giới thiệu bản thân thì sao ta biết ngươi là hoàng thượng chứ? Hơn nữa màu của quần áo lại giống màu của thái giám như vậy. Mình phải mau nhận lỗi, không thể để hắn nắm được điểm yếu của mình. Công chúa mẫu đơn chỉ là con tốt thí, hoàng thượng mới là người đứng sau mọi chuyện. Là do bệ hạ quá khôi ngô tuấn tú, vóc người cao lớn, sức hút mạnh mẽ. Tần nữ nhất thời không cầm lòng nổi nên mới phân tâm, mong hoàng thượng đừng trách phạt. Người trong kinh đều nói Tô tiểu thư đã cải tạo quy chính, nhưng hôm nay xem ra không phải như vậy. Nào có đến mức đó, cảm ơn hoàng thượng đã khen. Nam nhân này có tính cách điển hình của bậc đế vương, tàn nhẫn độc ác, lòng dạ hiểm độc. Trước kia hắn lợi dụng mẫu đơn khiến nhà họ Diệp bị diệt môn, nay lại xem ta như thế thân chịu tội mà ném ra ngoài. Mình nên giả ngu trước mặt hắn thì tốt hơn. Khuyết điểm và điểm yếu duy nhất trên người lão già gian xảo Tô Trung chính là Tô. Năm đó mẹ ta đã đích thân chồng một nữ nhân tên là Kiều Đào từ nhà mẹ đẻ, sai người huấn luyện bài bản rồi đưa đến nhà họ Tô. Mặt ngoài là tranh giành vị trí vợ lẽ, nhưng thực tế thì Kiều Đào nhân cơ hội ra tay với Tô, từ đó kiềm chế nhà họ Tô. Tiểu thư đi thôi, Kiều Đào dẫn người đến kỹ viện. Đi ăn vịt quay à? Mình đã lập kế hoạch nhiều như vậy, không ngờ chỉ còn kém một chút nữa thì Kiều Đào bị đuổi ra. Tô, chắc chắn người không đơn giản như vẻ bề ngoài, chỉ bằng hôm nay ta thử ngươi. Trời ơi, tên này cứ nhìn chằm chằm mình như vậy, chắc chắn hắn không có ý tốt gì. Hoàng thượng, ngày sao thế? Ảnh đế và ảnh hậu đấu với nhau. Bệnh tim của trẫm tái phát rồi. Dựa theo sự ứng biến và hành động khi cứu mình của Tô, chắc chắn mình có thể nhìn ra rốt cuộc cô ta ngốc thật hay là chỉ giả ngốc. Cũng có thể thăm dò xem nhà họ Tô có ý đồ tạo phải hay không. Vậy phải làm sao đây? Đến rồi, đại xã bệnh rồi. Người lừa ta đến chỗ hẻo lánh này trước rồi sau đó lại đột nhiên bị tái phát bệnh, chính là muốn tính kế ta, gán tội danh ám sát hoàng đế cho ta. Chết tiệt, nếu đã như vậy thì mình cũng... Hoàng thượng, ngài giả thần nữ rồi, thần nữ cũng bị bệnh tim mà. Suy, ai mà không biết giả bệnh. Không tệ, chân pháp người giả bị bệnh đều không liên quan đến ta. Người đâu? Không hay rồi. Hoàng thượng, không phải chứ, hắn cũng giả về rơi xuống nước sao? Người đâu, mau đến cứu được người đi, hoàng thượng rơi xuống nước rồi. Trẫm không biết bơi. Người đâu, cứu giá. Tiêu rồi, hình như hắn không phải diễn mà lại không biết bơi thật. Nhưng phải làm sao vậy, mình cũng không biết bơi. Đợi đã, mình nhớ lúc nhỏ Tô không những béo mà còn là một đại lực sĩ nữa. Cây liễu trăm năm trong Ngự Hoa Viên. Có rồi. Hay. Thời xưa thì có trí thầm rút cây dương liễu, nay thì có Tô tên giơ tay cứu hoàng thượng. Hoàng thượng, bắt lấy cái cây này đi, ta cứu ngài. Hoàng thượng, ông trời ơi, ông mở mắt ra đi, ông không muốn ta gánh tội mưu sát hoàng thượng thật đấy chứ. Tại sao mình lại đột nhiên có dự cảm không lành? Bổn tướng quân có chuyện quan trọng khởi tấu, mau dẫn ta đến gặp hoàng thượng. Diệp tướng quân, không được tự tiện xông vào.
Hoàng thượng tỉnh lại đi. Ai đó tuy hôn mê nhưng tốt xấu gì cũng bắt được cây liễu. Chuyện này nếu theo tình tiết của phim truyền hình thì hắn phải tỉnh sau khi nhấn lồng ngực mấy cái chứ. Không phải chứ, chẳng lẽ phải hô hấp nhân tạo? Mình bắt đầu sợ rồi đấy. Không máu chó thế chứ. Khuôn mặt này đẹp trai như vậy, nếu ngươi không hôn thì cũng không biết điều quá. Không được, hắn là người đã xuất muốn hủy hoại Tô Tô, ngươi phải có liêm sỉ. Tuy mình thật sự không muốn, nhưng lỡ hoàng thượng chết thật thì mình phải là giải thích thế nào, nhắm mắt cứu bừa vậy. Rõ ràng là ngươi ham muốn thân thể người ta. Đừng quên đưa lửa rồi nhé, tỉ muội. Cõng hiến hết mình. Liêu thôi. Tô Tô, này đang làm gì? Tô Tô to gan, dám làm nhục thánh thể của bệ hạ. Ôi. Chuyện gì vậy? Wow, may mà mình né nhanh. Nếu lúc trước mình dùng 3 người này để làm hình mẫu nhân vật để viết một tiểu thuyết boy love cổ phong thì chắc chắn sẽ bán đắt như tôm tươi, không chừng có thể trở thành tác giả trụ cột trong trang mạng tiểu thuyết thú nguyệt nữa, hối hận vì đã không làm quá đi. Hoàng thượng, ngài tỉnh rồi à? Hoàng thượng, vi thần cứu giá chậm trễ, đến người phải chịu khổ rồi. Nam Bình đừng hoảng, ta không sao. Các ngươi hầu hạ kiểu gì thế hả? Mang canh gừng và chăn đến, nếu thánh thượng bị cảm thì phải làm sao? Vâng, vừa nãy hoàng đế có âm mưu đen tối muốn hại mình nên mình mới muốn lại bỏ nó sớm hơn, nếu không thì cũng không đến nỗi rơi xuống nước mà không ai cứu hắn đâu. Tô bị bỏ quên ở một góc. Nhưng may mà cuối cùng không sao, không cần gánh tội thì cũng cảm ơn trời đất rồi. Đừng để cảm lạnh. Hoàng thượng có lạnh không? Hoàng thượng có đói không? Không ổn, là hoàng thượng là kẻ thù diệt tộc của Diệp Kinh Cức. Xem trạng thái này của hắn ta không phải muốn xông qua giết vua đấy chứ. Cha mới giúp nhà họ Diệp giải oan, nếu lúc này Diệp Kinh Cức lại giết vua thì nhà họ Tô chúng ta không giúp nổi nữa. Này, quân tử trả thù 10 năm chưa muộn, đừng hành động thiếu suy nghĩ. Đại ca, ngươi muốn trả thù thì cũng đợi cho ta bạch rõ giới hạn với ngươi trên triều được không? Nàng ấy nhạy bén biết được ý muốn của mình, chẳng lẽ là thần sao cách cảm. Yên tâm đi, ta có chừng mực mà. Quả nhiên Tô nghĩ cho mình, nhưng lại không chịu nói ra mà thôi. Diệp Kinh Cức bái kiến hoàng thượng. Diệp tướng quân đứng dậy đi. Tuy trẫm đổi mẫu đơn ra nhưng Diệp Kinh Cức không phải là kẻ ngốc. Nhà họ Diệp hợp tác với nhà họ Tô, vậy có phải hắn đã nghi ngờ trẫm không? Sau này hắn vẫn sẽ trung thành với trẫm sao? Tạ ơn hoàng thượng. Nhà họ Diệp ta mấy đời trung với vua, vậy mà sau cung lại gặp họa diệt môn vì sự nghi ngờ của người. Hoàng đế như vậy đáng để ta đã sức cống hiến sao? Diệp Ái Khanh chịu khổ rồi, trẫm đã xử lý tội mẫu đơn để an ủi linh hồn trung với nước của nhà họ Diệp. Hoàng thượng giáo oan cho nhà họ Diệp, vi thần cảm động đến rơi nước mắt. Sau này thần nhất định sẽ cố gắng hết sức để cống hiến cho hoàng thượng. Trời, lời cách sáo lên quan trường này nghe gượng gạo quá à. Tô tiểu thư. Có. Sao lại nhắc đến mình? Tô tiểu thư, nể tình vừa nãy ngươi cứu giá có công, trẫm quyết định thưởng cho ngươi chức nữ thư đồng tam phẩm nội thị, vào cung giúp đỡ các phu tử và mama dạy dỗ công chúa, ngươi thấy sao? Hả? Này huynh đệ, ngoại trừ giam lỏng thì ngươi không thể có đổi cách khác sao? Trước kia thì bắt ta làm ni cô, giam lỏng ta trong chùa, nay lại ép ta làm thư đồng, muốn giam ta trong cung, sao mình nhàm chán quá vậy? Chẳng phải hắn muốn nhốt mình trong cung khiến cha làm việc phải kiêng kỵ hay sao? Ha, ta không cho ngươi được như ý đâu. Ý tưởng này rất hay, nhưng chuyện tốt như vậy mà chỉ có thần nữ được hưởng thì không hay cho lắm. Dù sao thần nữ cũng chỉ có một người, mà công chúa lại được đến có vài vị. Chi bằng ngài triệu theo con gái của các đại thần vào cung cùng nhau đọc sách với công chúa đi. Tuy ta không thể từ chối ngươi, nhưng ta có thể kéo con gái của các văn võ bá quan để triều vào trong triều vào để xem ngươi làm được gì ta. Tôi không phải kẻ ngu ngốc. Trước khi cô ta cố ý vậy đã dáng vẻ phóng túng để khiến chúng ta buông lỏng cảnh sát. Nếu đã như thế, mình càng phải nhốt Tô trong cung. Như vậy không chừng có thể khiến Tô Trung Chính kiên dè mà còn có thể chặt đứt một cánh tay của bọn chúng. Truyền chỉ của trẫm, bọn con gái Tô của thừa tướng thành nữ quan thư đồng nội thị tam phẩm, 3 ngày sau vào cung. Vào cung mà còn có tự nhiên tìm được một công việc nữa, rốt cuộc là phúc hay họa đây? Tô phủ hôm sau, chắc chắn hoàng đế có âm mưu khi gọi mình vào cung làm thư đồng.
Mấy ngày này mình phải nghiên cứu sách cổ mà sư phụ để lại, chế một chút thuốc bột, học một vài phép thuật để bảo vệ bản thân. Sau nửa nén hương, đọc hoài đọc mãi còn không bằng được danh sư chỉ dạy, sao sư phụ chưa đến nữa? Tô Tô, ta đến tìm tụi cô chơi nè. Lạc Anh, cứu ta không hiểu văn cổ. Đừng lo lắng, ta đến giúp cô. Tô Tô. Sau khi khôi phục chức quan thì Diệp Kinh Cức trông khí phách quá. Cả người đều thay đổi. Ngươi đến tìm cha ta à? Chẳng lẽ hắn đến bàn bạc việc định hôn với cha mình? Bị bản thân dọa hết hồn. Lạ thật, sao mình lại mong chờ thế nhỉ? Mình không được bình thường rồi. Đúng vậy, hôm nay ta đến bàn bạc chuyện triều chính với thừa tướng đại nhân, thuận tiện đến thăm nàng. Tô Tô, để ta giúp cô ôn tập. À, được thôi. Không phải mình đã từ bỏ rồi sao? Tại sao mình vẫn đau lòng khi nhìn thấy Tô Tô và ca ca mập mờ như vậy chứ? Tô tiểu thư đã chuẩn bị chuyện làm thư đồng cho công chúa đến đâu rồi? Tại hạ phụng mệnh thánh thượng đến tặng quà cho nhà họ Tô, kiện thể kiểm tra một chút. Sư muội, sư phụ đến chỉ dạy và giải thích thắc mắc cho muội này. Mỹ Nam phục vụ. Sư phụ, cuối cùng mọi người cũng đến. Tô Tô, còn chỗ nào không hiểu không? Lúc trước mình để Tô Tô bái y thánh làm thầy đã giúp cô ấy thoát khỏi mối nguy bị ép xuất gia. Tại sao bây giờ cô ấy vẫn gần gũi với huynh đệ nhà họ Diệp như vậy? Chẳng lẽ việc định hôn giữa cô ấy và Diệp Kinh Cức là giả, nhưng hóa ra là thành thật. Bột, cần. Sư phụ nói ngài ấy đã chuẩn bị một ít thuốc bột cho muội để có thể sử dụng trong cung thi cần. Đi ra, ngươi ngăn cản bọn ta dạy học rồi. Vị trí bên cạnh Tô Tô là của ta, ngươi dựa vào đâu mà giành chỗ chứ? Có chuyện gì vậy? Ca ca, để sợ. Bạch Khanh, ngươi ở đâu? Không ổn. Thuốc bột khác thì không sao, nhưng trong đương còn có thuốc bột mà mình bí mật chế ra để trợ hứng khi xem sách đen. Đó là chất xúc tác khiến nam nhân khác tình. Nóng quá. Độ khốn, có phải trường thuốc của huynh có thứ gì đó dơ bẩn không? Sao bọn họ lại trở nên như vậy? Thám tử lừng danh, cô Tô. Thuốc này không có tác dụng với nữ. Không phải là thuốc kích tình gì đấy chứ. Ngày thường tên khốn này lén lút làm gì sau lưng sư phụ thế này? Sư muội thông minh thật, mọi chuyện đều bị muội đoán trúng cả rồi. Bây giờ sư huynh phải đi chế thuốc giải, muội ngăn bọn họ lại trước đi nha. Muội khá giỏi thêm những chuyện này mà. Này, dẫn ta đi cùng với. Tử Tiêu, huynh không phải là con người. Tô Tô. Ôi mẹ ơi, cảnh tượng quen thuộc. Lần này không phải là mơ nữa. Giang Sơn Mỹ Nam vào trước thật rồi. Tô Tô. Bình tĩnh đi Tô Tô, ngươi đừng để bị gặm sạch sẽ. Sư phụ, người tỉnh táo lại một chút đi. Thuốc này phải giải thế nào? Giải tỏa. Giải con khỉ khô. Sư phụ tỉnh lại đi. Người là người mà làm gương mà. Một ngày làm thầy cả đời làm thầy đấy. Quỷ phụ. Đứng dậy. Không được động vào nàng ấy. Hai người đừng đánh nữa. Khó càng lắm mới thay đổi được tình tiết. Mình không muốn cho một đêm ổn trở lại lúc trước khi được giải phóng đâu. Tô Tô, nằm vào trong lòng ta đi. Lạc Anh, chó con như ngươi muốn tiến hóa thành sói con sao? Tô Tô, ta đã muốn làm như vậy từ rất lâu rồi. Tiểu thiên sứ Lạc Anh, ngươi là cõi thanh tịnh và vần thánh quan cuối cùng trong lòng ta đấy. Hallelujah, hãy gột rửa tội lỗi của ta, thăng hoa cho tâm hồn của ta. Sao ngươi có thể sống với đám nam nhân khốn kiếp kia chứ? Ngươi khác bọn họ. Ta xin lỗi. Tô, ta trói bản thân lại có được không? Cô đừng giận mà. Ngươi đừng làm, có người kiểm duyệt chứ.
Tô, ta... Diệp Kinh Cức có khỏe như con gấu vậy, mình không đánh lại hắn, chẳng lẽ phải hiến thân thật sao? Ôi, tay ngươi làm gì vậy? Diệp Kinh Cức, tay. Nàng nhìn ta đi. Trước kia nàng thích ta đến thế, bây giờ thì sao? Ta thích ngươi à, lúc đó ta tèm khát cơ thể của ngươi thôi. Không sao. Vậy bây giờ thì sao? Nàng còn thèm muốn cơ thể này không? Chuyện này... hình như mình sợ phải một hòn đá nhỏ. Tô, ta sẽ không ép nàng đâu. Chỉ cần lúc này nàng nói muốn thì ta sẽ cho nàng. Một chút, cho dù nàng chỉ thích một chút mà thôi. Chỉ cần nàng lại đi về phía ta. Như vậy thì hắn không cử động được nữa. Cảm ơn nhé, huynh đệ tốt. Nam mình có triển vọng thật, vậy mà dám ra tay với Diệp Kinh Cức. Từ trước đến nay tại hạ không mua bán lỗ vốn. Ý ngài là gì? Nhìn nụ cười nham hiểm của Nam Bình kìa, không phải mình mới ra hang cột lại rơi vào ổ sói đấy chứ. Vừa nãy ta đã cứu cô từ trong tay Diệp Kinh Cức, bây giờ cô hy sinh một chút để giải độc cho y thánh đi. Sau khi Bạch Khanh hồi phục thì chắc chắn sẽ nhanh chóng chế được thuốc giải, chúng ta sẽ được cứu. Trước giờ ta chưa từng thấy qua người vô liêm sỉ như vậy. Sao thái phó có thể bình tĩnh nói ra những lời không biết xấu hổ vậy chứ? Theo như trong truyện, số nữ nhân nước khách thích ngài có thể xếp thành hàng dài bao quanh kinh thành 3 vòng đấy. Ta sẽ trưng cầu ý dân, tự nhiên sẽ có người bằng lòng hiến thân cho các ngài thôi. Đợi cô tìm được người về đây thì bọn ta phát độc chết rồi. Nếu chuyện 4 nam nhân đột nhiên chết trong phủ thừa tướng bị truyền ra ngoài, e rằng cũng sẽ bất lợi đối với Tô thừa tướng. Bán đứng nhan sắc để cứu cha, tịch biên Tô Vũ lang thang xó chợ. Liệu thôi. Ai sợ ai chứ? Sư muội, hãy thả thủ lưu tình. Sao huynh cứ xuất hiện ở những địa điểm và thời gian kỳ lạ thế? Sư phụ. Độ nhi bằng lòng giải độc cho người. Tô. Sư phụ, thuốc giải đến rồi, mau uống vào đi. Máy đất, thuốc vô tình. Sư phụ, người cảm ơn Độ nhi đi, lần đầu tiên người để dành lại cho trạng thái tỉnh táo sau này đi. Nghịch đồ. Con gái, ngày mai con phải vào cung rồi, cha có vài câu muốn nói với con. Thoải mái quá. Đồ nghịch nữ. Liệt tổ liệt tông của nhà họ Tô à, ta thẹn với các ngài. Người đâu, lấy ra pháp. Cha nghe con giải thích đi. Ta không nghe. Thừa tướng đại nhân bất giận, Tô đại nhân đừng đánh Tô, muốn đánh thì cứ đánh ta. Cha có nói lý không vậy? Thừa tướng đại nhân hiểu lầm rồi. Ta không nói lý, lúc này còn có lý gì để nói nữa. Hoàng cung. Hoàng đế, con thấy sao khi gặp Tô hôm nay? Hoàng Thái hậu. Như Hoàng nhi dự đoán không phải là người đơn giản. Tô, ngươi thật thú vị, ngươi thành công thu hút sự chú ý của ta rồi đấy. Hoàng nhi, tuy con đã đăng cơ nhiều năm nhưng hậu cung to lớn là chẳng có phi tần nào. Hậu vị vẫn luôn để trống, lại không có con cái gì cả. Đến lúc tuyển hậu, tuyển phi, để khai chi tán diệp, nói giỏi tông đường cho hoàng thất rồi. Ai ra nghĩ hiện nay thế lực của thừa tướng rất lớn, nếu cứng đối cứng thì sẽ bất lợi cho chúng ta. Tại sao không lấy nhu cắt cương, cùng dùng ân sủng và thị uy? Tô Trung Chính yêu con gái con như vậy, nếu phong Tô làm phi tử của con thì chắc chắn ông ta không dám hành động thiếu suy nghĩ. Phong phi, đây đúng là cách tốt nhất để áp chế Tô Trung Chính. Theo như thánh chỉ, 3 ngày sau Tô và một nhóm quý nữ trong kinh thành vào cung làm thư động của công chúa. Bản tin ngày thứ nhất. Hôm qua cha hiểu lầm mình làm ẩu với 4 nam nhân kia, ngay lập tức biến thành khủng long bạo chúa với sức chiến đấu tối thượng, suýt nữa sang phẳng Tô phủ. May mà cuối cùng giải thích rõ ràng nên cha mới bình tĩnh lại.
Tô Tô 5 giờ sáng thức dậy rửa mặt thay đồ, 7 giờ đã khỏi Tô phủ, ngồi kiệu cả 1 canh giờ mới đến hoàng cung. Không ngờ xuyên không đến cổ đại vẫn không tránh khỏi sự hành hạ của việc dậy sớm. Mình thấy làm việc ở cổ đại cực quá. Lúc mình ở hiện đại ít nhất mỗi ngày cũng ngủ được đến 7 giờ. Ở hiện đại phải làm trâu làm ngựa cho tư bản tàn ác, xuyên đến cổ đại vẫn phải tiếp tục hiến dân tuổi trẻ và mạng sống quý báu cho đế vương phong kiến. Mình chỉ muốn làm con sâu gạo giàu có mà khó đến vậy sao? Ôi mẹ ơi! Tô Tiểu Thư đã đến học đường. Cuối cùng... Ôi, chẳng phải đây là Vương tỷ tỷ sao? Ha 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 ha. Trang điểm đậm. Hôm nay tỷ tỷ đẹp thật đấy. Đây đâu phải là để học đâu, ai cũng trang điểm lè lẹt lộng lẫy, người nào không biết còn tưởng đang vào lầu xanh đấy. Không sợ dễ hư tiểu công chúa sao? Nghe nói hoàng thượng rất là hậu tuyển phi, những người này được cố gắng hết sức để bò lên long sàng. Trang điểm nhạt, ăn mặc đơn giản, trông sạch thoát tục. Đó là con gái của Tô thừa tướng có quyền lực to lớn trong triều. Tô đúng là mỹ nhân hàng đầu. Cô ta ăn mặc trong trắng như vậy làm gì? Lát nữa hoàng thượng đích thân đến đây rồi. Đồ lẳng lơ, muốn làm chuyện khác người để thu hút sự chú ý của hoàng thượng chứ gì. Thật khó cô ta dành hết đất diễn rồi. Sự ghen ghét này còn ghê hơn là axit sulfuric nữa. Mình cảm thấy sắp bị ăn mòn đến xương cũng không còn rồi. Hoàng thượng giá đấu, thái hậu giá đấu. Cung thỉnh hoàng thượng, thái hậu ở Thánh An. Tô hôm nay hoàng thượng mặc triều phục rồi à, cũng đẹp đấy. Hoàng đế, hình như hoàng đế thích Tô thật. Các vị đều làm họ ngọc quý của các mệnh quan triều đình, phẩm chất thanh cao, hiền tài ưu tú, vào cung để làm thư đồng cho công chúa. Các vị cũng đã đi đường mệt nhọc rồi. Cảm tạ chư vị đã báo ân hoàng thất, mong các vị sẽ nghiêm ngặt tuân thủ trách nhiệm, trung thành với chủ, cống hiến vì nước, chấp hành lễ nghi để an ủi trẫm. Nhất định thần nữ sẽ không phụ lòng hoàng thượng. Chứ sao hắn lại đến đây? Tô tiểu thư. Ta hoàng thượng. Đại ca à, ngươi cố ý phải không? Ngươi làm lộ như chim đầu đàn như ta dễ bị bắn lắm đấy. Lát nữa bọn họ còn không ăn sống ta mới lạ. Tô đáng ghét thật. Dựa vào đâu mà hoàng thượng chỉ dịu cô ta chứ? Ta không phục. Wow, lòng gan tiện của nữ nhân đáng sợ quá. Tô tiểu thư, ta trông đợi vào biểu hiện của cô trong cung đây. Mẫu hậu nói đúng, nào của Tô làm phi mới là cách tốt nhất để áp chế thừa tướng. Nhưng trẫm sẽ không làm cho có đâu. Trẫm phải khiến Tô thích trẫm, cam tâm tình nguyện là hoàng hậu của trẫm. Như vậy mới thực sự khống chế được cô ta, khống chế được nhà họ Tô. Đây là ảo giác của mình ư? Sao cảm thấy hắn đang cố ý tán mình thế nhỉ? Nhưng mà đâu có nhắc đến hoàng thượng lúc mình viết tiểu thuyết đâu. Gần đây tỷ đều sử dụng bột đắp mặt chân châu. Tiệm nào trong kinh thành có hiệu quả tốt nhất vậy? Thôi tiểu thư, để ta cho cô biết. Ta nghe nói thật ra công tử của nhà họ Đông và thiếu gia của nhà họ Tây là hoàng thượng đẹp trai quá. Thật không? Ta đã nói là hai người họ có quan hệ gì đó mà. Anh tuấn tiêu sái, tao nhã phong thái hơn người. Ha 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 ha. Ha, hèn gì lúc nãy hoàng thượng liếc mắt đưa tình với mình thì ra là muốn hại mình. Tên này nham hiểm thật. Ồ, chẳng phải đây là Tô đại tiểu thư lẳng lơ của nhà thừa tướng hay sao? Con của công bộ Thị Lan, Vương Ngọc Lan. Trời đất, ai vậy? Chuyển số Thái Lan à? Còn màu tóc nữa, không phải người theo trào lưu kiểu HTT chứ? Không đúng, theo ký ức của nguyên chủ thì người này chẳng là con trai của lễ bộ Thị Lan, Vương Ngọc Lan. Bởi vì khá đẹp trai nên đã cùng nguyên chủ hang đường một thời gian, cũng coi như là tình cũ. Cụ đủ chưa vậy? À, sao đi? Nguyên chủ đúng là loại người nào cô cũng dám dây vào, lại phải để cho ta dọn dẹp cho cô nữa rồi. Dạo gần đây nàng già đi không ít đấy, chắc là do không có ta phục vụ nên khó sống chứ gì. Chỉ bằng tối nay ta nể tình chơi cùng nàng nhé. Sao lại ăn nói khó nghe như vậy hả? Sư phụ dạy ngươi cách ăn nói là người dọn nhà vệ sinh à? Có cần tỷ tỷ dạy ngươi cách làm người không? Cô ấy dám đánh mình, trước khi cô ấy còn không lỡ nặng lời với mình nữa kìa. Ôi mẹ ơi. Ấy, ghê quá mà. Đội nữ nhân vô tình nàng quên cái đêm mà chúng ta chở ven hồ rồi sao? Tô, nàng dám từ chối ta ư? Nàng làm ta mất mặt quá đấy. Lạ thật, trước khi cô ấy sẽ vui vẻ nhào vào lòng mình mà, sao hôm nay lại trở mặt vậy?
Ha, ngươi thì có mặt mũi gì? Văn võ đều yếu kém, ăn mặc chi tiêu đều dựa vào cha ngươi, nhưng cha ngươi gặp ta, cha ta thì còn phải hành lễ kìa, ngươi là cái thá gì? Ta còn phải là nguyên chủ, nếu ngươi dám lộ mạng trước mặt ta, chưa nói đến việc cha ta sẽ moi bụng ngươi ra, chỗ này là hoàng cung, nói năng ngạo mạn sẽ bị phạt nặng. Nhà đầu khốn kiếp. Đợi đã công tử. Sắp vào học rồi, phu tử gọi các ngài về, đừng gây thêm bất kỳ rắc rối nào nữa. Người này chẳng lẽ hắn con tin của nước Tần, Sở Cửu Ca? Trước đây khi mình viết nhân vật này thì mình đã tham khảo hoàng đế thứ nhất của lịch sử, Tần Thủy Hoàng danh chính. Từ nhỏ đã không được yêu mến, chỉ mới 3 tuổi đã bị đưa đi làm con tin của nước Khánh, bị đối xử tệ bạc ở nước Khánh trong 10 mấy năm. Ngay cả cung nữ và thái giám cũng có thể sai khiến ngài ấy như đầy tớ. Sau này nước Tần xảy ra cuộc đảo chính, tất cả hoàng tử đều chết hết. Lúc này ngài ấy mới được Tần Vương đón về nước làm thái tử. Chưa đầy 1 năm sau khi làm vua Tần, ngài ấy đã thể hiện được kỹ năng chiến đấu và tài năng chính trị đáng sợ của mình, đưa nước Tần trở thành cường quốc đầu tiên nghiền nát tất cả các nước láng giềng, được tôn là hoàng đế sát thần. Suýt nữa thì quên mất, vì trước đó bị Tô Tô chạ đạp qua, nên Sở Cửu Ca cũng gia nhập hội trà Thương Lãng, trở thành khách quý quan trọng. Không được, mình phải nhân cơ hội làm thư đồng trong cung để lấy lòng Sở Cửu Ca, bóp chết mối nguy từ trong trứng nước. Được thấp hèn, ai bảo ngươi nhiều chuyện, cút ra cho bổn công tử. Ngay cả Diêm Vương mà tên này cũng dám đánh, đúng là tự mình tìm đường chết mà. Có tên này kéo thù hận thay cho mình thì chắc là an toàn rồi nhỉ. Chủ tử dạy dỗ rất đúng, nhìn dáng vẻ ngu ngốc của người là ta lại tức, làm dơ hết rẻ của ta rồi, quỳ xuống. Liếm cho ta. Hay. Gãy chân ta rồi. Vương công tử, ngươi không nghe hoàng tử nước Tần nói sao? Đến lúc vào học rồi, ngươi không muốn khiến các vị tiểu thư quan ra làm thư đồng cho công chúa đến trễ ngày đầu tiên đâu nhỉ? Đến lúc đó thánh thượng truy cứu thì ngươi gánh nổi không? Tô tiểu thư, trước kia cô ấy đều ngó lơ những chuyện này, sao hôm nay lại đột nhiên che chở cho mình chứ? Tô Tô này phát điên cái gì vậy? Hả, ngươi chỉ có thể đổi chỗ khác ức hiếp kẻ yếu không? Người hiện tại như ta có tam quan đàng hoàng lắm, khó mà chịu đựng được. Nói thật thì mình không hiểu rốt cuộc tại sao lại cặn bã ức hiếp kẻ yếu này lại tồn tại trên đời chứ. Ở hiện đại khi mình học trung học cơ sở, mình thường được giáo viên ngữ văn khen ngợi vì viết tiểu thuyết có lời văn hay. Sau đó không hiểu tại sao lại bị bạn bè cô lập, bị bắt nạt tận 3 năm. Thế là lúc đi học mình đều rất hướng nội, sợ tiếp xúc với người khác, suýt chút nữa bị bệnh trầm cảm, phải mất rất nhiều thời gian mới vượt qua được. Ta dạy dỗ tên này thì liên quan gì đến nàng? Lạ thật, trước khi cho dù mình có bắt nạt Sở Cửu Ca thế nào thì cô ấy đều mặc kệ. Vậy mà hôm nay cô ấy lại đánh mình vì hắn, chẳng lẽ cô ấy thích sắc đẹp của Sở Cửu Ca? Có liên quan gì đến ta? Các ngươi nghe đây, Tô ta sẽ bảo vệ Sở Cửu Ca. Sau này ai dám ức hiếp hắn thì sao thể tấu lên hoàng thượng chém đầu các ngươi. Quýt! Khốn kiếp! Tô, cô dám lập ta bẻ mặt trước mặt mọi người. Nếu cô không niệm tình cũ thì sau này đừng trách ta trở mặt trả thù. Sau này, người nào trong cung ức hiếp ngươi thì ngươi cứ nói tên của ta ra. Vậy thì không ai dám ức hiếp ngươi nữa. Nhưng nếu là hoàng đế là người ức hiếp ngươi thì coi như ta chưa nói gì nhé. Đa tạ Tô tiểu thư giúp đỡ. Mọi hành vi của con người đều có âm mưu trong đó. Nay Tô ra tay giúp đỡ, chẳng lẽ cô ấy đang tính toán gì sao? Lúc nãy người có bị thương không? Sắp vào lớp rồi đấy. Đây là thuốc có hiệu quả nhanh mà sư phụ cho ta cho ngươi mượn hoa này. Bạn học thì phải giúp đỡ lẫn nhau, nếu sau này ta có gì đắc tội với ngươi phải nhớ rằng tốt xấu gì thì hôm nay ta cũng cứu ngươi một mạng nhé. Bây giờ là quan hệ tốt với hoàng đế sát thần vẫn chưa muộn đâu nhỉ? Vậy ta đi trước đây, nhớ ta trước đây nhé. Khá lắm, hôm nay Tiến Cung lại giải quyết được một thành viên chủ chốt của hội trà Thương Lãng, tiếp tục cố gắng thôi. Chủ tử. Ám vệ của Sở Cửu Ca, Nhiếp Trừng. Từ trước đến nay ngài đều làm việc có chừng mực, khuất phục tên thuộc Vương Ngọc Lan vô dụng cũng vì tiện cho việc khiến hắn buông lỏng cảnh giác, nhờ đó điều khiển hắn làm việc cho chúng ta. Tại sao lúc nãy ngài lại ra mặt cho Tô chọc tận Vương Ngọc Lan chứ? Hiện nay Tô là đích nữ của tướng phủ có quyền lực to lớn trong triều đình. Ta giúp cô ấy đồng nghĩa với việc ta sẽ có thêm một sự trợ giúp trong hoàng cung. Chịu một trận đòn mà đổi lại được một người có thể cản trở hoàng đế nước Khánh, chẳng phải rất lời sao? Nhưng trước kia ta đã nghe danh Tô hoang dâm vô độ bên ngoài, không ngờ hôm nay cô ấy lại ra tay giúp đỡ.
không giống nữ như con nhà giàu yếu đuối không có chủ kiến như trong tin đồn. Vậy Vương Ngọc Lan, tìm vài tên cung đồ đấy biết đánh đấm đánh gãy chân hắn trên đường hắn về nhà đi. Vâng. Người cuối cùng đó xử dịu dàng với mình như vậy là người mẹ đáng thương của mình. Sau khi bị đưa đến đây làm con tin 13 năm thì thế giới của mình không còn hơi ấm nào nữa, chỉ còn lại sự lạnh lùng, đánh mắng bắt nạt, những khuôn mặt kinh tởm và tính cách bẩn thỉu thôi. Tô cô nương, mong lần sau được gặp lại cô. Lớp học. Mọi các vị tiểu thư chờ ở đây, Chiếu Nguyệt công chúa, Đồng An công chúa, Liên Hoa công chúa và Ngũ Dung công chúa sắp đến rồi. Mama dạy học. Đám công chúa sẽ không giống như mẫu đơn đấy chứ. Tô Tô, nhìn bên này. Tô Tô, là ta nè. Lạc Anh, sao ngươi lại ở đây? Đây là lớp học cho các công tử trong triều. Bây giờ ca ca đã phục chức, ta có thể tiếp tục đến đây học rồi. Thì ra là vậy. Vậy thì chúng ta là bạn học rồi, sau này có thể gặp nhau mỗi ngày. Nếu có bài nào ta không biết làm thì ta sẽ đến tìm ngươi. Không biết lớp học cổ đại có thi cuối kỳ không nhỉ? Bây giờ bám phiếu học bá rồi trước rồi tính tiếp. Được. Tốt quá, sau này có thể gặp Tô Tô mỗi ngày rồi. Đó chính là Tô tiểu thư trong truyền thuyết sao? Wow, đẹp quá. Người điên rồi, đó là Tô Tô lẳng lơ đấy. Đâu chỉ có lẳng lơ còn phủi váy không nhận người quen nữa kìa. Trước kia cô ấy thân mật với mình lâu như vậy nhưng quay đầu lại si mê huynh đệ nhà họ Diệp. Không thể tin lời của nữ nhân được. Sự có mặt của ngươi là nổi thẹn với 3 phút của cha mẹ ngươi năm đó. Bài học vừa nãy ngươi chưa thấm phải không? Nó bạ gì đấy. Mình không gánh trách nhiệm nguyên chủ đâu, mình chẳng muốn dính líu gì đến tên này nữa. Ca ca, không được vô lễ với Tô tiểu thư. Chào Tô tiểu thư, ta là con gái của Lệ Bộ Thị Lan, Vương Lan Tư, mụ mụ của Vương Ngọc Lan, Vương Lan Tư. Ta xin lỗi cô vì những hành vi vừa nãy của ca ca, mong cô đừng để ý. Nếu ca ca lại kiếm chuyện thì muội nói cho cha phạt huynh đấy. Rồi, ca ca ngu ngốc, bớt gây phiền phức cho muội đi. Cảm ơn nhé. Mụ mụ của Vương Ngọc Lan sao? Nha đầu khá hiểu chuyện đấy. Thì kỳ khách sáo rồi. Nếu đã đến hoàng cung thì sau này mọi người đều là tỷ muội, ta ra mặt giúp tỷ cũng là chuyện nên làm. Hiểu rồi. Ấy, mùi trà nồng ghê, còn chưa bò lên long sàn mà đã bày ra dáng vẻ quý phi rồi, dám thu tiền bảo kê của cha mình á. Sự mất mặt của cô có thể bán được bao nhiêu tiền chứ? Có một chút mua không phải là vấn đề, nhưng ta khuyên cô đừng tính kế ta, nếu không thì đừng nói đến chuyện bay lên cành cây làm phượng hoàng. Tỷ tỷ ta đắc thì xiên ngươi thành gà quay đấy. Gà quay kiểu Tô Tô, cổ gà, xương gà, cánh gà, đầu gà, chân gà, gà quay nguyên con đây. Bà con đi qua nhớ ghé vào nhé. Gà Lan Tư đầy mùi trà. Tỷ nói xem vị tiểu thư này trong đây có cơ hội được hoàng thượng và thái hậu coi trọng nhất. Đám người này nóng lòng bắt đầu diễn cung đấu rồi à? Sao chúng ta có thể tùy ý phỏng đoán thánh ý của hoàng thượng và thái hậu được? Các tiểu thư mỗi người một vẻ, ai cũng đều là mỹ nhân. Ta chỉ muốn làm người xem thôi, không muốn nhập cuộc làm diễn viên. Đừng có hỏi gì cả, có hỏi thì ta cũng không biết, không rõ không hiểu. Ha ha, tỷ cứ nói đùa. Tô là con gái của thừa tướng, vừa bị mọi người đối xử lạnh nhạt, bây giờ mình chủ động kết thân với cô ta, chắc cô ta cảm động lắm đây. Nếu có thể lợi dụng tốt cô ta, biến thế lực của gia tộc sau lưng cô ta thành trợ lực của mình, chắc chắn có thể giúp mình một bước lên trời. Đến lúc đó mình chính là quý phi, thậm chí là hoàng hậu, con gái thái úy, con gái đại tướng quân gì đó cũng phải quỳ dưới chân mình. Ha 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 ha. Hoàng hậu nương nương cát tường. Hey, mùi trà nồng ghê, nồng độ trà xanh này vượt mức rồi đấy. Hơn nữa, phiền cô chú ý kiểm soát vẻ mặt của mình đi, giả tâm và âm mưu đều viết hết cả lên mặt rồi kìa. Công chúa giá đâu? Đây đâu phải làm thư đồng cho công chúa, rõ ràng là làm giáo viên nhà trẻ thì có. Thỉnh nàng Thập công chúa chọn thần nữ làm thư đồng cho ngài nhé. Chào ơi, Thập công chúa xinh quá, sau này lớn lên chắc chắn sẽ quốc sắc thiên hương, khuynh quốc khuynh thành. Thập công chúa Chiếu Nguyệt. Thập công chúa, thần nữ có kẹo này, người muốn ăn không? Thập công chúa là con ruột của thái hậu, còn những công chúa khác đều là con của các thái tần, thậm chí là của các quý nhân không biết tên. Đám nữ nhân này, dù có phân biệt đối đãi thì cũng không cần phải rõ ràng như vậy chứ, sẽ dạy hư con nít đấy. Thỉnh an ba vị công chúa, ta là Tô Tô của nhà thừa tướng, phụng lệnh hoàng thượng nhập cung làm thư đồng. Các ngươi xem, cô ấy chính là Tô Tô, đích nữ của phủ thừa tướng trong lời đồn. Wow, ta cũng có nghe qua tiếng tăm của cô ấy. Ồ, đám nhóc dễ thương quá đi, mắt to long lanh này mình có được cứu rỗi rồi.
Muốn hôn khuôn mặt bầu bỉnh đó ghê. Ôi trời, ông trời lại muốn gạt mình sinh con gái. Mọi người đều vây quanh mình, tại sao chỉ có cô ta hờ hững với mình? Tức quá. Thập công chúa, người đi muốn đi đâu? Ta chỉ muốn tỷ tỷ này làm thư đồng của ta. Con nít quỷ. Đó là thập công chúa được cưng chiều nhất, tại sao người lại muốn chọn Tô Tô? Ta vốn muốn cống hiến cho thập công chúa, kết quả lại tan thành mây khói. Rốt cuộc ả Tô Tô khi đã cho hoàng thượng và thập công chúa uống thuốc mê thì vậy chứ, đáng ghét. Bao bò xuống để ta cưỡi ngựa. Ngay cả chuyện này mà các ngươi cũng muốn tranh nhau sao? Vài canh giờ sau, phu tử mới dậy tam tự kinh, có nửa chén nén hương đã thả con quỷ nhỏ này ra rồi. Công chúa ăn cơm nào? Không ăn, không ăn. Lúc công chúa ăn cơm chơi với công chúa còn phải dỗ công chúa ngủ trưa, con nít thật đáng sợ. Công chúa đến giờ ngủ trưa rồi. Không ngủ được, không ngủ được. Đợi quỷ nhỏ ngủ dậy còn phải cố thêm một buổi chiều nữa, thoa chút dầu gió để kéo dài tính mạng vậy. Có phải chỉ tặng thuốc thôi thì không đủ hay không? Mình nhớ Sở Cửu Ca làm con tin của nước địch sống rất thảm trong hoàng cung, ăn mặc chi tiêu đều bị thái giám và cung nữ cắt xén. Hắn ốm như vậy, y phục cũng mỏng tan, tặng cho hắn đồ dùng hàng ngày như đồ ăn nóng, y phục mà chăn bông thì càng thực tế hơn nhỉ. Mình nhớ trong tiểu thuyết Sở Cửu Ca giỏi nhất là sói đồ lốt cù, hắn cố ý khuất phục dưới Vương Ngọc Lan, xây dựng hình tượng hèn yếu, khiến Long Hàn cung lơ là cảnh giác với hắn, sau này mới thuận lợi trở về nước Tần, tiến hành báo thù. Mình quyết định rồi, tặng đồ cho hắn thôi. Trong cho hoàng đế sát thần này ăn ngon mặc đẹp, tranh thủ giành lấy cảm tình. Nếu như có thể kết làm huynh đệ với hắn thì Diệp Kinh Cức, Nam Bình, Long Hàn cung gì đó đều phải quỳ xuống gọi cha. Tô Tô muốn đi đâu đây? Vừa nãy tên thái giám kia nói Sở Cửu Ca sống ở đây, chắc là đến nơi rồi. Cẩn thận. Sở Cửu Ca. Tô tiểu thư, ta lại gặp nhau rồi. Hắn vừa cứu mình. Mình còn đang nghĩ làm sao lại gặp được cô ta, không ngờ cô ta tự dưng đến cửa. Ngươi không sao chứ? Tô tiểu thư, làm sao đây? Vai ta đau quá, hình như không có sức nữa. Không phải chứ, có chút độ thôi mà cũng khiến người bị thương à. Võ công của ngươi ngang hàng với Diệp Kinh Cức, tên ác ôn có thể giết châu bằng tay không mà giả vờ yếu đuối cái gì. Ta thấy ngươi đóng giả thành sói rồi rút cù nhập tâm quá nên thành bệnh nghề nghiệp rồi đấy. Cửu Ca huynh có thể tự đứng dậy không? Hiện trường ăn vạ chuyên nghiệp, hắn không định lừa mình đấy chứ. Mình nhớ lúc viết tiểu thuyết mình đâu có thiết lập Mỹ Nam thích ăn vạ đâu. Xem cô bị dọa kìa. Xin lỗi Tô tiểu thư, thất lễ rồi. Sao trên mặt huynh lại có nhiều vết thương mới như vậy? Chẳng lẽ là... Không sao, là kiệt tác của Vương công tử mà thôi. Hôm nay Tô tiểu thư ra tay giúp đỡ ta, hình như ngài ấy rất ghen ghét. Vừa đa mặt cho ngươi, vừa tặng thuốc cho ngươi, Tô cũng có tâm với cẩu nô tài nhà ngươi quá nhỉ. Để báo đáp cô ấy, ngươi nên có cố trổ tài của bản thân trên giường, khiến cô ấy hài lòng mới phải. Vương tử điện hả? Quả nhiên lại là hắn. Đúng là Giang Sơn dễ đổi bản tính khó vậy. Bạo lực chỉ có một lần và vô số lần. Dám xem lời của mình như gió thoảng qua tay. Hổ không đau ai thì coi mình là mèo à. Lần sau mình tuyệt đối không nương tay đâu. Tô tiểu thư tìm ta có việc gì? Nghe đồn Tô mê nam sắc, cô ta nhiều lần chủ động qua lại với mình, chắc chắn là có mưu đồ với mình. Sau này đích nữ của phủ thừa tướng có thể giúp ích cho mình thuận nước thể thuyền là được. Bọn họ nói huynh ở chỗ này, đây là đồ ăn, y phục, chăn bông và một số đồ dùng hàng ngày mà ta chuẩn bị cho huynh. Trong cung thiếu thốn thiếu gì nhớ nói với ta nhé, ta nuôi huynh. Ồ, nuôi ta? Tại sao Tô tiểu thư lại đột nhiên quan tâm đến tại hạ như vậy? Phải đấy, tại sao vậy ta? Nếu ta nói ta là tác giả của cuốn sách này, con góc nhìn của Thượng Đế biết được tương lai của ngươi tốt nên muốn tạo quan hệ tốt đẹp với trước, để đạt đến đỉnh cao của cuộc sống nhanh hơn. Ha, ngươi tin không? Bởi vì huynh rất sống người mẹ đã mất sớm của ta, nhìn thấy huynh là cảm thấy thân thiết, cho nên cũng ghét nhìn người khác ức hiếp huynh. Ta gửi gắm nỗi nhớ mẹ vào người của huynh, mong Cửu Ca huynh hiểu cho. Người mà gỡ Cửu Ca quan tâm nhất chính là mẹ mình, nói như thế có thể xóa bỏ nghi ngờ của hắn, chắc cũng lay động được hắn nhỉ. Sắm vai nữ chính trong phim của Quỳnh Giao, lạy hồn cứ ép tỷ xài chiêu tình cảm máu chó để chơi trò đồng cảm với ngươi. Thì ra là thế.
không ngờ cô ấy cũng mất mẹ. Cắn câu rồi. Cho nên Cửu Ca huynh, đứa con không mẹ tựa như cọng cỏ, chi bằng chúng ta là lá lành đùm lá rách, kết nghĩa với nhau đi. Chuyện này, ta là tác giả giỏi nhất là bịa chuyện để tạo nên sự đồng cảm. Tuy ta viết 18 cộng. Huynh không nói thì ta xem như huynh đồng ý nhé. Giấy kết bãi. Hôm nay Sở Cửu Ca và Tô Tô tự nguyện kết làm huynh đệ. Từ nay về sau tình nghĩa bền lâu, tình cảm thắm thiết, sống chết có nhau, tình như anh em, trời đắm. Nếu vong ân bội nghĩa người trừng phạt, lập giấy kết nghĩa, kết thành huynh đệ, sống chết nương tựa, lành giữ bên nhau, có phúc cùng hưởng, có họa cùng chia. Người ngoài chia đẻ tình huynh đệ của chúng ta, tất phải giết. Huynh đệ chia đẻ tình huynh đệ của chúng ta, tất phải giết. Lúc nào thế này? Theo quy định của giấy kết nghĩa sau này, nếu huynh dám giết ta, lợi dụng hào quang của nữ chính muốn làm gì thì làm, thì đầu một nơi thân một nẻo, bán tham má nữ, vô cùng xấu xí, trọng phó lên trời, ngũ mã phanh thay, lục thần vô chủ, thất khiếu chảy máu, băm thành 8 mảnh, ruột đau 9 khúc, chết không yên lành. Vậy sau này xin nghĩa muội chỉ bảo thêm. Thú vị lắm, mình muốn xem cô ta có ý định gì đây. Như vậy tiệc trà thượng lãng ít nhất cũng tan đã hơn một nửa. Là mình đúng là thiên tài. Sai vai vế rồi đệ, gọi ta là tỷ tỷ. Bây giờ tỷ tỷ giúp đệ thoa thuốc. Cô ta mạnh quá. Đừng cử động. Wow, nhìn kỹ thì Sở Cửu Ca đẹp trai thật. Nhất là đôi mắt, đẹp thật đấy. Còn có lông mi dài nữa, hâm mộ quá đi. Tỷ tỷ, sao không tiếp tục? Tình huống gì thế này? Sao Sở Cửu Ca này không giống với người trong ký ức của mình cho lắm? Tô Tô, sao vậy? Nhan sắc hại người, mau dùng tóc mái chia lại. A-di-đà Phật, tuy người có vài vận tư sắc, nhưng đáng tiếc lão nạp sẽ không tích nhân vật 2D dưới ngòi bút sáng tác của mình đâu. Không có gì, tao thoa thuốc cho đệ đây. Huống chi trước khi nhân vật 2D này còn muốn giết mình. Sao bình thuốc này tệ chặt quá vậy? Xin lỗi, hết đầu nhanh thôi. Nhà đầu này không cố ý đấy chứ. Mắt của ta. Chết tiệt, chắc chắn là nhà đầu này cố ý. Xin lỗi, ta đổi cho đệ. Cuốn đi niềm kiêu hãnh phóng túng của ta. Dừng lại. Đúng là không thể khinh thường Tô Tô. Một nữ tử mà đã có sức mạnh ghê gớm như vậy, người tập võ như mình cũng không thể tránh thoát. Mạnh quá rồi phải không? Lần này ta chậm một chút. Từ nhỏ mình và mẹ đã sống nương tựa lẫn nhau trong tầng cung xảo trá khó lường. Mẹ là ánh sáng duy nhất của mình. Mẹ ơi. Nhiều năm trước, tầng cung. Mẹ ơi, bụi bay vào mắt rồi, đau quá. Cửu Ca ngoan, mẹ thổi cho con, thổi xong sẽ không đau nữa. Sao rồi, vẫn chưa khỏi à? Khỏi rồi mẹ à, không đau nữa. Cửu Ca không cần nói dối trước mặt mẹ, lúc đau thì phải nói là đau. Nhưng trước mặt người khác dù có đau thấu tâm can thì cũng không được để bọn họ nhìn ra. Như thế mới có thể tự bảo vệ mình, hiểu không? Sống thật đấy. Để cười cái gì? Không có gì. Mẹ à, hình như con đã gặp được một nữ nhân thú vị như mẹ rồi. Chủ tự ghét nhất là tiếp xúc tay chân với người khác. Nhưng nữ nhân kia sắp dán lên người ngã rồi. Vậy mà ngã không tức giận, dựa vào đâu cơ chứ? Ám vệ của Sở Cửu Ca, Nhiếp Trận. Hậu viện của Sở Cửu Ca, người đứng đầu hội pha não tàn Nhiếp Phi. Chỗ này, đệ sống ở đây sao? Tuy phòng ốc đơn sơ nhưng người ở cao quý. Vậy sao được? Sao có thể để đệ của ta ở trong ổ chuột này chứ? Giám đốc Tô, bạn tốt chủ thầu của bạn đã online. Cải tạo lại một chút. Phải sửa sang trần nhà. Có sâu bọ rơi xuống kìa. Chuyện nhỏ thôi, sợ cái gì? Cô nương nhà mà không sợ sâu bọ. Nữ nhân đáng sợ quá. Nhớ đãi thêm thuốc chuột ở trong phòng. Nữ trung hào kiệt. Nửa nén hương sao? Bảo sao, bao ăn bao ở còn sửa sang lại phòng ốc. Tỷ tỷ có tâm với đệ mà đúng không? Sau này đừng có vong ân phụ nghĩa đấy. Sao cảnh tượng này giống nữ đại gia bao nuôi phi công trẻ vậy? Tỷ tỷ, ta không muốn cố gắng nữa. Ngoan. Cảm ơn Tô tiểu thư.
Là một nữ nhân mà mặt không biến sắc khi gặp rắn rết côn trùng, sát phạt quyết đoán, chắc chắn là một nhân vật độc ác. Chẳng lẽ cô ta không có điểm yếu? Người mắc bệnh sợ đông nghiêm trọng. Có mèo! Người dám tự chối ân sủng của bổn mèo, rõ ràng bổn mèo dễ thương đến vậy cơ mà. Tỷ sợ mèo. Cô ấy khác người thật. Không dám xấu gì, ta sợ muốn chết luôn đó, thậm chí bây giờ ta muốn ngất rồi. Tô Tô. Tô Tô, Tô Tô. Tô Tô, này tỉnh rồi à? Mau đến chơi đi. Chuyện gì thế này? Mình đang ở thiên đường hả? Không đâu, quả nhiên đây là mơ. Nàng muốn chúng ta từng người lên hay là cùng nhau lên? Từ khi xuyên không đến cổ đại đã bao lâu rồi ta chưa thưởng thức cơ thể của Saka đây. Nếu đã là mơ, vậy bung xả một chút chắc cũng không sao. Ha ha ha. Bảo bối ơi, ta đến đây. Ha! Sợ quá. Quả nhiên nam nhân và mèo đều là khắc tinh đòi mạng mình. Chẳng lẽ giấc mơ này nhắc nhở mình nếu như yêu bất kỳ người nào trong số bọn họ mình sẽ chết ư? Cách tốt nhất là để bọn họ chém giết lẫn nhau. Là giọng nói của Sở Cửu Ca. Lão đại chỉ là tên vô dụng, đứa nhỏ nhất thì còn quấn tả. Lão nhị, lão tam đều mơ ước hoàng vị đã lâu nhưng lại chưa dám ra tay. Trọng điểm là phải ly gián hai người này. Đám người đang nói chuyện với Sở Cửu Ca là ai vậy? Một khi châm ngòi, trai cò tranh nhau, ngư ông đắc lợi. Thì ra cái chết của các hoàng tử nước Tần đều do Sở Cửu Ca làm. Không hổ là hoàng đế sát thần sói độ lốt cừu. Tuy người ở nước Khánh nhưng lại có thể thao túng chính cục ở nước Tần từ xa. Thủ đoạn quá đáng sợ. Mình nên nhanh chóng nằm xuống giả vờ ngủ thôi. Bình tĩnh, bình tĩnh. Ôi trời! Ai? Tô mất thăng bằng. Tai nạn xe cộ chắc chắn mất trí nhớ. Thái đầu chắc chắn cắt vào tay. Nghe trộm chắc chắn bị lộ. Chết tiệt, tại sao tình tiết máu chó trong phim này lại xảy ra với mình? Bởi vì tiểu thuyết mà cô viết vốn dĩ là tiểu thuyết máu chó. Ngồi im. Cửu Ca đệ đệ, không, Cửu Ca đệ ca, chúng ta có gì từ từ thương lượng, đừng kích động như vậy. Tiêu rồi, ánh mắt của hắn rõ ràng là muốn diệt khẩu. Vừa nãy cô đã nghe được cái gì? Chủ tử, chắc chắn nhà đầu này đã biết kế hoạch của chúng ta. Nếu cô ta để lộ ra chúng ta sẽ mất thất bại ngay. Ngài đừng mềm lòng. Ngươi là cái thá gì? Dám khuyên chủ tử ngươi giết chết huynh đệ kết nghĩa của hắn à? Tên này cố tiễn mình đi, đừng nói lời dư thừa. Giết hay là không? Có rồi, mình biết nên tự cứu bản thân thế nào rồi. Đúng vậy, ta đã nghe được tất cả. Cái gì? Nhưng kế hoạch của ngươi vẫn còn sơ sót. Ta định giúp ngươi, có hứng nghe thử hay không? Chuyện đến lúc này chỉ có thể giải quyết tận gốc. Đạo là quân thần kỹ nhất là công cao chứng chủ. Nay cha ta nắm quyền lớn trong triều. Hoàng đế nước Khánh lại là người có tính đa nghi. Không chắc ngày nào đó sẽ qua cầu rút ván. Nếu giúp hoàng đế tương lai của nước Tần như huynh có lợi cho cha ta, sao ta lại từ chối chứ? Huống gì chúng ta đã liên minh với nhau. Huynh chính là con nuôi của cha ta. Chắc chắn nhà họ Tô sẽ dốc toàn lực trợ giúp cho kế hoạch của huynh. Ta tin huynh hiểu đạo lý đôi bên cũng có lợi với hơn ta. Chủ tử, đừng đến bị lừa bởi những lời gian trá của nữ nhân này. Đưa xuống. Tô tiểu thư, cô hay thật đấy. Vậy chúng ta liên minh với nhau theo lời cô nói. Xin Cửu Ca huynh chỉ bảo thêm. À há, lại thu được một thành viên của hội trà Thương Lãng. Gần đây sao thủy hết nghịch hành rồi, quá thuận lợi rồi. Tô tiểu thư mau đứng dậy đi. Thì tê chân rồi, là do quỳ lâu quá hả? Cảm giác như có vô số con kiến đang gặm chân mình vậy. Ha! Cô làm gì vậy? Ta muốn hỏi huynh đấy. Rốt
cuộc huynh muốn làm gì? Xin lỗi. Xin lỗi? Xin lỗi thì có tác dụng, thì còn cần cảnh sát làm gì? Chủ tử! Ôi trời ơi, ngã đau quá. Tên sợ của ca kia được xô muối mình còn ra vẻ. Sợ ngược ta mà ngươi còn oan ức sao? Nhưng hình như vừa nãy hắn có phản ứng. Vừa nhìn liền biết hắn là xử nam chưa kinh qua việc đời. Đồng An công chúa. Tô đã sợ. Đồng An công chúa, con của quý nhân nào đó của tiên đế, không được yêu thương. Ôi dễ thương quá, bị trúng chiêu rồi. Tô chết cũng không hối tiếc. Công chúa, sao người lại không về phòng ngủ? Phải ngủ trưa mới cao được nha. Hiếm khi Tô dịu dàng hay trân trọng. Móa, vậy mặt tranh đường với con nít, mặt mũi để đâu? Đây là lỗ kim. Công chúa, cô ta lấy kim đâm người à, đừng sợ, nói với ta. Dám coi thường ngọc thể của công chúa, chắc chắn là coi thường xuất thân thấp hèn của mẹ ruột nó nên mới làm càng như thế. Móm, hoàng thượng. Ai làm? Ta. Ồ, Tô đại tiểu thư, cô không cô hầu hạ thập công chúa đến chỗ ta làm gì? Nếu thập công chúa sẽ ra chuyện gì cô không gánh nổi đâu. Liễu Hương Dương, con gái đại lý tự khanh. Hoàng thượng gửi cô vào cung để cô hầu hạ công chúa, không phải để công chúa hầu hạ cô. Hầu hạ? Lý Thục Phi, mẹ ruột của con nhãi là con gái tội thần, Thái hậu nương nương cho nó sống đã là ban ơn lắm rồi. Thì ra nó là bác công chúa của Lý Thục Phi của tiên đế. Lý Thục Phi là phi tử mà tiên đế yêu thương nhất. Hoàng hậu cũng là thái hậu bây giờ, sợ Lý Thục Phi cướp mất vị trí nên đã hãm hại cô ấy. Gia tộc cũng bị liên lụy. Thục Phi sầu não mà chết vô cùng thê thảm. Bác công chúa cũng không được yêu thương. Sao hả? Nếu cô chướng mắt thì tố cáo với thái hậu đi. Thái hậu không quan tâm cô đâu, nhất định sẽ đứng về phía ta. Thái hậu dặn mình phải ngược đãi. Còn nhãi ranh này thay bãi trút giận. Tô giúp nó đồng nghĩa với việc đắc tội với thái hậu. Tới khi đó sẽ có kịch hay. To ghê. Thái hậu là người đứng đầu hậu cung, nếu ngươi ngược đãi công chúa, thái hậu nhất định sẽ phạt ngươi theo quy củ. Cô nói vậy là muốn bôi nhỏ thái hậu, đổ trắng thay đen, không màng công bằng lục cung, có hành vi bao che. Ta không có. Nhớ kỹ thân phận của mình, nếu còn tái phạm, nghiêm trị không tha. Công chúa, ta đưa người đi đắp thuốc nhé. Tôi ngầu quá, sau này mình cũng muốn trở thành cô gái như vậy. Cô dám chống đối thái hậu? Đợi bẩm báo thái hậu, thái hậu nhất định sẽ không tha cho cô. Nhiều quyền thế nhỏ Tô có mạnh đi chăng nữa cũng không có thể can thiệp chuyện hậu cung. Mình giúp được cô bé một lần, không giúp được cả đời. Trong hậu cung lừa dối lẫn nhau, vô cùng gian trá, phải tìm chỗ dựa vững chắc cho nó mới được. Dưỡng tâm điện. Tô Đồng An, hai người sao lại đến đây? Bẩm hoàng thượng, thần nữ mang đến vài món điểm tâm từ hoàng cung cho công chúa thưởng thức. Đồng An công chúa khăng mang vài món điểm tâm cho ngài nếm thử. Hoàng huynh Vạn An. Đồng An có lòng mang đến, mà hoàng huynh thưởng thức à? Được, Đồng An càng ngày càng thật lanh lợi. Đồng An, tay mũi sao thế? Nếu Hương Dương tỷ nó đâm như thế rất tốt cho con nít à? Không đáng ngại à? Con làm ta thất vọng quá. Ngã cuộc đua ngựa săn bắn mùa thu, kỹ thuật cưỡi ngựa tệ như vậy đúng là làm ta mất hết mặt mũi. Như vậy sao có thể trở nên nổi bật trước mặt những hoàng tử khác? Hoàng hậu nương nương, nhi thần biết sai rồi. Đã nói bao nhiêu lần rồi, nên sửa gọi ta là mẫu hậu. Tiện tỳ chính là tiện tỳ. Mẹ không có chí tiến thủ, con trai sinh ra cũng sống như vậy. Mama dạy dỗ đứa hèn hạ này cho tốt đi. Vâng. Lúc 6 tuổi Trẫm bị Thái hậu giành nuôi để làm công cụ tranh sủng và củng cố địa vị. Mà mẹ ruột Trẫm lại bị Thái hậu trục xuất khỏi cung, không cho mẹ con chúng ta gặp nhau. Nhiều năm qua chỉ có Lý Thục Phi có quan hệ tốt với mẹ ruột Trẫm, là yêu thương Trẫm. Còn đâu không?
Năm đó Thái hậu hạ độc hãm hại Lý Thuộc Phi, nên ngay cả Đồng An cũng không bỏ qua. Hiện tại trẫm đã cứu Ngũ Chí Tôn, không còn là hoàng tử bị ép phụ thuộc vào bà ta nữa. Thái hậu dám đưa thế lực của nhà mẹ đẻ vào hậu cung của trẫm, đến lúc nhắc nhở bà ta một chút rồi. Truyền ý của chỉ của trẫm, ban cho Liễu Hương Dương nhất trượng học, Đồng An công chúa giao cho Tô Tô chăm sóc. Thái hậu, trẫm giấu mình nhiều năm, ngươi không thể khống chế thế lực của trẫm từ lâu rồi. Sau này ngoan ngoãn ở cung trong Phượng Nghi cung dưỡng lão đi. May mà trước khi vào hoàng cung, cha có giúp mình phân tích thế cục trong cung, bây giờ lợi dụng sự phản nghịch của hoàng thượng với Thái hậu, không chỉ kéo léo cứu được bác công chúa mà còn ly gián hai kẻ địch này của nhà họ Tô, đúng là một mũi tên trúng hai con nhạn. Thần nữ tuân chỉ. Huống chi cha đã nói những năm nay nhà mẹ đẻ của Lý Thục Phi có xu thế phục hưng, lại là thế lực dưới trướng nhà họ Tô mình, nếu giúp đỡ bọn họ chắc chắn tương lai sẽ có ích. Tô Tô tốt quá rồi. Công chúa chạy chậm thôi, đừng để bị ngã. Tô Tô ta thích tỷ lắm. Xem ra hôm nay Tô Tô đến đây là vì Đồng An. Như trẫm dự đoán, Tô Tô thực sự đẹp người đẹp nết, thích giúp mọi người, hoàn toàn trái ngược với lời đồn. Nếu ngươi không phải con gái của thừa tướng, có lẽ trẫm sẽ phong ngươi làm hoàng hậu duy nhất của trẫm. Đáng tiếc người họ Tô. Tô tiểu thư khí tiết chính trực, đàng hoàng ngay thẳng, trẫm rất an lòng. Đã đến tuổi lấy chồng, nếu có thích ai thì trẫm có thể ban hôn để khen thưởng. Nhưng cơ hội này dò xét xem nhà họ Tô có quan hệ tốt với đại thần nào trong triều hay không. Ta ơn ý tốt của hoàng thượng, nhưng đời này thần nữ thà kết hôn với nữ, chứ tuyệt đối không gả cho nửa nam nhân nào. Không cưới không sinh một đời bình an, chăm ngôn tắm chữ của con gái ngày nay. Thần nữ cáo lui, chuồn thôi được chuồn thôi, mình thông minh thật. Thà kết hôn với nữ, bách hợp. Không ngờ cô ta là hệ bách hợp. Công chúa Cát. Công chúa, lát nữa Tô tiểu thư sẽ về, người có muốn ăn bánh trước không? Công chúa, đây là chiếc váy mà ti chế phòng mới may, người có muốn thử không? Công chúa, người khóc đến hại thân thể thì chúng tôi nô tỳ phải làm sao ăn nói với Thái hậu nương nương đây? Ta không muốn, ta muốn Tô Tô thôi. Thập công chúa, thần nữ về rồi. Ngươi dám bỏ ta lại tìm người khác, ta phải phạt ngươi kể chuyện cho ta. Thần nữ phụng lệnh hoàng thượng, sau này phải chăm sóc thêm bác công chúa. Thập công chúa đừng giận, người muốn nghe chuyện gì? Hay là kể chuyện chơi bời của ngươi đi, nghe đám quý nữ kia nói tình sự của ngươi rất đặc sắc. Cái gì? Đứa con nít quỷ này trưởng thành sớm vậy? Dù có rồi. Thập công chúa, người nghe chuyện về Bạch Nương Tử và Hứa Tiên chưa? Đó là gì? Ta muốn nghe. Rồi, ngày xưa có một con bạch xà tu luyện ngàn năm, hóa thành mỹ nhân vào một ngày giông bão, đặt tên cho mình là Bạch Tú Trinh. Bồ Tát nói với nàng lúc ngươi còn là một con rắn nhỏ, suýt nữa bị người bắt giết, may mà có một mục đồng cứu ngươi. Nhỏ như vậy lấy đâu ra thịt, nuôi lớn rồi ăn. 500 năm trước, hợp lý. Nay ngươi tu luyện thành công phải tìm mục đồng đó báo ơn trước, sau đó mới có thể thành tiên. Vì vậy Bạch Nương Tử nghe lời Bồ Tát, cùng muội muội Tiểu Thanh đi đến đoạn kiều Tây Hồ, liên tục dùng phép thuật xem tiền kiếp của người qua đường. Tỷ tỷ, chính là chàng ấy, cuối cùng cũng tìm được. Cuối cùng Bạch Tố Trinh cũng tìm được chuyển thế của một đồng, kiếp này hắn tên là Hứa Tiên. Là ảo giác của mình hay sao mà mình cảm thấy hình tượng Hứa Tiên mà bản thân tạo ra hơi quen mắt, nhất là đôi mắt ấy giống Diệp Kinh Cúc quá, giống Diệp Kinh Cúc quá. Mặt trời ngã về Tây, cuối cùng một ngày dài cũng kết thúc. Chắc giờ này Lạc Anh Tan đã học rồi, tìm hắn cùng về nhà thôi. Tô Tô, Diệp Kinh Cúc. Mình cảm thấy lâu rồi mình chưa gặp lại hắn. Sau khi hắn khôi phục chức quan thì chắc hẳn hắn bận lắm. Đúng là người đẹp vì lụa, nam sát hại người. Người đến đón Lạc Anh tan học ư? Sao lại làm như là phụ huynh cùng đến cổng trường đón con vậy ta? Bầu không khí ảo diệu thật. Phải, hôm nay cô vào cung làm thư đồng có quen không? Không xảy ra chuyện gì chứ? Hình như cô ấy không vui khi thấy mình. Không có, chỉ đánh một tên ăn chơi chát tán, giúp con tin của nước láng giềng có thêm một huynh đệ kết nghĩa, đánh một quý nữ, cứu một công chúa, có thêm một nhóm người hâm mộ nghe ta kể chuyện. Chỉ vậy thôi. Cô chỉ đi làm thư đồng thật ư? Con tin của nước láng giềng, huynh đệ kết nghĩa. Tô Tô kết nghĩa với hoàng tử nào? Tuổi tác của Sở Cửu Cam và Tô Tô tương đương với nhau, chẳng lẽ bọn họ... Này, ta kể nhiều công lao to lớn như vậy, ngươi chỉ nghe lọt được câu này thôi phải không? Tô Tô,
Nay ta đã khôi phục chức vụ, hy vọng cô nghĩ lại về hôn sự của chúng ta. Đây là cầu hôn. Ta nghiêm túc đấy. Nếu Tô Tô trước kia nghe được Diệp Kinh Cúc cầu hôn như chân thành như vậy, chắc chắn sẽ kích động đến ngất đi. Ta không muốn gả cho ngươi. Ta đã nói việc đính hôn lúc đó chỉ là kế sách tạm thời để trốn tránh việc xuất gia. Tại sao Diệp tướng quân vẫn chấp nhất đến vậy? Tô Tô, ta không biết tại sao cô luôn đề phòng ta. Chuyện quá khứ đã đi qua, hy vọng cô bỏ qua thành kiến, nhìn lại trái tim của mình. Diệp Kinh Cức. Trước kia mình né tránh Diệp Kinh Cức là vì hắn là người đứng đầu của hội Trà Thương Lãng, là người muốn đẩy mình vào chỗ chết nhất. Nhưng từ khi vào đây, mình đã làm tan rã một bộ phận của hội Trà Thương Lãng, thay đổi kết cục của bản gốc trên một mức độ nào đó. Bây giờ dường như hắn không còn là Diệp Kinh Cức của bản gốc nữa, mình vẫn chối bỏ hắn giống như lúc trước, như vậy bất công với hắn quá. Cô không có tình cảm gì với ta thật sao? Ngươi muốn làm gì? Ta muốn hôn cô. Nếu cô không đồng ý thì đẩy ra. Đồ mặt gì? Ngươi chèn ép như vậy sao ta đẩy ra được? Sao cái bóp đại lực sĩ của mình lại mất tác dụng trước khi Diệp Kinh Cức nhỉ? Chết, sao tim mình đập nhanh như vậy? Không nên như thế. Ca, Tô Tô. Xem kìa, đó là Diệp tướng quân, chiến công hiển hách trong lời đồn. Mấy huynh đệ nhà ta đều tôn sùng Diệp tướng quân nên mới tập võ đấy, cuối cùng cũng gặp được ngày ấy. Lạc Anh, ta hâm mộ người khi có người ca ưu tú thế kia quá. Ta nhớ hình như Diệp tướng quân và Tô Tiểu Trư có hôn ước với nhau. Lúc đó Tô Tiểu Trư không màng đến việc đắc tội với công chúa mẫu đơn để giảo oan cho nhà họ Diệp vì Diệp tướng quân. Từ khi Diệp tướng quân hội kinh, Tô Tiểu Trư không bị truyền ra những chuyện phóng đảng nữa, đúng là tình sâu nghĩa trọng. Chẳng lẽ Ca và Tô Tô đang bàn chuyện đính hôn? Mình còn tưởng chuyện đã kết thúc thì đã Ca vẫn luôn khắc ghi trong lòng. Tô Tiểu Trư, nô tỳ phụng chỉ Thái hậu nương nương mà cô đi dự tiệc, xin cô lập tức đi theo nô tỳ. Cảm ơn mama. Không có việc quan trọng sẽ không có cho mời. Thái hậu lại muốn giở trò gì đây? Chẳng lẽ là vì chuyện của Đồng An? Thôi bây giờ mình chỉ muốn rời khỏi nơi xấu hổ này, không muốn ở lại thêm một giây nào nữa. Ta còn có việc nên đi trước đây. Huống chi mình cũng không biết phải trả lời thế nào. Có lẽ mình vẫn còn chưa hiểu rõ được lòng mình, nên tập trung tinh thần đối phó với Thái hậu trước thôi. Ta còn có việc nên đi trước đây. Đợi đã, Tô Tô, nàng phải cẩn thận với con tin Sở Cửu Ca của nước Tần, đừng thân với hắn quá. Còn nữa, ta sẽ chờ câu trả lời của nàng. Biết rồi, ta sẽ cân nhắc. Đâu chỉ phải cẩn thận với loại người nham hiểm như Sở Cửu Ca, bất cẩn một chút là mất mạng đấy. Bãi tắm hoàng gia. Tiệc đâu, sao lại dẫn mình đến ngâm nước nóng? Đói quá đi, muốn ăn cơm. Tô Tiểu Thư, theo quy củ trong cung, trước khi gặp Thái hậu thì cần phải tắm rửa thay y phục. Ủa, khăn của mình đâu, vừa nãy còn ở đây mà. Chóng mặt quá, có phải hạ đường huyết không vậy? Tìm thấy rồi. Nóng quá, giống như sông hơi vậy. Nhớ văn hóa phòng tắm ở Đại Đông Bắc của mình ghê. Chán quá đi, chỉ gấp khăn thôi. Xem ta gấp hình con gà. Tô. Đây. Tẩy chúa. Hoàng thượng. Dám nhìn lén trẫm tắm, đúng là gan to tay trời. Là mama bên người Thái hậu bảo thần nữ đến đây tắm, thần nữ chưa nhìn thấy thì cái gì cả. Ta không nhìn. Thái hậu? Chẳng lẽ mọi chuyện đều do Thái hậu cố ý làm? Thái hậu làm vậy là bởi vì chuyện của Đồng An hôm nay muốn tặng Tô Tô cho trẫm để lấy lòng. Chẳng lẽ Thái hậu muốn nhân cơ hội này làm tổn hại đến danh dự của mình, dùng nó để kiềm chế cha mình? Thái hậu thì đã sao? Thái thượng đóng quân đến cũng vô dụng. Dám tính kế, ta sẽ cho bà biết thế nào là thất bại ê chề và mất hết thể diện. Mình đã luyện khá nhiều bí tịch pháp thuật mà sư phụ truyền thụ trước khi vào cung, cuối cùng cũng có tác dụng. Không gian nan vất vả đời người sẽ vô vị, không chăm chỉ cố gắng, cuộc sống bị lãng phí. Chà sát bàn tay nóng lòng muốn thử. Lần này dùng ảo thuật thử xem. Chuẩn bị. Ngài làm gì vậy? Người nói xem. Ngài thả ra. Quân tử động khẩu không động thủ. Trẫm là quân vương không phải quân tử.
Quên nói với ngươi, trẫm thích nhất là động thủ. Nhất là trong tình huống này. Tức giận, xấu hổ, bất lực, những biểu cảm này đẹp thật. Sao tên nam nhân này mảnh thế, ôm mình giống như ôm một đứa nhóc vậy? Có người đến. Lòng Hàng Cung, ngài đi rồi à? Chết tiệt, chắc chắn là Thái hậu đến Bắc Giang. Một khi bị nắm được điểm yếu thì hậu quả khôn lường. Mình nên làm sao thoát ra đây? Mỗi lần gặp ngươi đều bày ra đáng vẻ, bề trên đề phòng nghiêm ngặt, thái độ ngạo mạn. Bây giờ lại ra vẻ thẹn thùng chưa từng thấy qua trên người trẫm. Tô Tô, ngươi có vốn liếng khiến nam nhân phát cuồng được đấy. Yêu cơ thể tự hoam hàm lộ, ngọc thụ lưu quan chiếu hậu đình. Xịt, nhỏ tiếng thôi, đừng là hỏng chịu của Thái hậu. Đừng kẹt chặt như vậy, trẫm sắp gãy hông rồi. Lòng Hàng Cung, ngài là đồ khốn, mau thả ta ra. Thả ngươi ra, lát nữa không biết ai là người khóc đâu. Thả lỏng, ngươi là vậy trẫm cũng đau lắm đấy. Mau bẩm Thái hậu rằng kế hoạch đã thành công. Có thả ra không, còn đau hơn nữa đấy. Đau. Tô Tô sức mạnh như trâu vậy, mình chỉ muốn trêu cô ta một chút mà suýt nữa gãy hông. Thái hậu giá đâu? Nhanh vậy sao? Như vậy giống Bắc Giang tại trận quá. Có cái tủ nào để trốn không vậy? Biết nín thở không? Dạo này ta có học cách thở như đùa với sư phụ. Không kịp rồi, chịu cực một chút nhé. Không phải chứ. Sao? Hôm nay mình không muốn làm cô bé hái đấm đâu nhé. Im lặng đi, ngươi không muốn bị truyền ra tiếng xấu quyến rũ quân vương phải không? Lát nữa nghe theo chỉ thị của trẫm. Vâng, chuyện đến nước này cũng chỉ có thể như vậy. Hoàng Nhi, ai ra đánh may áo mới đem qua tặng con đây? Đa tạ Thái hậu. Vốn nghĩ hoàng đế có tình cảm với Tô Tô, nếu ai ra có thể làm mối cho hai người, chắc chắn hoàng đế sẽ nghe theo. Như vậy nó cũng có thể niệm tình mẫu tử, không đuổi tận giết tuyệt ai ra. Vậy nên ai ra mới lập kế hoạch này. Nhưng sao không thấy Tô Tô? Nếu Thái hậu không có việc gì thì có thể ra ngoài. Hoàng đế, nay con không chịu gọi mẫu hậu luôn sao? Hôm nay Tô Tô dẫn Đồng An đến dưỡng tâm điện, sau đó còn liền giảm tiền tiêu của Phượng Nghi Cung. Rốt cuộc tiểu tiện nhân nó đã khích bác cái gì? Gì chứ, bà già này tự làm đủ chuyện xấu, còn bên mặt mắng mình là tiểu tiện nhân. Tiểu tiện nhân ư? Đúng là đê tiện thật, nhưng cô có lúc đê tiện đến mức đáng yêu. Ta bị hai mẹ con các ngươi hại thành như vậy, các ngươi còn dám nói xấu trước mặt ta. Long Hàng Cung, ngươi bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Đại Trực Kim Cang Chỉ. Tô Tô dám chiêu chẩm vào giờ phút này. Hoàng thượng đến chơi nè. Chẳng lẽ cô ta không biết nam nhân không đỡ nổi kiểu dụ dỗ trong âm thầm này sao? Hoàng đế, con sao vậy? Hoàng đế, con sao vậy? Ta đầu quá. Tùy thủ đoạn báo thù hơi bỉ ổi, nhưng nhìn dáng vẻ giận mà không dám nói của tên nam nhân thì này thì thế lại thấy hả hê. Hô hô hô. Hiếm khi thấy hoàng thượng thảm hại như vậy, làm thêm một cú nữa. Nghe nói dùng móng tay nhọn cấu người là đau nhất. Tô Tô, ta cấu. Hoàng Nhi, con không khỏe hả? Đúng, Thái hậu, trẫm ngâm bệnh lâu nên hơi chóng mặt, lần sau chúng ta lại nói tiếp. Chỉ ngâm nước nóng có một chút mà, mặt đỏ tận mang tay. Hoàng đế bị suy nhược xem đã phải dặn ngự y bồi bổ thêm cho nó. Tô Tô, tạm biệt ngài nhé. Bổn cô nương là con rắn mà cả đời này ngươi cũng không đánh được. Không được đi. Này, đừng kéo áo lót của ta. Thôi kệ, ngài muốn thì ta tặng ngài. Không quen mặc yếm của cổ đại nên tự chế ra áo lót. Đừng chạy.
Rõ ràng muốn dạy dỗ cô ta, trái lại bị cô ta đùa giỡn. Tô, tốt nhất cô đừng để ta tóm được, bằng không trẫm nhất định sẽ đòi lại gấp bội. Đến lúc đó cô sẽ ăn đủ. Ôi, Long Hàn Cung tuyệt đối là S. Mấy ngày sau khi trải qua một trận đại chiến sinh tử, cuối cùng Bạch Nương Tử lấy lại được hồn phách của Hứa Tiên từ địa phủ. Nàng về Dương Gian đưa hồn phách vào lại cơ thể của Hứa Tiên. Hứa Tiên từ từ mở mắt ra. Già yêu nghìn năm không kìm được rơi lệ, ôm lấy chàng ấy khóc mãi. Thế nhưng tình yêu giữa người và yêu này đã kinh động đến trụ trì của Kim Sơn Tự, Pháp Hải Đại Sư. Pháp Hải nghĩ rằng Hứa Tiên và Bạch Dương Tử phạm vào điều cấm, bèn chuẩn bị chia rẽ đôi phu thê này, chấn chỉnh cương pháp. Sau đó thì sao? Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Tỷ tỷ phải về nhà, ngày mai kể tiếp. Hết rồi à, kể thêm một đoạn nữa đi. Thời gian trôi nhanh thật, ta còn chưa nghe đủ. Tiếc quá đi, chỉ đành đợi ngày mai thôi. Cực sống mấy em gái thúc giục ngày nào cũng khóc rót vào khu bình luận, xin tác giả cập nhật ở hiện đại. Không ngờ chuyện Bạch Nương Tử cũng rất được ưa thích trên thế giới này, quả nhiên là kinh điển, đúng là kinh điển. Hôm qua còn có chủ tiệm in đến bạn chuyện in ấn xuất bản với mình. Theo tình hình này, chắc chắn mình có thể tẩy trắng hình tượng đại tiểu thư vô dụng phóng đảng thành tài nữ của văn đàn nước Khánh. Thời đại của mình đến rồi. Đột tiện nhân Tô, đất diễn đã bị cô ta đạt hết. Đám ngu ngốc này mê mẩn cái gì chứ, ai cũng bị hấp dẫn bởi câu chuyện của cô ta. Nhưng không phải vội, mình có điểm yếu của cô ta. Lan phu dâm phụ. Tạm thời để cô ta mở mặt một lúc, đợi đến lúc cô ta đứng ở đỉnh cao nhất thì cho cô ta và nhà họ Tô một đòn chí mạng, hậu vị sẽ thuộc về mình. Cuối cùng cũng tan làm. Ta là một công nhân, ta yêu công việc, lao động là vinh quang. Tô, tỷ tỷ, đừng đi mà, ta còn muốn nghe chuyện Bạch Nương Tử. Thảo công chúa, nghe lời đi, ngày mai thần nữ sẽ kể lại từ đầu nhé. Đứa con nít quỷ này, đối với một cô gái hối đầu mỗi một vật sở thất đều là mạng sống đấy. Không được, hôm nay tỷ nhất định phải nói. Công chúa đừng quậy phá. Diệp Kinh Cức, sao ngươi đã ở đây? Ta tuần tra an toàn của hoàng cung, Thuận đừng qua đây. Không thể nói nàng rằng mấy ngày không gặp ta đã nhớ nàng đến đứng ngồi không yên. Ta biết rồi, Bạch Nương Tử chính là tỷ, Hứa Ti chính là Diệp tướng quân đúng không? Còn nít quỷ, sao công chúa lại nói vậy? Thần nữa không liên quan gì đến câu chuyện này cả. Còn nhóc này nghe đâu ra những chuyện này thế? Phu tử nghệ thuật lấy chất liệu từ hiện thực cuộc sống, vì cứu Hứa Tiên mà Bạch Nương Tử không ngại đối đầu với trời đất. Trước đây vì muốn giải oan cho Diệp tướng quân mà Tô Tiểu Trư cũng không ngại bị tịch biên, đối đầu với cả hoàng đế ca ca. Thì ra câu chuyện này là Tô tỷ tỷ lấy từ trên người mình. Không phải, ta không có, ngài đừng có nói bậy. Thì ra là vậy, ta hiểu rồi. Lan truyền đời đồn dễ như ăn cháo, bác bỏ tin đồn khó như lên trời. Không ổn, mình có dự cảm chẳng lành. Nằm dưỡng sinh. Con gái à, trên phố đồn rằng Bạch Nương Tử là tự truyện của con và Diệp Kinh Cức. Thật hay giả vậy? Cha, từ khi con về cha đã hỏi 100 lần rồi. Không phải, còn phải, để cho con nói mấy lần nữa, sức chịu đựng của con có hạn đấy. Làm gì hung dữ vậy? Con gái ta có tiền đồ thật. Câu chuyện mà con kể để đóng góp cho tiểu thuyết hư cấu, có thể nói là tác phẩm đầu tiên của một thế hệ tiểu thuyết ngôn tình về quỷ thần. Nếu được tuyên truyền đúng cấp, rất có thể sẽ lưu danh sử sách. Nhưng bây giờ cuốn sách này xuất bản kết hợp với lời đồn của con và Diệp Kinh Cức, thì giống như nhà họ Tô chúng ta cố ý lôi kéo Diệp Kinh Cức đối đầu với hoàng thất, không được đúng lúc cho lắm. Đảng phái của hoàng thượng và thái phó đã ngon nghe ngóc đầu trong chiều, chuẩn bị mượn cớ tấn công. Con có thể thêm các nội dung thuận thế ép lời đồn xuống không? Có rồi. Long Hàn Cung Nam Bình, nếu các ngươi xuất bất nhân với nhà họ Tô của ta thì đừng trách ta đây bất nghĩa. Chọc ai thì chọc chứ đừng chọc biên kịch. Con gái uy vũ, nhà họ Tô ta nở mặt quá. Mấy ngày sau, buổi ký tặng của Tô. Trời Nam đất Bắc, Tô đẹp nhất. Tô bạch xà chuyện. Tam sinh tam thế mãi yêu Tô, nhất sinh nhất thế, vĩnh viễn không bỏ. Tô dũng cảm bay, đào Tô mãi dõi theo.
Đừng vội, từng người lên. Hoàng thượng giá đó. Tô Tô, ngươi giải thích cho chấm. Chuyện này là sao? Bìa sách mới của Tô Tô, cấm kỵ Bạch Xà truyện kỳ. Pháp Hải, ngươi không hiểu tình yêu. Cái này... Quả nhiên bị trẫm trấn áp, nhìn dáng vẻ chột dạ của ngươi e là không cãi được nữa. Ngươi còn gì để nói? Nếu hoàng thượng không mua được tập tranh chính gốc thì phải nói với thần nữ chứ. Thần nữ tặng ngài một cuốn, ngài có thân phận cao như vậy sao có thể mua bản lậu được? Cái gì? Đã có bản quyền, in lậu sẽ bị điều tra. Trời ạ, thánh thượng tự mình chất vấn Tô Tiểu Thư kìa, xem ra nguyên mẫu của Pháp Hải đúng là thánh thượng. Nói vậy Diệp tướng quân, thái phó và thánh thượng đúng là có tình tay ba ngược luyến với nhau. Nếu hoàng thượng nghiêm phạt Tô Tiểu Thư, có phải càng chứng minh rằng những gì trong cuốn sách này đều là thật không? Bởi vì Tô Tiểu Thư nói sự thật trong sách nên mới khiến hoàng thượng nổi giận sao? Hoàng thượng, sao ngài lại không nói gì? Hú, tình huống này khiến mình vui quá. Cút ra cho chấm. Ấy nổi nóng rồi, ta đã nói là thật mà. Chân dung nhân vật chính trong chuyện của người từ đâu mà ra? Vốn muốn mượn lời đồn của Tô Tô và Diệp Kinh Cước để áp chế hai nhà Tô Diệp, cô ta lại xoay chuyển tình thế, lấy hình ảnh trẫm và Nam Bình bày cho thiên hạ coi. Hôm nay trẫm phải vạch trần ngươi. Dĩ nhiên hình ảnh của nhân vật chính phải khiến người ta thốt lên kinh ngạc, khuynh quốc khuynh thành mới có thể thu hút độc giả. Ta vốn muốn ép lời đồn của mình và Diệp Kinh Cước xuống, nhưng Long Hàn Cung và Nam Bình lại cố ý khiến lời đồn lan truyền khắp nơi. Không gì ngoài việc ghi hận nhà họ Tô giúp nhà họ Diệp giải oan, muốn nhân cơ hội này nắm được nhược điểm của chúng ta. Vì vậy mình cải biên câu chuyện mà ai cũng thích thành tiểu thuyết tình tay ba ngược luyến, rồi mượn bìa sách dẫn dắt độc giả suy đoán thân phận thật của nhân vật chính, lại mượn sức mạnh của hữu nữ thúc giục tai tiếng của ba người. Trong truyện, Diệp Kinh Cước và Nam Bình đối địch với nhau là một cặp, còn Long Hàn Cung và phản diện là người thứ ba. Long Hàn Cung có tính đa nghi, dù Nam Bình là tâm phúc của hắn thì cũng không có nghĩa hắn hoàn toàn tin tưởng Nam Bình. Lời đồn ngày càng gia tăng, chắc chắn Long Hàn Cung sẽ nghi ngờ Nam Bình, đa nghi là con dao hai lưỡi. Cứ như vậy thì thế lực đối địch với nhà họ Tô sẽ tự chậm rãi tan rã. Không biết tại sao hoàng thượng lại tức giận. Thần nữ đặc biệt lệnh cho họa sư tham khảo hình tượng của các tài tử gia nhân, anh hùng mỹ nữ từ xưa đến nay mới thiết kế ra dung nhan tuyệt thế của ba nhân vật chính này. Có lẽ những người đẹp đều có điểm giống nhau nên mới đụng phải dung mạo của ngài. Tô Tô, thu lại chiêu trò của ngươi đi, đừng tưởng ta không biết ngươi đang nghĩ gì. Ngươi không cho rằng dùng tiểu thuyết này kiềm hãm trẫm thì trẫm sẽ không làm gì ngươi chứ. Xin hoàng thượng tự trọng. Tô Tô, ngươi cả gan từ chối chấm. Hôm nay ta nói cho ngươi, thiên hạ này không có thứ gì mà trẫm không đạt được. Chết tiệt, hắn không định tự tay bóp chết mình đấy chứ. Đau quá, tên khốn này đúng đầu gối. Dùng đầu gối ngăn mình không dùng sức được. Dù sao cũng là một tiểu nhà đầu, quá non. May mà mang theo một ngứa mà sư phụ dạy mình điều chế. Long Hàn Cung. Tô Tô, hoàng thượng. Hai vị ái khanh có chuyện gì sao? Thừa tướng đại nhân nhờ thần đến hộ tống Tô Tiểu Thư hồi phủ. Hoàng thượng đã làm gì Tô Tô? Tô Tô, ngươi về đi. Thần nữ cáo lui. Long Hàn Cung nghẹn sau Tô Tô, ta sẽ trả lại ngươi gấp 100 lần mối dục hôm nay. Vậy hả, vừa nãy ngài đang thẩm vấn chuyện tiểu thuyết ư? Gần đây trẫm vẫn luôn điều tra hành tung của Nam Bình, phát hiện hắn thường xuyên đi Tô phủ, đồng thời Diệp Kinh Cước cũng ở đó. Chẳng lẽ câu chuyện Bạch Tố Trinh và Hứa Tiên được kể lại từ quan hệ của Diệp Kinh Cước và Nam Bình trong mắt của Tô Tô? Ngươi không cần can dự vào chuyện này. Vâng. Thái độ của hoàng thượng hơi kỳ lạ. Chẳng lẽ Tô Tô nói gì với hoàng thượng? Không được, phải tìm cơ hội kiểm chứng với Tô Tô một phen. Thả ta ra. Diệp Kinh Cước, ngươi làm gì? Thả ta ra. Đừng cử động, ta giúp nàng kiểm tra. Hả? Tô Tô.
Trong tình huống này có lẽ Tô Tô. 1 phút sau, cuối cùng cũng không đợi được nụ hôn của Tô Tô. Người nhắm mắt làm gì? Đừng say mê ta, ta chỉ là một truyền thuyết. Không cẩn thận bị bụi bay vào mắt. Thất thố rồi, vừa nãy còn tưởng nàng ấy sẽ hôn mình. Nhớ lại trước kia đúng là Tô Tô chưa bao giờ chủ động hôn mình, đều là mình chủ động hôn nàng ấy. Nàng ấy có cảm thấy mình là tên vô cùng vô lễ không ta? Tên này không nghĩ đến chuyện gì kỳ lạ đấy chứ. Tô Phủ. Đại tiểu thư, cuối cùng cô cũng về. Bây giờ tất cả hàng tồn kho của cấm kỵ bạch xà truyền kỳ đã bán hết rồi. Hơn nữa lượng tiêu thụ vừa vượt mức 100.000 bản, lập kỷ lục lượng tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay. Bán sạch. Đơn đặt hàng chất đầy, tất cả xưởng in trong kinh thành đều gào đòi in thêm, khiến mấy nhóm thợ và học việc mệt đến ngất đi, sắp tê liệt rồi. Tăng ca có cảm giác như chết vậy. Ta tăng, mọi người tăng. Ứng tiễn nhọc con đường, ai biết lại vào hố ma, làm việc phải tăng ca, quản lý ác như cọp như sói. Kiếp sau không bao giờ tăng ca không lương nữa. Còn phải làm thêm 200.000 bản. Ông chủ hiệu sách đã dẫn theo vài người làm, có ông ấy tự mình ra in ấn rồi. Tăng ca là vinh quang, văn hóa chó sói. Bọn họ đang liều cái mạng của mình, mau mang thức ăn khuya tẩm bổ cho bọn họ. Hay, công nhân tội gì phải làm khó công nhân. Đừng một đêm bạc đầu hoặc đột tử tại chỗ nhé. Mau đi, cho bọn họ chút tiền tăng ca. Vâng, đúng là đại tiểu thư có tấm lòng Bồ Tát, thương xót cho công nhân. Đó là nàng ấy tự thiêu. Tên này nhìn chằm chằm túi tiền của mình làm gì? Phải rồi. Hắn vừa khôi phục chức quan, trong nhà không người, chẳng lẽ vẫn chưa lãnh tiền lương, trong túi rỗng tuếch. Ngươi cầm lấy đi. Ai cũng có trách nhiệm quan tâm đến trẻ mồ côi và góa phụ, huống chi trong nhà còn có Lạc Anh đệ gào thắt khóc đồ ăn. Nàng cho ta thật sao? Chẳng lẽ hầu bao này là tính vật đính ước? Đại nam nhân mà dài dòng quá vậy. Mau cầm đi. Cung kính không bằng tuân lệnh, ta sẽ cất kỹ. Diệp tướng quân, ta hỏi phủ an toàn rồi, ngươi còn chưa đi sao? Tên này coi nhà mình là hội chùa, nói vào là vào, không khách sáo tí nào. Và hội chùa cũng phải mua vé vào cổng đấy. Tô đại nhân là một cục gạch, nơi nào cần thì đến nơi đó. Tô tiểu thư đừng nghĩ nhiều, chỉ là tại hạ có việc thương lượng cùng Tô đại nhân thôi, không phải vì muốn ở với nàng thêm một lúc. Hôm nay phủ tự tướng náo nhiệt thật, xem ra Sở Mộ đến hôm đúng lúc. Hôm khác Sở Mộ lại đến vậy. Con tin nước Tần, Sở Cửu Ca. Cửu Ca huynh, sao huynh đã đến đây? Nếu đã đến thì vào trong ngồi đi. Chết thật, sao tên Diêm Vương sống không thông báo trước, nói đến là đến. Vốn dĩ muốn đến cảm tạ Tô tiểu thư ban cho y phục, không ngờ cô có khách khí, cô có khách quý không rảnh, Sở Mộ hôm khác đến vậy. Ta rảnh lắm, mau vào trong ngồi đi. Xì chứ chọc ai cũng không thể chọc ngươi không vui. Tô chủ động dẫn hắn vào nhà. Hả? Là ảo giác của mình hay sao mà thấy hai người này giống nhau quá, giống như anh em song sinh vậy, kỹ năng tạo bầu không khí lạnh lẽo cũng giống hệt nhau. Hai người gặp nhau lần đầu phải không? Để ta giới thiệu, đây là nghĩa huynh mà ta mới kết giao. Sao hai người vừa gặp nhau là bày ra vẻ hận thù vậy? Kiếp trước có thù đoạt vợ à?